Người đàn ông này vô cùng độc ác, để thăm dò xem người phụ nữ trên giường bệnh đã hoàn toàn trở thành người thực vật hay chưa. Hắn ta cầm ống tiêm đâm liên tục vào người của cô ấy. Sau khi thấy đối phương không có phản ứng gì, lúc này hắn ta mới đắc ý rời đi. Từ ngày Semin gặp chuyện, Jae-jun hôm nào cũng ngồi trong quán bar mượn rượu giải sầu. Jimin chạy đến quán bar tìm Jae-jun, nhưng lại nhận nhầm cô ấy thành Semin. Jimin nhìn bộ dạng đau lòng tới mức không muốn sống của Jae-jun, cô ta biết rằng đây chính là cơ hội tốt nhất của mình, thế nên nhân lúc Jae-jun đi vệ sinh, Jimin đã lén bỏ thuốc vào bên trong cốc rượu. Tới khi Jae-jun quay lại, cô ta liên tục bày kế thúc giục anh uống cốc rượu kia. Ngày hôm sau khi tỉnh dậy, Jae-jun phát hiện ra mình đang ở trong khách sạn. Anh ấy định sẽ lén lút rời đi, nhưng lại bị Jimin phát hiện và gọi lại. Cô chỉ trích anh ấy là loại người bóc bánh không chịu trả tiền. Đối mặt với lời nói của đối phương, nhưng Jae-jun cũng không có cách nào phản bác. Trong lòng anh lúc này cảm thấy vô cùng có lỗi với Semin. Hôm sau, Jae-jun nghe ngóng từ bác sĩ và biết được bạn gái của anh có lẽ vĩnh viễn không thể di chuyển, mà anh cũng chẳng dám chắc mình có thể chăm sóc được một người thực vật đến hết đời. Vì vậy tối đó Jae-jun tới phòng bệnh để nói lời tạm biệt với Semin, còn nói mình sẽ kết hôn với Jimin. Bởi vì hiện tại Jimin đang mang thai đứa con của anh, mới hôm qua ngủ cùng nhau, hôm nay đã có thai. Ong mật cũng đến phục bộ não của Jae-jun. Nhìn Semin trên giường bệnh, Jae-jun nói với cô, anh không muốn chăm sóc một người thực vật cả đời. Nói xong anh ta đau lòng rời khỏi phòng bệnh, ngồi bệt xuống và bật khóc. Jae-jun vẫn còn quá nhiều tình cảm với Semin, cũng như nhiều điều hối tiếc. Semin nằm trên giường lúc này cũng khổ rơi nước mắt. Mặt khác, người trong gia đình tài phiệt vì muốn bảo vệ người thừa kế duy nhất, liền sai thư ký Kim tới bệnh viện để giải quyết cô. Semin không có người thân chăm sóc, một mình nằm trên giường bệnh. Tên kia nhìn thấy Semin nằm không nhúc nhích bèn cảm thấy đáng tiếc, sau đó vươn tay ra muốn làm trò đồi bại với cô. Lúc này Semin vô cùng sợ hãi, nhưng cô cũng không thể làm được gì. Tên thư ký càng làm càng ham, không ngừng sờ mó đùi của Semin. Sau khi thấy Semin không phản kháng gì, hắn ta bèn thưởng cho cô một nụ hôn. Sau đó hắn nói với Semin rằng cha cô chết là do bị người ta đẩy ngã từ trên cầu thang xuống, còn mẹ của cô cũng bị hắn hãm hại mà tai nạn xe. Semin nghe được thì vô cùng đau khổ, nhưng giờ đây cô chẳng thể làm gì. Ngay khi tên thư ký muốn bóp cổ cô thì một y tá bước vào. Hắn nhanh trí nói dối rằng mình là người thân của Semin, sau đó mượn cớ lập tức chuồn đi. Semin cũng nhờ vậy mà thoát được một kiếp nạn. Sau khi trở về, hắn ta bèn đi báo cáo với chủ tịch Kang rằng Semin trong bệnh viện giờ đã không còn là mối nguy hại với họ nữa. Kiểu gì cũng có ngày cô ta buông xuôi, vì vậy cuối cùng bọn chúng quyết định để cho Semin tự sinh tự diệt. Nhưng điều mà bọn họ không ngờ tới chính là thả hổ về núi tất lưu hậu hoạn. Hôm nay có một y tá vô cùng hiền lành tới phòng bệnh chăm sóc cho Semin. Người y tá này đã kéo Semin từ người đang đứng giữa bờ vực của sự sống và cái chết quay lại dưới sự chăm sóc cẩn thận của y tá. Một năm sau, Semin tỉnh lại như một phép màu. Khi cô y tá định đi thông báo với bác sĩ thì bị Semin gọi lại. Cô nhờ y tá đừng đem chuyện này nói với bất kỳ ai, bằng không những kẻ độc ác kia nhất định sẽ không tha cho cô. Lúc này cháu trai của cô y tá là Park Nam Jun cũng có mặt ở đây. Điều đầu tiên Semin hỏi khi thức dậy chính là con mình đang ở đâu. Tuy rằng là người thực vật nhưng cô vẫn có ý thức. Cô biết rằng mình đã sinh con, thế nhưng Nam Jun lại nói với cô con của cô đã chết rồi. Sau khi biết tin, Semin vô cùng đau buồn. Điều này khiến cho tia hy vọng cuối cùng của cô cũng tan vỡ. Cô thừa biết rằng những bất hạnh này của cô đều là do những kẻ trong gia đình tài phiệt kia gây ra, mà ông trời ban cho cô một mạng là muốn cô trả thù. Cô đem tất cả mọi chuyện kể hết với Nam Jun, sau đó nhờ anh ấy hãy kết liễu cuộc đời giúp cô. Nếu như cô không biến mất khỏi cõi đời này thì những kẻ độc ác kia cũng sẽ không tha. Nam Jun bày tỏ ý muốn giúp đỡ Semin, bởi vì cha của anh cũng bị những kẻ trong gia đình kia làm hại. Sau khi nghe xong, Semin lại khát khao muốn sống. Từ bây giờ trở đi cô sống là để báo thù. Nam Jun nói với cô nếu như muốn trả được thù thì trước hết phải thoát khỏi sự giám sát của gia đình kia. Kế hoạch cấp thiết bây giờ là làm thế nào để đưa được cô ra khỏi bệnh viện. Ngày hôm sau, Nam Jun và cô y tá cùng nhau phối hợp chuẩn bị đưa Semin trốn thoát khỏi bệnh viện. Đúng lúc đó lại gặp phải tên thư ký đến thăm dò tình hình. Nam Jun phát hiện ra vội vàng lấy chăn che mặt Semin lại. Thư ký Kim nhìn thoáng qua cũng không nghi ngờ gì. Mãi đến khi hắn ta đi tới phòng bệnh mới biết là mình bị lừa, liền vội vàng báo tin cho cấp trên biết. Cho dù tên thư ký Kim đã cố gắng hết sức chạy theo để ngăn lại, nhưng cuối cùng vẫn bị chậm một bước. Rất nhanh đồng bọn của chúng đã biết được tin tức Semin trốn thoát. Hắn ta nhanh chóng lái xe định chặn đường. Lợi dụng lúc xe cứu thương đang bị chặn lại để kiểm tra, hắn ta xông tới muốn bắt người. Xem các người trốn được đi đâu. Có chuyện gì vậy? Khá khen cho năng lực ứng biến của cô y tá. Cô nói với đám người kia rằng bệnh viện từ bỏ điều trị cho Semin. Hiện tại giờ đây họ đang chuyển cô tới nhà của một người thân ở xa. Sau khi đã kiểm tra kỹ càng, bọn họ không còn cách nào khác đành phải thả Semin đi. Vào lúc chiếc xe đi qua căn nhà cũ của gia đình cô, Semin lúc này cảm xúc lẫn lộn bèn nhờ Nam Jun dừng xe lại. Semin nhớ lại tất cả những khoảnh khắc hạnh phúc bên cha mẹ. Mặc dù gia đình họ trước giờ không hề giàu có, nhưng lại là một gia đình vô cùng hạnh phúc. Ngày hôm sau, Kim Baek Chun tìm tới nhà người họ hàng của Semin để xác minh, rồi quay về báo cáo với chủ tịch rằng đúng là Semin đã được một nhà họ hàng xa nhận nuôi, và đó là một cặp vợ chồng già. Hyo Min và Sung Min sau khi nhìn thấy những bức ảnh chụp kia thì đều cảm thấy nếu cứ tiếp tục để Semin sống thì sớm muộn gì cũng gây ra họa lớn.
Thế nên bọn họ quyết định tối nay sẽ đi tới đó để ra tay với cô. Nam Jun bên này cũng đã phát hiện ra có người theo dõi họ. Thế nên anh quyết định sẽ chuyển Semin đi tới một nơi khác vào đêm nay, nhưng Semin hiểu rằng chỉ cần ngày nào cô vẫn còn sống, gia đình kia nhất định sẽ không tha cho cô. Đêm hôm đó Kim Baek Chun cũng lái xe đưa Sung Min và Hyo Min tới ngôi làng nơi Semin đang ở. Mà bên này Nam Jun đã dùng xăng đổ hết vào căn nhà, ngay trước khi bọn người kia tới, họ đã chuẩn bị sẵn sàng hết mọi thứ. Semin nhìn ngọn lửa đang cháy, tháo nhẫn đính hôn của cô và bạn trai ra ném vào trong đám lửa. Cuối cùng anh vẫn lựa chọn ở bên cạnh tiểu thư nhà tài phiệt, những lời thề non hẹn biển đến giờ cũng chấm dứt. Nếu như tôi đã được tái sinh một lần nữa thì tôi nhất định sẽ trở nên thật mạnh mẽ, cho đến khi Kim Baek Chun tới. Nhìn thấy ngọn lửa đang cháy trước mắt, bọn họ không giấu được mà mừng thầm trong lòng. Chắc chắn rằng Semin đã bị chôn vùi trong đám cháy, nhưng họ không hề biết. Semin đang ngồi trong xe ô tô quan sát họ từ xa. Đây cũng chính là bước đầu tiên trong quá trình báo thù của Semin. Cô ấy muốn tất cả mọi người nghĩ rằng cô ấy đã chết. Sau đó một người được chứng kiến hiện trường đã tới gặp và đưa cho Jae-jun chiếc nhẫn cưới. Jae-jun lúc này như chết lặng. Jimin muốn chạy tới cướp chiếc nhẫn vì cô sợ chồng mình cứ như vậy thì mãi mãi cũng không thể quên được Semin. Thế nhưng Jae-jun lại nắm chặt chiếc nhẫn không hề buông. Cái chết của Semin khiến cho Jae-jun vô cùng đau khổ. Anh ngồi bệt xuống mà khóc. Jae-jun cảm thấy nếu như không phải do mình bỏ rơi Semin thì cô ấy cũng sẽ không phải chết. Semin nhìn bạn trai mình đau đớn như vậy không nhịn nổi muốn chạy ra ngoài. Nhưng may mắn Hoa Jae-ong đã ngăn cô lại. Trong lòng Semin chắc chắn hiểu rõ, nếu như cô muốn báo thù thì tất cả mọi thứ trước kia đều phải vứt bỏ hết. Vì không để thân phận Semin đã chết của cô bị bại lộ, Nam Jun đã tạo cho cô một thân phận mới. Sau đó đưa cô ra nước ngoài một thời gian. Trước khi rời đi, Semin tới thăm cha mẹ mình. Đứng trước bài vị của cha mẹ, Semin hứa rằng mình nhất định sẽ báo thù. Cô sẽ để gia đình tài phiệt kia phải trả lại nỗi đau gấp trăm ngàn lần. Hoa Jae-ong và Nam Jun đưa Semin ra sân bay. Vào thời điểm này, Semin đã quyết định vứt bỏ tất cả để rời xa quê nhà. Cô mang theo oán hận vô cùng lớn và mong mỏi tới ngày trở về trả thù. Nháy mắt đã trôi qua 7 năm, Nam Jun hiện tại với tư cách là tổng thư ký của tập đoàn, được giao trọng trách đi tới sân bay để đón thiếu gia Hyo Min. Chính vào thời điểm này có một người phụ nữ đi qua, thu hút sự chú ý của anh ta. Hyo Min nhìn bóng lưng người phụ nữ vừa quen vừa lạ, nhưng anh ta không bao giờ biết được rằng đó chính là Semin, người từng bị gia đình anh hãm hại. Trong lúc anh ta vẫn còn đang lơ ngơ chìm trong suy nghĩ thì Suji từ đâu xuất hiện đã thức tỉnh Hyo Min. Điều đầu tiên Semin làm sau khi trở về là tìm hiểu nội tình cũng như hướng đi sắp tới của kẻ thù. Cô rất mong đợi tới khoảnh khắc bọn họ nhìn thấy mình. Bên này Nam Jun ở lại nước cũng đã chuẩn bị mọi thứ vô cùng tốt. Chỉ trong một khoảng thời gian ngắn anh đã mạnh mẽ tiếp cận chủ tịch, sau đó trở thành thư ký đáng tin cậy nhất của ông ta. Cô Hoa Jae-ong cũng được sắp xếp ổn thỏa. Tối hôm nay sau khi biết tin Hyo Min sẽ đưa Suji đi tới một quán rượu, cô Hoa Jae-ong liền vội vàng báo tin cho Semin. Vào lúc Semin đang dùng ánh mắt vô cùng uất hận nhìn Hyo Min thì anh ta cũng quay lại và vừa hay nhìn thấy cô. Sắc mặt đang từ vui vẻ chuyển ngay sang kinh ngạc. Sự xuất hiện của Semin đã đạt được mục đích là khiến cho Hyo Min chú ý. Sau khi cảm thấy cá đã cắn câu, Semin nhanh chóng đứng dậy quay người rời đi. Hyo Min lúc này cũng đứng dậy nhanh chóng đuổi theo. Lúc này hắn ta bèn hỏi cô Hoa Jae-ong thân phận của Semin. Cô liền nói với anh ta người đó tên là Jenny, là một tiểu thư nhà giàu vừa trở về từ nước ngoài. Nhưng rõ ràng Hyo Min không hề tin vào điều đó. Anh ta không thể nào tin trên đời này lại có hai người phụ nữ giống nhau đến vậy. Sau khi Hyo Min rời đi, cô Hoa Jae-ong ngay lập tức gọi điện cho Semin. Không có gì bất ngờ khi Hyo Min cho người điều tra thân phận của Semin. Hyo Min đem chuyện mình đã nhìn thấy Semin nói với những người khác, sau đó bảo họ nhanh chóng đi điều tra thân phận thật sự của cô. Không lâu sau bọn họ đã có được tất cả thông tin của Jenny. Thông tin cho thấy Jenny đã được nhận nuôi bởi cặp vợ chồng nước ngoài khi cô 2 tuổi. Cô hiện tại là con gái của James, chủ của một khách sạn tại Mỹ. Họ cũng tìm thấy hình ảnh tốt nghiệp của Jenny tại Đại học Columbia. Tất cả các bằng chứng đều đã chứng minh Jenny thực sự không phải là Semin trước kia. Đối mặt với những bằng chứng kia, bọn họ cho dù có nghi ngờ đến thế nào cũng đã bị thuyết phục. Ngày hôm sau, Semin đi tới gặp chủ tịch Hyun. Vị chủ tịch này chính là mẹ vợ tương lai của Hyo Min. Cô muốn thông qua cha nuôi người từng nhận nuôi và giúp đỡ cô ở nước ngoài tới gặp mặt và làm quen với chủ tịch Hyun. Chỉ cần hoàn thành được bước này thì cô có thể tiếp cận và thực hiện kế hoạch với Hyo Min một cách dễ dàng. Đang nói chuyện, Semin liền cố tình tiết lộ chuyện mình đang muốn tìm nhà. Nghe thấy vậy, chủ tịch Hyun tỏ vẻ nhiệt tình, mời Semin đến sống trong nhà riêng của mình. Semin thừa biết nếu như không vào hang cọp thì không thể bắt được cọp con. Tối đó Semin đi theo chủ tịch Hyun về nhà. Suji vừa nhìn đã rất kinh ngạc vì Jenny có khuôn mặt vô cùng giống với Semin đã chết, bởi vì trong quá khứ Suji đã từng gặp Semin một lần. Nếu không phải chủ tịch Hyun nói rằng Jenny đã sống ở nước ngoài từ nhỏ thì Suji không thể không tin người này chính là Semin. Cứ như vậy Semin lại dễ dàng có được thân phận con gái nuôi của chủ tịch Hyun, hoàn thành bước tiếp theo trong kế hoạch phục thù của mình. Tiếp theo cô phải lợi dụng chủ tịch Hyun đi tới gặp gia đình tài phiệt kia. Ngày hôm sau, chủ tịch Hyun đưa Semin tới gặp chủ tịch Kang để giới thiệu, nhưng khi ông ta vừa nhìn thấy Semin, khuôn mặt ngay lập tức biến thành một biểu cảm kinh sợ. Tiếp theo, chủ tịch liên tục dùng những câu hỏi hóc búa để thử Semin, nhưng may thay Semin có một tâm lý rất vững chãi, dễ dàng vượt qua mọi cửa ải của chủ tịch.
Sau khi biết Jenny là con gái của ông trùm khách sạn James, chủ tịch liền nói với Hyo Min nhất định phải ôm chặt cái cây lớn này. Chỉ có như vậy công ty họ mới có thể nhanh chóng xâm nhập vào thị trường Mỹ. Để ngăn ngừa chuyện bọn họ sẽ lại điều tra mình, Se-min quyết định đi trước một bước. Qua tìm hiểu cô phát hiện ra đám người Hyo Min rất thích đi cưỡi ngựa, vì vậy cô quyết định sẽ ra tay từ bước này. Trên đường về nhà, Se-min vừa hay bắt gặp cảnh Jae-jun đưa con gái Jae-ji đi chơi, nhìn thấy người kia chẳng hề có vẻ gì là nhớ tới đứa con đã chết của mình. Nếu như trước kia không phải vì Jae-jun nhẫn tâm bỏ mặc bọn họ, thì đứa bé cũng sẽ không chết ngay từ khi mới sinh ra. Người như Jae-jun không xứng đáng có được sự tha thứ của cô. Ngày hôm sau vào lúc dùng bữa, Jenny cố tình tiết lộ với Suji chuyện mình rất thích cưỡi ngựa, nhưng lại không biết có nơi nào thích hợp để đi. Nghe xong Suji liền vô cùng thích thú, bởi vì sở thích của cô cũng là cưỡi ngựa. Sau đó Suji mời Se-min đi cưỡi ngựa cùng với nhóm bọn họ vào cuối tuần, có cả bạn trai Hyo Min của mình đi cùng nữa. Đến lúc đó sẽ giới thiệu cho Se-min làm quen. Se-min nghe xong thì đương nhiên không bao giờ từ chối, bởi vì đây chính là điều mà cô muốn. Bước đầu tiếp cận Hyo Min đã đạt được, mà nếu như Suji không xuất hiện lại càng tốt, vì như thế cô có thể dễ dàng khiến cho tên Hyo Min kia phải bất ngờ với thân phận mới của mình. Sau đó cô gọi điện cho Nam Jun muốn anh tìm cách ngăn không cho Suji cuối tuần này đi tới trang trại ngựa, để tạo cơ hội cho cô được ở riêng với Hyo Min. Quả nhiên đến ngày tụ họp Suji có việc đột xuất không thể đến. Cô còn đặc biệt căn dặn Hyo Min và những người khác phải đối xử tốt với Se-min một chút. Khi tới trường đua ngựa, Se-min ngay lập tức đóng vai như một diễn viên chuyên nghiệp, cố tình đứng ra dò la ai là người yêu của Suji. Khi Hyo Min nhìn thấy người phụ nữ trước mắt, nhất thời bị sắc đẹp mỹ miều của cô thu hút. Tuy rằng trước đó anh ta đều đã xem qua thông tin của Se-min, nhưng khi trực tiếp nhìn thấy Se-min, trong lòng vẫn không kìm được có chút run sợ. Se-min chủ động bắt tay với Hyo Min để thể hiện tình hữu nghị, đối diện với khí chất hiện tại của Se-min. Lúc này anh ta mới tự nhắc bản thân có lẽ chỉ là người giống người. Trên trường cưỡi ngựa, hai người cũng vui vẻ nói chuyện qua lại, càng nói Hyo Min càng tò mò về Se-min. Nhân lúc Hyo Min đang nghe điện thoại, Se-min cố ý cưỡi ngựa chạy lên phía trước rồi giả vờ bị thương. Nhìn thấy mỹ nhân bị đau, Hyo Min vô cùng xót xa. Khi trở lại phòng chờ trong trường đua ngựa, Hyo Min còn xoa bóp chân cho cô. Nhìn dáng vẻ động lòng của Se-min, Hyo Min chỉ hận không thể ôm cô vào lòng mà an ủi. Sau khi ăn tối xong, Se-min bày tỏ lòng biết ơn đối với Hyo Min, rồi cùng trợ lý rời đi. Sau khi Se-min đi, Suji liền quay ra đùa cợt chất vấn Hyo Min, hỏi Hyo Min có tình cảm với Se-min hay không. Hyo Min cũng chỉ mỉm cười mà không nói gì. Sau khi Se-min đã đi khuất khỏi tầm mắt của họ, thì cái chân đau lại trở lên bình thường. Kim Baek-chun vẫn chưa hoàn toàn tin được thân phận thật sự của Se-min, vì thế hắn ta lại một lần nữa đi theo muốn tìm ra chứng cứ gì đó từ cô. Se-min cũng biết Kim Baek-chun đang theo dõi mình, nhưng cô cũng sợ nếu như bị hắn ta gọi phải cái tên năm xưa, trái tim cô sẽ không nhịn được mà run rẩy. Đối mặt với kẻ thù cũ từng làm hại mình khi xưa, Se-min cũng tỏ ra vô cùng bình tĩnh. Se-min khi xưa đã chết trong trận hỏa hoạn 7 năm trước rồi. Để có thể trả thù, cô đã huấn luyện bản thân mình trong suốt 7 năm. Kiểu thử lòng này đối với cô bây giờ hầu như chẳng còn tí tác dụng nào. Thông qua cô Hwa Jae-ong, Se-min biết được Kim Baek-chun là một kẻ nghiện cờ bạc, vì vậy Se-min đã đặt ra một cái bẫy để dụ hắn vào. Đầu tiên để cho hắn ta thắng liên tiếp nhiều ván, sau đó dùng chiến thuật tâm lý để hắn ta trực tiếp rơi từ thiên đàng xuống địa ngục. Nam Jun nói cho Se-min biết về điểm yếu chí mạng của Kim Baek-chun, hắn ta chắc chắn đã ăn chặn tiền của gia đình tài phiệt kia rất nhiều. Bây giờ chỉ cần đem chứng cứ tới đồn cảnh sát báo cáo và để hắn ta dùng phần đời còn lại của mình ở trong tù là hợp lý nhất. Nhưng Se-min đời nào lại chịu buông tha cho hắn ta một cách dễ dàng như vậy. Cô muốn để kẻ đã giết chết mẹ mình phải trải qua nỗi đau tương tự. Chẳng bao lâu Kim Baek-chun đã rơi vào bẫy của Se-min, nợ tới 500 triệu won, vì không có khả năng trả nợ nên đã bị người của công ty đòi nợ tới bón hành. Họ cảnh cáo hắn ta nếu như ngày mai mà không có đủ tiền để trả, họ sẽ trực tiếp ném hắn ta ra bãi rác. Kim Baek-chun bị dồn vào đường cùng, không còn cách nào khác bèn khóc lóc gọi điện cho phu nhân. Hắn lấy lý do năm xưa là do phu nhân sai hắn đâm chết mẹ của Se-min, đe dọa phu nhân nếu như không đưa tiền, hắn ta sẽ trực tiếp đi đến đồn cảnh sát để tố cáo. Phu nhân bên kia bị hắn nắm được thóp, cho dù có tức giận đến phát điên lên thì cũng đành phải đáp ứng theo yêu cầu của hắn. Ngày hôm sau phu nhân hẹn gặp Kim Baek-chun. Phu nhân cảnh cáo hắn ta đây sẽ là lần cuối cùng, sau đó dặn hắn nhất định không được đem chuyện này nói cho chủ tịch biết. Nhưng chẳng bao lâu, chủ tịch vẫn biết chuyện phu nhân đã đưa tiền cho Kim Baek-chun. Trợ lý cho rằng rất có thể Kim Baek-chun đã uy hiếp phu nhân. Có lẽ trước kia phu nhân có chuyện gì đó giao cho hắn ta làm mà không thể để lộ ra ngoài được. Chủ tịch về đến nhà nhìn thấy vợ mình thì máu nóng lại nổi lên. Ông trực tiếp hỏi rốt cuộc giữa phu nhân và Kim Baek-chun có bí mật gì. Phu nhân sợ bí mật của mình sẽ bị bại lộ, liền đem toàn bộ tội trạng đổ hết lên đầu con trai, còn nói nếu như không đưa tiền cho hắn sẽ đem chuyện năm xưa con trai mình hại Se-min báo cho cảnh sát. Bên này Se-min vì muốn phá vỡ mối quan hệ của Hyo Min và Suji, cô cố ý làm rơi ly rượu xuống đất rồi lại giả vờ say, nhờ Hyo Min đưa mình vào nhà vệ sinh. Đúng lúc này Suji gọi điện tới, cô Hwa Jae-ong bèn cố tình nói Hyo Min hiện tại đang đi hò hẹn gì đó trong quán bar. Suji sau khi biết Hyo Min nói dối mình thì tức giận đùng đùng, phi xe ngay lập tức tới tìm Hyo Min để ba mặt một lời.
Kim Bách Chun lúc này cũng vì theo dõi Semin mà đi tới quán rượu. Cô Hoa Jae-ong cố tình đi đến ngồi nói chuyện làm quen. Sau đó nhân lúc hắn ta không chú ý bí mật bỏ thuốc mê vào trong cốc rượu. Semin nhìn thấy Suji đi tới quán rượu, liền nhanh chóng kêu Hyo-min hãy tới ngồi bên cạnh mình. Vừa vặn cảnh này bị Suji nhìn thấy, vì quá tức giận Suji trực tiếp đổ cả bình nước đá lên đầu Hyo-min. Cô nói mình sẽ không bao giờ tin vào những lời ngon ngọt của tên cặn bã như anh nữa, mà lúc này Semin vẫn còn thấy chuyện chưa đủ to. Cố tình đứng lên chào hỏi với Suji. Suji không ngần ngại tát thẳng vào mặt cô một cái. Hyo-min nhìn thấy Semin bị đánh trước mặt mình, vô cùng tức giận lôi Suji ra khỏi quán bar. Nhìn cảnh hai người họ trở mặt cãi vã, Semin vô cùng vui vẻ. Semin quay ra trao đổi với cô Hoa Jae-ong. Biết được cô đã hạ thuốc mê thành công tên kia, mục tiêu tiếp theo của cô chính là hạ Kim Bách Chun. Kim Bách Chun hoàn toàn không hề biết cốc rượu của mình đã bị bỏ thuốc. Uống rượu xong hắn lơ mơ như sắp ngã, chạy vào căn phòng Semin đang ngồi, chất vấn có phải chính cô là Semin năm xưa hay không. Đã vậy còn không ngừng sử dụng những ngôn ngữ bỉ ổi xúc phạm cô. Semin uất ức kể lại toàn bộ những tội ác kinh tởm của Kim Bách Chun. Sự sỉ nhục của hắn đối với cô giống như một vết thương không bao giờ lành, cả đời này cô cũng không bao giờ quên được. Khi Kim Bách Chun định chạy tới tóm lấy Semin thì đột nhiên tác dụng của thuốc phát huy khiến hắn ngất đi, mà Semin cũng chưa thể buông tha cho hắn. Cô muốn để tên chó má như hắn tự đi cắn chủ mình. Tới khi hắn tỉnh lại thì thấy mình đang ở trong văn phòng của tập đoàn Kang Thị, mà Semin cũng nói cho Kang Hyo-min biết chuyện. Chính Kim Bách Chun là người đã tống tiền mẹ anh ta. Quá tức giận, Hyo-min liền túm cổ Kim Bách Chun, sau đó giã cho hắn ta một trận. Chưa hả dạ lại tiếp tục đấm đá không ngừng lên người Kim Bách Chun. Mặc dù đối phương không ngừng cầu xin tha thứ, nhưng Hyo-min đang hăng máu không thể dừng lại được. Cuối cùng khi bị đưa ra khỏi công ty thì hắn ta đã không thể tự đi nổi nữa. Semin vừa đi tới thì cũng vừa hay gặp phải đám người bọn họ. Semin bèn hỏi Kim Bách Chun có biết cô là ai không. Kim Bách Chun bèn nhanh chóng phủ nhận, nói mình không hề biết gì, bởi vì hắn ta vẫn còn muốn sống thêm một thời gian nữa. Tuy nhiên điều mà hắn không thể nào ngờ được chính là cho dù hắn có muốn sống thêm đi chăng nữa, Semin cũng sẽ không đồng ý. Người đàn ông này thật sự hèn nhát đến mức biết được bạn gái đang mang thai 8 tháng sẽ trở thành người thực vật, liền quên đi câu hứa sẽ chăm sóc cho cô suốt đời. Xoay người một cái lại chạy đi kết hôn với thiên kim nhà tài phiệt. Bây giờ sau khi biết được bạn gái cũ đã thay đổi thân phận trở thành con gái của một tỷ phú, hắn lại mặt dày đi tìm bạn gái cũ muốn tái hợp, mà sự xuất hiện bất ngờ này của Jae-jun quả thật khiến Semin trở tay không kịp. Jae-jun muốn Semin phải tự nói ra thân phận thật sự của mình, chất vấn cô tại sao còn sống rồi lại còn giả vờ mình là Jenny. Semin cố tỏ ra bình tĩnh, phủ nhận rằng mình không phải người kia, sau đó lịch sự bắt tay chào hỏi với Jae-jun, mà chính lúc này cô phát hiện trên tay Jae-jun vẫn còn đeo nhẫn đính hôn của hai người. Nhưng giờ đây cô chỉ có thể kìm nén cảm xúc của mình lại, sau đó nói với Jae-jun bọn họ bây giờ chỉ là mối quan hệ hợp tác làm ăn, mà cuộc nói chuyện này của họ đều bị Kim Bách Chun trốn bên ngoài nghe lén. Jae-jun tràn đầy kỳ vọng mà đến nhưng lại mang theo nỗi thống khổ rời đi. Là chính anh năm đó vô tình quay đi trước, còn lựa chọn vứt bỏ cô cùng đứa con chưa ra đời, bản thân còn mặt mũi nào mà tới chất vấn cô nữa chứ. Kim Bách Chun nhớ rõ ràng Semin đã đứng trước mặt hắn, rồi thừa nhận thân phận thật, nhưng sao bây giờ kết quả lại là không phải. Hắn cứ bán tín bán nghi đứng lại suy nghĩ mãi, cuối cùng chắc chắn mình không thể nào bị ảo giác được, vì muốn một lần nữa xác nhận lại thân phận thật của Semin. Kim Bách Chun không sợ chết đi tới văn phòng tìm gặp Semin. Anh ta nói cho dù cô có cạo chọc đầu hay đội tóc giả, hắn cũng có thể nhận ra cô. Sau đó hắn cũng cố ý nói về những chuyện bỉ ổi mà hắn đã làm trong lúc cô còn là người thực vật. Hắn muốn dùng chuyện này để chọc tức Semin để cô tự lộ thân phận. Nhưng ngay khi Semin định nói gì đó để chặn họng hắn thì Baek Seo-won mở cửa đi vào, thấy Kim Bách Chun lại tiếp tục giở trò uy hiếp Semin. Hắn liền kéo cổ Kim Bách Chun định cho ăn hành một trận. Kim Bách Chun lúc này sợ hãi liên tiếp kêu xin tha thứ. Lúc này Semin cũng ý thức được sự nguy hiểm của hắn ta lớn đến mức nào. Vì vậy cô quyết định sẽ gỡ bỏ quả bom nổ chậm này đi. Cô gọi Nam Jun ra ngoài cùng nhau bàn bạc kế hoạch, muốn để Kim Bách Chun trở thành món quà vào ngày giỗ của mẹ cô, an ủi linh hồn của bà. Ngày hôm sau cô hẹn gặp mặt Kim Bách Chun. Kim Bách Chun vô cùng đắc ý muốn đề xuất điều kiện để giữ bí mật thay cô, và điều kiện chính là 1 tỷ won. Semin lúc này cũng giả vờ đồng ý, nhưng thực ra cô đã nghĩ xong kế hoạch để hạ tên này rồi. Để kế hoạch thêm phần hoàn hảo, cô cần phải mượn tay của Kang Hyo-min, vì vậy cô cố tình hẹn Hyo-min tới nhà mình. Còn mình thì ở nhà bố trí tất cả mọi thứ theo như kế hoạch. Kim Bách Chun lúc này đang rửa xe ô tô, nhưng rửa chưa xong hắn đã không chịu được nữa mà lái xe đi trước. Cô Hoa Jae-ong nhìn thấy hắn ta lái xe đi, bèn gọi điện báo cho Semin rằng cá đã bắt đầu cắn câu. Nhìn thấy số tiền tỷ trước mặt, Kim Bách Chun nhanh chóng lộ rõ vẻ đầy tham vọng, mà hắn không hề biết rằng số tiền này chính là thứ dùng để mua mạng của hắn. Semin nói rằng hắn có thể cầm 1 tỷ này đi, nhưng đồng thời phải đáp ứng một điều kiện, đó là nói cho cô biết sự thật cái chết của mẹ cô. Kim Bách Chun lúc này bị tiền làm mờ mắt, liền nhanh chóng kể lại hết toàn bộ sự việc. Sau khi nghe được toàn bộ sự thật, cô không thể nén được cơn tức giận, trực tiếp đứng dậy cho Kim Bách Chun một cái bạt tai. Kim Bách Chun bị tát xong cũng định đứng dậy đáp trả, nhưng lại bị Nam Jun khống chế. Tất cả đều nằm trong tính toán của Semin. Hắn lại muốn đứng dậy nhặt cây gậy lên để tiếp tục đánh, thì Nam Jun trực tiếp đá cho hắn một cú ngã quỵ xuống đất. Ngay từ đầu tới cuối Nam Jun vẫn luôn đứng ở một góc để bảo vệ Semin. Vừa hay lúc này Hyo-min cũng tới. Semin nghe thấy tiếng của Hyo-min
thì liền bảo Nam Jun hãy mau chóng trốn qua một bên, nếu không nhanh kế hoạch 7 năm của họ sẽ đi tong. Tiếp theo Semin cởi quần áo của mình ra, Kim Baek-chun lúc này mới bắt đầu hoảng sợ. Sau đó tiếng hét chói tai của Semin nhanh chóng thu hút sự chú ý của Hyo-min, anh ta bắt đầu chạy đi tìm cô ở tất cả các phòng. Kim Baek-chun nhận thấy tình huống không khả quan, vội vàng ôm vali tiền chuẩn bị chạy trốn, thì vừa hay gặp phải Hyo-min ở cửa. Semin lúc này ngay lập tức nhập vai, tỏ vẻ mình đang bị Kim Baek-chun hãm hại. Hyo-min nhìn người con gái mình thích bị làm nhục thì lập tức nổi trận lôi đình, cầm chiếc gậy đánh gôn chạy theo tìm Kim Baek-chun tính sổ. Sau đó hai người cùng chạy lên tầng thượng, cơn giận lấn áp đi lý trí. Bây giờ Hyo-min không còn nghe được bất kỳ lời giải thích nào của đối phương, tóm lấy Kim Baek-chun dạy cho hắn một bài học. Khi Kim Baek-chun chuẩn bị nói ra toàn bộ sự thật thì bị Hyo-min đẩy ngã xuống tầng. Hyo-min nhìn xác Kim Baek-chun nằm trên đất, lúc này mới ý thức được rằng mình đã gây họa lớn. Đồng thời Semin và Nam Jun cũng đều chứng kiến tất cả. Thời khắc này cô đã phải đợi suốt 7 năm. Hyo-min gọi điện cho Sung-min và nói rằng mình vừa mới đẩy chết Kim Baek-chun. Sung-min nhanh chóng khuyên Hyo-min phải thật bình tĩnh, chỉ cần cảnh sát nhìn thấy Kim Baek-chun vẫn đang cầm vũ khí trên tay, vậy thì Hyo-min cũng chỉ là phòng vệ chính đáng mà thôi. Ngay sau khi cúp máy, Hyo-min nhanh chóng xử lý hiện trường, để cây gậy đặt lên tay Kim Baek-chun. Sau đó anh ta lại báo cảnh sát rằng gia đình mình bị kẻ trộm đột nhập, giống y như kế hoạch năm xưa dùng để hãm hại Semin vậy. Semin đưa chiếc máy ghi âm cho cô Hwa Jae-ong. Trong này đều là chứng cứ giết người mà chính miệng Kim Baek-chun thừa nhận. Semin nhìn vào hình ảnh của cha mẹ cô. Mặc dù bây giờ đã có thể thay mẹ báo thù, nhưng trong lòng cô vẫn chẳng thể nào vui nổi, bởi vì cha mẹ cô sẽ chẳng thể nào quay lại được nữa. Tối đó Semin đến bệnh viện thăm Kim Baek-chun, người bây giờ đang sống một cuộc sống của người thực vật. Cô nói với Kim Baek-chun rằng mình sẽ không giết hắn, bởi vì giết loại người như hắn chỉ làm bẩn tay cô. Mặc dù các bác sĩ nói rằng cơ hội tỉnh lại của Kim Baek-chun là bằng không, nhưng Hyo-min vẫn không dám mạo hiểm. Anh ta biết nếu cứ giữ lại quả bom này thì sớm muộn gì cũng có ngày nó nổ. Sau đó anh ta ra lệnh cho Baek Seo-won đêm nay tới bệnh viện trừ khử Kim Baek-chun. Kim Baek-chun trước khi nhắm mắt đã nhìn rõ người ra tay giết mình chính là Baek Seo-won. Rất nhanh tin tức đã được đưa tới tai Hyo-min. Lúc này anh ta và Semin đang cùng nhau thưởng thức bữa tối lãng mạn. Semin cũng đoán được kết cục của Kim Baek-chun qua ánh mắt của Hyo-min. Cô vô cùng hài lòng với cách giải quyết của anh ta. Tiếp theo đây cô sẽ sờ gáy tới gia đình tài phiệt. Đây là vẻ mặt kinh ngạc của người từng là bạn thân của cô. Jimin trước kia thường ỷ vào thân phận thiên kim nhà tài phiệt của mình mà không ít lần bày trò làm khó cô. Semin đứng ra giới thiệu thân phận của mình, nhưng Jimin hoàn toàn không tin. Cô chắc chắn Jennie chính là Semin đã chết năm đó. Lúc này Suji liền lập tức đứng ra giải thích thân phận cũng như gia thế của Jennie ở nước ngoài, nhưng dù thế nào Jimin cũng không tin, bởi vì Jimin và Semin từng lớn lên cùng nhau. Trên đầu Semin có bao nhiêu sợi tóc cô còn nhớ rõ. Để khiến cho Semin lộ ra sơ hở, Jimin cố tình nói rằng mình là bạn thân của Semin đã chết năm xưa. Nghe cô ta nói vậy, Semin không nhịn được mà buồn nôn, thiếu chút nữa muốn nhét cái đế giày vào mồm cô ta. Sau đó cô ta giơ tay ra muốn bắt tay với Semin, nhưng trong lòng thì đang nghĩ đủ mọi cách làm thế nào mới có thể khiến Semin lộ được thân phận. Semin cũng diễn vô cùng mượt mà, bởi vì trên đầu dù không có tóc vẫn có thể đội tóc giả được cơ mà. Nhìn Semin bình tĩnh trước mặt, khiến cho nội tâm Jimin càng thêm khủng hoảng. Tối đó trở về nhà nhìn thấy trên bàn đầy những hình ảnh của Semin. Jimin la hét tại sao Ji-jun đến giờ vẫn còn giữ lại ảnh. Thấy vậy phu nhân bèn xông ra hỏi chuyện, bảo con gái tốt nhất nên đợi Jae-jun về nói chuyện. Vì cô gái ấy bà đã tìm hiểu rất kỹ, quả thực tên là Jennie, nhưng Jimin không tin. Sau đó chạy tới nói với cha mình rằng Jennie chính là Semin ngày trước. Cô đã chơi với Semin từ nhỏ, cho dù Semin có thay đổi đến mức nào thì cô cũng có thể nhìn ra cái vẻ mặt hèn hạ đó của Semin. Chủ tịch nói với Jimin, Jennie là con gái của James, một ông trùm khách sạn nổi tiếng tại Mỹ. Anh trai cũng nói mình đã kiểm chứng xong hết rồi. Jennie hoàn toàn chẳng có tí liên quan nào đến Semin ngày trước cả, nhưng Jimin có chết cũng không chịu tin. Vì vậy cô chạy tới tìm Suji thêm một lần nữa, nhờ Suji xác nhận xem trên bụng của Jennie có vết sẹo nào không, bởi vì trước kia Semin từng sinh mổ ở bệnh viện. Cô nhờ Suji nhân lúc Semin đi tắm, giả vờ đưa khăn tắm, sau đó đẩy cửa phòng tắm ra, tranh thủ nhìn toàn bộ cơ thể của Semin một lần. Sau khi xong việc, Suji nói với Jimin, trên bụng Semin chỉ có duy nhất một sợi lông đen, còn lại chẳng có gì cả, bảo Jimin nên chấp nhận thực tế. Điều mà có nằm mơ Jimin cũng không bao giờ nghĩ tới chính là Semin đã đi phẫu thuật loại bỏ vết sẹo trước khi cô về nước. Đừng nói một vết sẹo trên người, ngay cả nốt ruồi đen trên ngón chân của Semin đều đã được loại bỏ hết. Chỉ có một điều duy nhất chưa bao giờ thay đổi, đó chính là sự quyết tâm trả thù của cô. Chủ tịch Kang vì muốn có được quyền lực từ cha nuôi của Semin, bèn nhờ Hyo-min giới thiệu Semin cho con trai thứ hai của mình. Hyo-min nghe xong thì vô cùng kinh ngạc, anh ta vội vàng gọi điện cho Semin, nói rằng có một người rất thân muốn giới thiệu cho cô làm quen. Nghe xong Semin lập tức đồng ý, vì chuyện này vừa hay cũng là điều mà cô đang muốn, bởi vì cô có thể từ đây mà phá vỡ đi tình cảm anh em thắm thiết của họ. Ngày hôm sau, Semin đi tới phòng làm việc của Hyo-min. Nam Jun nhắc nhở cô nhất định tinh thần phải vững chắc, vì Sung-min đang chờ cô sẵn ở trong phòng. Cô nhất định không được để tên kia làm cho kích động. Semin vừa nhìn thấy Sung-min thì lập tức nhớ đến chuyện năm đó anh em nhà họ khiến cô phải khổ sở như thế nào. Bên này Sung-min nhìn thấy Semin cũng nhất thời cảm thấy kinh ngạc, tuy rằng trong lòng vô cùng nghi ngờ, nhưng trên mặt lại không lộ ra một tia cảm xúc. Nhưng điều làm hắn không thể nghĩ tới chính là
trong kế hoạch trả thù của Semin sẽ khiến cho hai anh em bọn họ trở mặt thành thù. Lúc này Hyumin đề nghị ba người họ cùng nhau đi ăn một bữa, nhưng Semin vì muốn khiêu khích bọn họ, cô nói chỉ muốn đi ăn tối với một mình Sungmin mà thôi. Điều này làm cho Hyumin vô cùng khó chịu. Sungmin đưa Semin đi tới một nhà hàng Tây, còn nói rằng mình thường đưa những ai quan trọng tới đây để ăn. Semin thấy vậy bèn vặn ngược lại hỏi, liệu cô có được coi như là một người quan trọng của anh hay không? Hai người đang cùng nhau nói chuyện vui vẻ thì Jimin từ đâu đi tới. Cô ta bình tĩnh ngồi xuống bên cạnh Sungmin, vừa mở miệng đã nói mấy lời mỉa mai với Semin. Semin không hề nép vế, lập tức đáp trả lại đối phương. Nếu như chuyện này truyền ra ngoài thì danh tiếng của Jimin lập tức bị ảnh hưởng. Điều khiến Jimin càng tức giận chính là Sungmin không hề bênh em gái mà một mực muốn hòa giải cả hai. Jimin cau có đứng dậy rời đi. Một ngụm canh cũng chưa uống mà đã uống được một bụng tức. Sau đó Semin gửi tin nhắn cảm ơn tới Hyumin, cảm ơn vì anh đã giới thiệu cho cô một người bạn nói chuyện hợp với cô như vậy. Semin cố ý tỏ ra mình vô cùng quý mến Sungmin, rồi dùng chuyện này để châm ngòi cho mối quan hệ của hai anh em họ. Ngay sau đó cô cũng gửi một tin nhắn cảm ơn khác cho Sungmin, làm cho Sungmin càng thêm hứng thú với người phụ nữ này. Ngày hôm sau Semin trang điểm xinh đẹp như một búp bê Barbie. Hiện giờ coi như cô đã thành công chiếm được sự tin tưởng của hai anh em họ. Tiếp theo chính là để những con chó trong một cái lồng cắn xé lẫn nhau. Cô cố ý hẹn Hyumin ra ngoài cùng đi dạo, vì cô thừa biết hiện tại Suji đang ở trong nhà của Hyumin. Vì để có thể rời đi, anh ta bèn nói dối là tới sân bay đón một vị khách hàng, nhờ em trai đưa Suji về nhà giúp. Thế nhưng dường như phu nhân đã biết là có chuyện gì đó. Trên đường đi Hyumin hỏi Semin muốn đi đâu. Semin bày tỏ mong muốn đi đến một biệt thự yên tĩnh để nghỉ ngơi. Quả nhiên Hyumin lập tức dẫn cô đến biệt thự nhà mình. Semin nhìn căn biệt thự sang trọng trước mặt, chính ở đây người nhà cô bị lũ người độc ác hãm hại đến chết. Semin muốn bi kịch cuộc đời của mình sẽ kết thúc ở trong căn biệt thự này, vậy nên nơi này cũng sẽ là một nơi tuyệt vời để bắt đầu bi kịch của bọn họ. Semin tạo ra một bầu không khí ám muội giữa hai người họ, sau đó cô lén bỏ thuốc mê vào ly rượu của Hyumin. Bên này Nam Jun nhận được tin nhắn đã thành công của Semin, anh chạy tới văn phòng tiết lộ hành tung của Hyumin cho Suji biết. Suji lúc này mới lại vỡ lẽ, bản thân lại bị Hyumin cắm sừng thêm nữa. Thực ra anh ta không hề ra sân bay đón người mà đang đi hẹn hò với hồ ly tinh. Cô gọi điện thoại cho Hyumin hết lần này đến lần khác nhưng không nhấc máy. Semin nhìn thấy Suji gọi điện thoại tới thì biết được kế hoạch đã thành công. Vì vậy cô mới cố tình làm cho ly rượu vang bị vỡ, sau đó giả vờ bị thương đi lại khó khăn, rồi nhờ Hyumin đưa mình tới nhà vệ sinh. Suji gọi điện cho bà chủ quán bar thì được biết Hyumin đang ở đó. Bà chủ tiết lộ cho Suji biết địa chỉ quán. Nghe xong Suji nổi giận đùng đùng đi tìm Hyumin tính sổ. Ngay khi cô chạy tới quán thì đập vào mắt là cảnh tượng Semin và Hyumin đang thân mật. Suji uất ức đem một cốc đá lớn đổ cả lên đầu Hyumin. Cô nói sẽ không bao giờ tin lời của tên sở khanh này nữa. Lúc này Semin cũng đứng lên chào hỏi lịch sự thì bị Suji tát cho một cái. Suji chất vấn Semin tại sao cô xem Semin như chị em, mà Semin lại muốn cướp người đàn ông của cô. Hyumin nhìn thấy Semin bị làm khó, bèn vội vàng kéo bạn gái mình ra khỏi quán bar. Nhìn hai người họ rời đi trong cãi vã, Semin nhoẻn miệng cười đắc ý. Ngày hôm sau Suji tìm đến văn phòng của Semin, yêu cầu Semin hãy chuyển ra khỏi nhà mình. Hơn nữa cô cảnh cáo Semin đừng đến gần bạn trai mình nữa. Semin hứa với Suji rằng cô sẽ chuyển đi, còn nhắc nhở cô ấy rằng Hyumin đang trên đường tới đây, mọi thứ đã bắt đầu đi chệch quỹ đạo, nhắc nhở Suji hãy giữ cho chắc bạn trai của mình. Sau đó Semin gọi điện thoại cho Sungmin rủ anh ta đi ăn cơm, khiến cho Sungmin nhanh chóng hủy bỏ cuộc hẹn với Jimin. Cuối cùng là tới phòng làm việc của Hyumin, anh ta càng lúc càng chìm sâu vào sắc đẹp của cô. Lúc này thư ký đem cà phê vào nhìn thấy cảnh này, ngay lập tức biết điều đóng cửa rời đi. Semin cố tình nói với Hyumin rằng tối nay cô có một cuộc hẹn. Hyumin lập tức hỏi người đó có phải là Sungmin hay không. Semin chỉ im lặng không nói. Lúc cô muốn rời đi thì bị Hyumin ngăn lại, nhưng Semin không nể nang gì mà nói anh ta hãy buông tay. Hyumin không có chỗ nào trút giận thì quay ra đập phá văn phòng. Sau đó lại tức giận gọi điện chất vấn Sungmin, có phải em đã hẹn Jenny đi ăn không? Sungmin thản nhiên nói mình và Jenny có mối quan hệ rất tốt, cùng nhau đi ăn một bữa thì cũng có gì là sai đâu. Điều này trực tiếp chọc Hyumin tức điên thêm lần nữa. Tiếp theo Semin lại cố ý gọi nhầm điện thoại cho Jimin, nói rằng tối nay mình và Sungmin sẽ đi ăn. Jimin biết được anh trai nói dối mình để đi gặp Semin thì sự đố kỵ và tức giận càng dâng cao hơn nữa. Trong đầu Hyumin bây giờ đều là những lời nói văng vẳng bên tai của Sungmin, trong lòng vô cùng phiền muộn. Lại biết tin Sungmin sẽ trực tiếp tới công ty đón Semin, Hyumin liền hủy bỏ cuộc họp chạy đi tìm cô. Jae-jun ở dưới sảnh gặp được Semin, thần sắc ngay lập tức thay đổi, chạy lên gọi tên của Semin, nhưng Hyumin nói rằng anh đừng ngu ngốc nữa, vì người này không phải là bạn gái của anh. Sau đó mặc kệ Jae-jun đứng ngẩn ngơ đưa Semin rời đi, Hyumin dặn dò thư ký, bất kỳ ai đến tìm mình cũng không được nói ra hành tung của anh, kể cả là bạn gái anh Suji. Mau nhìn thẳng vào mắt của tôi đây, rốt cuộc anh muốn gì? Hyumin kéo tay đeo cho Semin một chiếc nhẫn. Semin lại nói rằng bây giờ hai người họ thật sự không thể nào, bởi vì anh cần sự đồng ý từ phía cha mẹ. Hyumin hứa với cô tất cả mọi thứ sẽ được giải quyết sớm nhất có thể. Semin đồng ý lời cầu hôn của Hyumin, vì chỉ có cách này cô mới có thể tiến vào gia tộc của họ, rồi khuấy đảo mọi thứ từ bên trong.
Hyo-min đưa Se-min về nhà phát hiện ra chủ tịch Hyun cũng đang ở đó. Chủ tịch Hyun và phu nhân Kang ngay lập tức chỉ trích Se-min là hồ ly tinh, khiến cho Hyo-min cảm thấy vô cùng tức giận. Hyo-min cãi lại mẹ của mình, nói bọn họ có lý do gì mà phản đối, bởi sớm muộn gì người anh kết hôn sẽ là Se-min. Tối đó Nam Jun đến viện kiểm sát nộp tài liệu mình thu thập được, anh muốn tố cáo chủ tịch Kang. Sung-min lập tức báo cáo với cha mình rằng có kẻ đã đi tố cáo bọn họ, chắc chắn là có nội gián bên trong, để tra ra rốt cuộc con gián là ai. Sung-min cố tình đến văn phòng để nộp tập tài liệu và căn dặn tài liệu này rất quan trọng với tập đoàn. Trưởng phòng Giang một lúc sau đã lén lút đi vào văn phòng, lấy điện thoại ra chụp toàn bộ những giấy tờ có trong tập tài liệu của Sung-min, nhưng điều anh ta không biết chính là mọi nhất cử nhất động của mình đều bị Sung-min thấy hết. Sau khi chủ tịch biết được chuyện thì không ngờ trưởng phòng Giang đi theo mình đã 10 năm lại làm như vậy nên có hơi sốc. Một tên trưởng phòng khác cũng tới nhưng hắn mau chóng để lại chiếc đĩa CD trên bàn. Biết được trưởng phòng Giang đã bị dính đòn, hắn ta nhanh chóng chạy trốn lánh nạn. Ngày hôm sau viện kiểm sát mang theo người tới tập đoàn tìm kiếm trong văn phòng của chủ tịch. Hyo-min lúc này không biết chuyện gì bèn gọi điện hỏi cha thì lại bị cha chửi cho một trận như tát nước. Ngay cả người của viện kiểm sát cũng không biết, tất cả giấy tờ kia đều là giả. Kang phu nhân thấy con mình bị mắng thì ngay lập tức đứng ra bênh vực, nói rằng làm việc thì ắt kiểu gì cũng có sai sót. Trong khi đó Baek Seo-won mang theo người tới nhà trưởng phòng Giang, đầu tiên là đánh cho anh ta một trận, sau đó lục tung nhà anh ta lên, tìm kiếm được rất nhiều bí mật liên quan đến tập đoàn. Cho tới khi Nam Jun chạy tới thì trưởng phòng Giang đã không xong rồi. Tối đó Nam Jun hẹn Se-min ra ngoài thông báo chuyện trưởng phòng Giang đã bị bại lộ. Bây giờ bọn họ phải án binh bất động một thời gian. Se-min lo lắng thân phận của Nam Jun có thể bị bại lộ, nên vì sự an toàn cả hai tạm thời sẽ không liên lạc với nhau một thời gian. Còn những chuyện tiếp theo cứ giao hết cho cô. Baek Seo-won cho rằng mặc dù đúng là trưởng phòng Giang đã thu thập thông tin, nhưng người tiết lộ thông tin lại là một người khác. Thế là bọn họ bắt đầu nghi ngờ sang Se-min, người luôn ở bên cạnh Hyo-min. Rất nhanh Baek Seo-won đã tìm được địa chỉ nơi ở của Se-min, thế nhưng lại bị Jae-jun ở bên cạnh nghe thấy hết. Jae-jun men theo địa chỉ tìm tới. Nam Hy cùng bạn trai trên đường về nhà bỗng nhiên nhìn thấy Jae-jun đi qua, khiến cho cả hai cảm thấy vô cùng nghi ngờ. Tối đó Sung-min nhận được một bưu kiện, bên trong có một ít hình ảnh cùng với file ghi âm. Sau khi nghe xong cuộc trò chuyện của cha mình với người kia, anh ta ngay lập tức trở nên hoảng loạn. Lần này Bồ Tát có đi qua cũng khó lòng mà giúp đỡ được họ. Hyo-min đang dùng bữa tối với Se-min cũng nhận được một bất ngờ. Se-min giả bộ nhìn một chút rồi tỏ ra là mình không hề biết gì. Còn Hyo-min vừa nhìn đã tỏ ra sợ hãi, mà người gửi những thứ này tới chính là Nam Jun. Ngày hôm sau viện kiểm sát mang theo lệnh bắt giữ đến nhà chủ tịch Kang. Đối với những bằng chứng chất cao như núi, ông ta không còn gì có thể phản bác. Ngày hôm sau vụ án của chủ tịch Kang được đưa ra trước truyền thông. Ngay cả bạn thân của ông ta là chủ tịch Jeon cũng không thoát khỏi tội trạng. Cùng một lúc cả hai người họ đều bị Se-min làm cho thân bại danh liệt. Sung-min nhìn thấy tin tức thì trong lòng vô cùng lo lắng. Hyo-min lúc này đi khắp nơi tìm kiếm điều tra kẻ tố giác. Cùng lúc đó Ji-min cũng tới tìm gặp Sung-min nói chuyện. Sau một hồi phân tích cả hai cho rằng nhất định là do bà chủ của quán bar tố giác. Sau khi về nhà Ji-min đem chuyện này nói với mẹ mình. Kang phu nhân hẹn gặp người bạn lâu năm của mình ra nhờ giúp đỡ. Người bạn của phu nhân tên là Giang Hy. Lúc này bạn thân lại cố ý nói ra tội ác năm đó của phu nhân, rồi chỉ trích phu nhân là kẻ lòng dạ ác độc, dùng thủ đoạn mới có thể ngồi lên vị trí này. Kang phu nhân tức giận tát đối phương một bạt tai, cảnh báo Giang Hy nếu như dám tiết lộ chuyện này ra ngoài, vậy thì đừng trách bà không nể tình cảm bạn bè bao nhiêu năm. Sau đó bà ta sai trợ lý đi theo dõi nhất cử nhất động của cô Hoa Jae-ong. Nhìn thấy cô Hoa Jae-ong đi vào trong nhà của Se-min, trợ lý lập tức gọi điện thoại thông báo cho Kang phu nhân. Lúc này Kang phu nhân mới nhận ra, thì ra hai người bọn họ là cùng một ruột. Sau đó phu nhân đi tới thư phòng của chủ tịch, lấy ra một sợi dây chuyền kim cương được cất trong ngăn kéo. Sau khi so sánh hai sợi dây chuyền giống y hệt nhau, bà uất hận tới mức nghiến răng nghiến lợi, bởi vì trước đó chủ tịch từng nói sợi dây chuyền ông ta tặng là độc nhất vô nhị. Quả nhiên không thể nào tin được vào lời của đàn ông, sợi dây chuyền này nhất định là được đem đưa cho Hoa Jae-ong. Bà điện thoại cho trợ lý mau chóng tìm cách giải quyết Hoa Jae-ong, mà cuộc nói chuyện này lại bị Jae-jun ở bên ngoài nghe thấy. Anh nhanh chóng gọi điện thông báo cho Se-min, nhưng Se-min còn chưa kịp gọi điện nhắc nhở cô Hoa Jae-ong thì hai mẹ con họ đã bị phu nhân cho người làm hại. Cứ như vậy Se-min một lần nữa nhìn thấy những người thân yêu của mình ngã xuống. Sau khi nhận được tin Nam Jun vội vàng chạy đến bệnh viện. Anh tự trách bản thân mình bởi vì phán đoán sai lầm của anh mà mọi thứ mới đi tới bốc đường này. Tinh thần của Se-min bây giờ cũng vô cùng suy sụp. Cô thừa biết thủ phạm chính là Kang phu nhân, cô tự trách bản thân không chịu nhanh chóng giải quyết mọi chuyện. Sung-min bên này sau khi nghe tin cô Hoa Jae-ong bị đụng xe, lập tức đoán ra là do mẹ mình làm, rồi giận dữ mắng Hyo-min không quản được chuyện trong nhà. Se-min vừa ra khỏi bệnh viện thì Hyo-min gọi điện tới, anh hỏi cô bây giờ đang ở đâu. Se-min biết thế nào Hyo-min cũng cho người theo dõi mình, nên trả lời thành thật rằng mình đang ở bệnh viện. Đến khi Se-min về nhà phát hiện trong nhà đã bị lục tung lên, cô bước tới nhìn chiếc khung ảnh, phát hiện tấm ảnh gia đình để ở phía mặt sau vẫn còn. Lúc này cô mới có thể thở phào nhẹ nhõm. Sau đó Se-min nhịn đau khổ xé đi bức ảnh duy nhất còn lại của cô cùng gia đình, vì báo thù cô không thể để lại bất kỳ sơ hở nào hết.
Ngày hôm sau cô tới tìm Hyo-min kể về uất ức của mình, còn cố ý nói mình đã bị nhà Suji đuổi ra ngoài. Sau đó nhờ Hyo-min tìm cho mình một căn nhà để ở tạm. Dưới sự dẫn dắt mượt mà của Se-min, Hyo-min tiếp tục đứng ra tranh chấp với mẹ một lần nữa, mong muốn đưa Se-min về nhà bằng được, bởi vì cha nuôi của Se-min là một người vô cùng giàu có, nên chỉ cần anh và cô kết hôn không những cha có thể được cứu, mà tương lai của tập đoàn cũng không cần phải lo. Sau một hồi cân nhắc kỹ lưỡng, lợi hại Kang phu nhận rốt cuộc cũng đồng ý. Tối đó Kang phu nhân tuyên bố với mọi người rằng ngày mai Se-min sẽ chuyển tới nhà họ ở. Ji-min vừa nghe đã lập tức phản đối, bởi vì cô ta sẽ không bao giờ chấp nhận cho Se-min xuất hiện trong nhà mình, chỉ có mỗi Hyo-min là vui vẻ như một đứa trẻ. Lập tức gọi điện thoại báo tin tốt cho Se-min, mà Se-min muốn vào được nhà họ Kang, trước hết phải qua ải của Ji-min đã. Càng nghĩ đúng là càng khiến người xem thấy kích thích. Ngày hôm sau Ji-min tới công ty tìm Se-min, chất vấn cô muốn kết hôn với anh trai mình là có âm mưu gì. Se-min bèn nói là do anh trai cô mặt dày cầu xin tôi kết hôn. Se-min tỏ vẻ cao ngạo nói rằng điều đầu tiên cô làm khi bước chân vào nhà họ Kang chính là đuổi Ji-min ra khỏi nhà. Ji-min nghe đến đây thì không nhịn nổi nữa, nắm lấy tóc Se-min muốn dạy cho cô một bài học. Mà đen cho Ji-min là bị Hyo-min đi tới nhìn thấy, anh ta vô cùng tức giận mắng em gái mình là côn đồ, mà Ji-min cũng không thể tin được anh trai lại vì Se-min mà mắng mình. Bây giờ Hyo-min chẳng hề quan tâm em gái muốn làm cùng làm điên gì, trực tiếp kéo cô ta ra khỏi văn phòng, sau đó còn nói với bảo vệ đuổi cô đi. Sau khi bị Hyo-min bỏ rơi, Suji lại phát hiện mình có thai. Cô tìm tới Hyo-min hy vọng anh có thể vì đứa bé mà quay lại với mình, nhưng không ngờ rằng Hyo-min lại quay ra chỉ trích cô. Sao lại có thể dùng thủ đoạn hạ lưu như vậy để đối phó với anh? Nhìn thái độ hiện tại của người yêu cũ, Suji vô cùng đau khổ. Hyo-min còn uy hiếp cô nhất định không được sinh đứa này ra. Anh lập tức sắp xếp cho người đưa cô đến bệnh viện. Suji như người mất hồn rời đi. Cô không ngờ rằng 10 năm thanh xuân của mình cuối cùng chỉ để vứt cho chó ăn. Ngày hôm sau, Se-min dùng phong thái của nữ chủ nhân chuyển đến nhà của Hyo-min. Cô tự nhủ với lòng mình sẽ khiến cho gia đình này gà chó không yên. Thế nhưng chướng ngại vật đầu tiên cũng xuất hiện rồi. Vừa mới chuyển vào nhà cô đã bị Ji-min ra mặt thị uy. Cô em chồng này đi tới gặp chị dâu vừa vào đã đánh chị một bạt tai, còn đe dọa sẽ biến căn phòng cưới của cô trở thành đống rác. Se-min cố tình chọc tức cô em chồng khó ưa của mình, và quả nhiên Ji-min đã bị chị dâu làm cho tức điên, đập phá đồ đạc sách vở trong phòng. Se-min lúc này đứng một bên nhìn lạnh nhạt. Cô ước gì Ji-min có thể khuấy đảo cho cái gia đình này loạn thêm một chút. Hyo-min vừa bước vào đã thấy em gái mình đang giở trứng, trong cơn tức giận trực tiếp đẩy cô ngã xuống đất, còn mắng em gái mình là một con điên không biết suy nghĩ. Ji-min ngước mắt nhìn anh trai mình với vẻ mặt không thể tin nổi. Cô tức giận vì anh trai mình bị một con hồ ly tinh che mắt. Lúc này Se-min đứng bên cạnh cũng thêm dầu vào lửa. Nếu cô không thích thì tôi sẽ dọn ra ngoài. Thấy em gái vẫn mãi không tỉnh ngộ làm cho Hyo-min bất lực không biết nói gì, trực tiếp kéo em gái lôi ra ngoài. Anh bỏ em ra. Câm miệng lại. Em sẽ không để yên đâu. Nhưng điều mà tất cả mọi người đều không ngờ tới chính là Chủ tịch Hyun đã biết được chuyện con gái bà mang thai đứa con của Hyo-min. Bà còn đưa con gái tới nhà họ Kang để mong một lời giải thích. Kang phu nhân lúc này đã cố tình ám chỉ chuyện Se-min đang ở trong nhà mình, mà Hyo-min lúc này cũng chỉ trốn ở trong phòng không dám ra mặt. Mà Ji-min đang uất ức chuyện Se-min muốn đuổi mình ra khỏi nhà, bèn đưa Suji đến phòng anh trai mình, nhưng căn phòng đã bị khóa trái. Nhưng sao Ji-min có thể dễ dàng bỏ qua như vậy được? Cô cố tình lấy chìa khóa mở cửa phòng. Khi Suji bước vào phòng nhìn thấy Se-min đang ở trong, cô không cách nào có thể chịu đựng được đả kích này, ngất xỉu tại chỗ. Tối đó Ji-min chạy tới khoe với Jae-jun chuyện mình đã khiến cho Se-min mất mặt một phen, thế nhưng Jae-jun lại mắng cô không có đầu óc. Nếu như vì chuyện đó mà Suji sảy thai thì cô có chịu trách nhiệm nổi không? Nhưng điều khiến gia đình họ không bao giờ ngờ được chính là Se-min vì muốn khiến cho nhà họ náo loạn đến gà bay chó nhảy mà cố ý hãm hại chủ tịch Kang trước mặt mẹ chồng, nói chuyện chủ tịch Kang đang lén lút qua lại với Giang Hy cho bà biết. Hơn nữa còn kể rằng chính miệng chủ tịch đã hứa hẹn, ngay cả khi có gửi phu nhân ra nước ngoài thì cũng sẽ không bỏ rơi Giang Hy. Phu nhân nghe xong tức giận không thở nổi, cứ vậy mà nằm bệt trên giường không thể dậy. Se-min còn khuyên mẹ chồng hay là dọn ra ngoài trước, chứ đừng để tới lúc bị người ta đuổi ra khỏi nhà sẽ rất mất mặt, nhưng phu nhân tuyệt đối sẽ không từ bỏ vị trí này. Rất nhanh bà gọi điện cho trợ lý tìm kiếm tung tích của Giang Hy. Sau khi biết được đối phương đang ở trong một quán bar, phu nhân ra lệnh trợ lý tuyệt đối không được để cô ta đi mất. Hai người vừa gặp nhau đã tỏ thái độ thù địch, hận không thể lập tức giết chết đối phương. Phu nhân mắng chửi Giang Hy tại sao đã trôi qua 20 năm rồi mà bây giờ cô lại quay lại đây, đứa bé lúc nào cũng được nuôi dưỡng rất tốt. Nhưng Giang Hy cũng không vừa cho rằng phu nhân đã già cũng đến lúc nghỉ ngơi rồi, tốt nhất là đừng để đến lúc cô ta quét bà ra khỏi nhà. Phu nhân thẹn quá hóa giận trực tiếp đứng dậy tát Giang Hy một cái, mà Giang Hy cũng đâu phải hạng dễ sơi, điên cuồng lườm nguýt lại phu nhân. Phu nhân tức giận tới mức lỗ mũi bốc cả khói trắng, đứng dậy túm lấy tóc của Giang Hy. Quả nhiên chiêu này mới là chiêu đáng sợ nhất đối với phụ nữ. Người phụ nữ bình thường ngay cả nắp chai cũng không mở được, nhưng đánh nhau kiểu này không có gì là khó. Cuối cùng dưới sự can ngăn của Se-min và cô Hoa Jae-ong, cả hai mới ngừng chiến. Thì ra Giang Hy và phu nhân từng là bạn tốt của nhau. Giang Hy sau khi sinh con cho chủ tịch thì bị phu nhân cướp lấy vị trí, đưa cô ra nước ngoài khi vừa mới sinh, còn không biết xấu hổ cướp lấy đứa con của cô. Sau khi chủ tịch Kang biết được chuyện Giang Hy bị bắt nạt, bèn lén lút chạy tới căn hộ của cô an ủi. Se-min sau khi biết chuyện chủ tịch Kang tới nhà bồ nhí, đến bây giờ vẫn chưa quay về.
Để chọc cho phu nhân tức chết, cô bèn vội vàng đem tin này báo cho phu nhân. Biết chủ tịch đi tới nhà Giang Hy, phu nhân ngay lập tức chạy tới tận cửa tìm. Mà Se-min cũng theo đúng kế hoạch, đưa phu nhân đi tới nhà của Giang Hy. Trên đường đi, Hyo-min cũng gọi điện tới. Se-min cố tình nói cho anh ta biết chuyện rằng mình đang cùng mẹ đi tới nhà Bổ Nhí tính sổ. Hyo-min nhanh chóng gọi điện cho Sung-min bảo cậu ta báo cho cha. Chủ tịch Kang biết được hổ cái nhà mình sắp chạy tới, ông liền sợ hãi mau chóng rời khỏi căn hộ. Phu nhân nổi giận đùng đùng tới gõ cửa, xông thẳng vào nhà tìm kiếm khắp nơi, nhưng cho dù đã đem cả nhà Giang Hy lục tung lên đi chăng nữa, cũng không tìm thấy chủ tịch. Tuy nhiên không tìm thấy người, nhưng nhìn thấy quần áo của chủ tịch để lại trong tủ. Se-min bên này cũng nhìn thấy tàn thuốc lá mà chủ tịch đã để lại, nhưng cô bây giờ chưa vội vã vạch trần, cô muốn để cho phu nhân thấy rõ ràng rằng chủ tịch đã lừa dối bà như thế nào. Tìm không thấy chồng, phu nhân bèn đem Giang Hy ra trút giận để đảm bảo chủ tịch và Giang Hy sẽ không tiếp tục gặp nhau nữa. Phu nhân bảo trợ lý giám sát nhất cử nhất động của Giang Hy. Thế nhưng trợ lý đã nhìn thấy cảnh Nam Jun đưa Giang Hy về nhà. Phu nhân cho rằng nhất định là chủ tịch đã sai Nam Jun đưa đón đối phương, thì giống như con hổ dữ muốn nuốt chửng chồng mình. Vậy mà ông ta lại dám nuôi gái ở bên ngoài. Phu nhân sai trợ lý đi dạy cho Nam Jun một bài học, cho anh ta biết cái giá phải trả khi đứng về phía của chủ tịch. Trợ lý của phu nhân chặn Nam Jun ở bãi đỗ xe rồi đánh cho anh một trận, còn chất vấn có phải chủ tịch đã sai anh đi đưa đón Giang Hy hay không. Ngày hôm sau, Nam Jun khí thế hừng hực đi tới công ty. Anh nghĩ rằng người sai trợ lý tới đánh mình hôm qua là Hyo-min, nên ngay sau đó đã nộp đơn từ chức. Hyo-min xem xong thì tức giận phừng phừng, còn mắng Nam Jun chính là kẻ phản bội. Nam Jun lúc này cũng điên tiết kéo cổ áo đối phương rồi nói, nếu như bản thân thật sự phản bội thì anh đã đem tất cả mọi chuyện xấu mà nhà họ làm kể hết ra ngoài rồi. Nói xong anh đẩy Hyo-min xuống ghế rồi rời đi. Hyo-min chưa bao giờ cảm thấy xấu hổ như vậy, tức giận đuổi theo Nam Jun muốn dạy cho anh một bài học. Cuối cùng dưới sự can ngăn của mọi người, trận đánh đấm này cũng dừng lại. Se-min nhìn thấy cảnh Nam Jun và Hyo-min cãi nhau thì liền chạy xuống bãi đỗ xe tìm Nam Jun. Nam Jun nói rằng từ giờ trở đi anh sẽ tuyên chiến với Hyo-min. Nhưng Se-min nói rằng bây giờ cô đã thành công vào được bên trong nhà của bọn họ. Kế tiếp cô muốn cả nhà tài phiệt đó phải nếm thử nỗi thống khổ của việc tan cửa nát nhà. Cô em chồng này vì ghen tị với chị dâu của mình, cố tình đạp đổ chuồng nhốt mấy con chuột ở trong phòng, sau đó đem một con mèo đặt vào. Khi con gái trở về thấy chuột của mình đã bị mèo ăn thịt thì khóc lóc thảm thiết, sau đó quay ra hỏi mẹ của mình tại sao mẹ lại không đóng cửa phòng lại. Em chồng cũng châm thêm dầu vào lửa, nói Se-min muốn cố tình dùng con mèo này để hãm hại cô ta, chính là muốn chia rẽ quan hệ mẹ con của họ. Còn mắng Se-min là đồ độc ác không có lương tâm. Se-min nhìn bé Jeji dương ánh mắt ghét bỏ nhìn mình liền đau buồn rời khỏi nhà. Đi tới đi lui cuối cùng lại đi tới nhà của Nam Jun. Nam Jun nói với cô rằng anh nhớ cô rất nhiều, anh không muốn cô quay lại cái nơi kinh tởm đó nữa. Thế nhưng Se-min nói rằng căn nhà đó chính là chiến trường của cô. Nam Jun tiến tới nắm lấy tay cô muốn níu cô lại. Nhưng Se-min biết khi cô bắt đầu kế hoạch này cô đã không còn đường lui nữa rồi. Cô chỉ còn có thể chọn cách chôn vùi tình yêu của Nam Jun vào trong lòng. Sau khi Se-min rời đi, Ji-min bắt đầu tẩy não con gái, nói rằng Se-min là một người phụ nữ xấu xa đến căn nhà này chính là muốn chia rẽ quan hệ mẹ con họ. Cô muốn con gái cùng đứng về phía mình, hợp sức đuổi Se-min đi. Thấy Se-min vừa về nhà, Ji-min bắt đầu khiêu khích, nói cô không biết xấu hổ bám lấy anh trai mình. Sau đó lại cố tình gọi điện cho Suji trước mặt Se-min, kể với Suji rằng mình rất ghét Se-min ở trong nhà, chỉ trích cô không ngớt lời. Se-min không nhịn được nữa quay lại nhìn đối phương, sau đó tức giận tiến đến hất ly rượu vang lên mặt Ji-min, mà Ji-min cũng không chịu thua, tiến tới túm lấy tóc của Se-min. Hai người đứng đó bắt đầu giằng xé. Jae-jun thấy thế vội vàng tiến lên ngăn cản, đã vậy còn đổ lỗi do Se-min. Ji-min thấy mình có một người đàn ông làm chỗ dựa, vội vàng cầm cốc nước hất lại lên mặt Se-min. Mà chuyện này vừa hay bị Hyo-min chứng kiến, nhanh chóng chạy lên muốn dạy dỗ Ji-min một phen, cuối cùng bị Jae-jun ngăn cản và nói với Hyo-min rằng ở đây không chỉ có mình anh là đàn ông. Sau đó không nhịn thêm được nữa kéo Ji-min đang tức giận đùng đùng rời đi. Nhìn thấy vợ sắp cưới bị bắt nạt, Hyo-min vô cùng đau lòng. Ngày hôm sau, Hyo-min nói với phu nhân, nếu như chuyện hôm qua xảy ra thêm một lần nữa thì anh sẽ đưa Se-min rời khỏi nhà này. Phu nhân sợ con trai sẽ đi mất bèn vội vàng chấp nhận yêu cầu của con. Ngày hôm sau, Jeji nhìn thấy bên cạnh Se-min có một chén trà nóng, cô bé cố ý đem chén trà đó đổ lên tay Se-min, sau đó giả bộ hét lớn gọi mẹ rằng mình bị làm bỏng. Cách làm của cô bé khiến cho Se-min bị choáng ngợp, tuổi còn nhỏ như vậy học cái gì không học, lại hết lần này tới lần khác học thói hư tật xấu của mẹ. Se-min trong thâm tâm rất yêu thương Jeji, cũng không muốn cho cô bé phải sống trong căn nhà đầy sự xấu xa này. Hôm sau, Jae-jun trách móc Se-min trước mặt tất cả mọi người, muốn Se-min tránh xa con gái mình, càng xa càng tốt. Phu nhân cũng nhắc nhở Se-min đừng dạy hư làm ảnh hưởng đến tính cách của Jeji. Se-min ngoài mặt thì ngoan ngoãn đồng ý, nhưng cô ngầm tự nhủ rằng một khi kế hoạch đã hoàn thành, cô cũng sẽ khiến cho gia đình bọn họ phải nếm trải dư vị của việc cốt nhục xa lìa. Chủ tịch biết chuyện Se-min làm cho gia đình mình náo loạn, bèn gọi cô vào thư phòng và nói Se-min hãy mau chóng rời khỏi nhà mình, ông sẽ không chấp nhận cô làm con dâu, khuyên cô đừng mặt dày ở đây thêm nữa. Đúng lúc này, Hyo-min đẩy cửa xông vào, mắng cha mình tại sao lại nói như vậy với Se-min. Anh là người đã đưa Se-min vào nhà này, không phải ai thích đuổi là đuổi.
Chủ tịch tức giận tát lên mặt Semin một cái. Hyomin cũng không nhún nhường nói rằng anh sẽ đưa Semin cùng đi. Nhưng Semin một lần nữa giải thích với chủ tịch mình và Hyomin thật lòng yêu nhau, cô cũng không muốn cả hai rời khỏi căn nhà này. Nghe xong những lời Semin nói, chủ tịch cũng bắt đầu nhận ra mục đích của Semin khi bước vào đây chính là để ly gián quan hệ trong gia đình họ, để đẩy nhanh tiến độ trả thù. Semin gọi điện thoại mời Sung Min cùng đi ăn tối. Trên đường đi, Sung Min bảo Semin hãy tắt điện thoại vì anh ta không muốn bất kỳ ai làm phiền không gian riêng tư của hai người. Nhân lúc Sung Min đi vệ sinh, Semin lén lút bỏ thuốc ngủ vào rượu của hắn. Sung Min quay lại không hề đề phòng, lập tức uống hết. Hyomin tới phòng làm việc không thấy Semin ở trong đó, liền gọi điện thoại sang phòng làm việc của Sung Min. Bèn nhận được tin của thư ký Sung Min đang cùng một người phụ nữ đi ăn bên bờ biển. Lúc này Hyomin bắt đầu đứng ngồi không yên. Anh không biết liệu rằng người phụ nữ kia có phải em gái mình không, nên anh ta bèn nhanh chóng gọi cho Jimin xác thực. Jimin nói rằng mình hôm nay không hề đi ăn tối cùng Sung Min. Jimin ngồi ở nhà càng nghĩ càng nghi ngờ nên đã gọi điện lại cho anh trai, rồi gửi địa chỉ nhà hàng bên bờ biển mà lần trước cô và Sung Min đi ăn cho Hyomin. Hyomin nhanh chóng lái xe tới bên bờ biển, vừa xuống xe thì nhìn thấy xe của Sung Min đậu ở đó không xa. Lửa giận phừng phừng, anh chạy lại chỗ chiếc xe kia. Semin từ bên trong nhìn thấy Hyomin đang đi tới, cũng vội vàng giả vờ ngủ. Mặc kệ Hyomin gọi bao lâu, Semin cũng không hề có một chút phản ứng. Thấy vậy anh trực tiếp ôm cô ra khỏi xe. Mà lúc này Sung Min nghe thấy tiếng động cũng bật dậy, vừa nhìn thấy Semin đang bị bế đi bèn nửa tình nửa mê chạy ra. Khoan đã. Semin nhìn cảnh hai người đánh nhau trong lòng mãn nguyện. Điều cô muốn nhất chính là thấy hai anh em họ cắn xé lẫn nhau. Lúc này Sung Min liền giải thích rằng mình bị hãm hại, nhưng Hyomin quyết không chịu nghe. Chẳng bao lâu đám cưới giữa Semin và Hyomin được diễn ra. Mặc dù đám cưới của họ không hề có gia đình đến chúc phúc, nhưng Hyomin vẫn nhất quyết muốn cho Semin một danh phận. Sau đám cưới, Sung Min báo cho Jimin chuyện hai người họ đã kết hôn, còn chụp ảnh đám cưới cho cô xem. Phu nhân nhìn xong thì tức tới không thở nổi. Không chỉ vậy, chủ tịch còn tức tới nỗi nhập viện luôn. Hyomin biết tin chủ tịch bị bệnh vội vàng đưa Semin tới bệnh viện thăm. Chủ tịch một giây trước vẫn còn cười nói vui vẻ, vậy mà một giây sau đã trở thành bộ dạng nửa sống nửa chết. Phu nhân vừa nhìn thấy con dâu đã bắt đầu mở miệng mỉa mai, nhưng Hyomin nhắc nhở bà tốt nhất là đừng có gây chuyện ở đây. Semin sau này cùng tất cả mọi người chính là một gia đình. Tối đó phu nhân đi đến phòng của vợ chồng Semin, không nói hai lời liền đem chậu nước rửa chân trực tiếp đổ lên đầu Semin, còn không ngừng chỉ trích cô không biết xấu hổ. Thấy Semin không có phản ứng gì, phu nhân lại càng tức giận. Semin ngồi một chỗ nhìn mẹ chồng đem cả căn phòng đảo lộn lên mà không chút dao động, vì phu nhân càng điên loạn cô càng vừa ý. Hyomin cầm bánh ngọt và hoa chuẩn bị bước vào phòng, muốn dành cho vợ yêu một đêm tân hôn lãng mạn, nhưng bước vào nhìn thấy căn phòng khắp nơi bừa bộn đồ vật quăng tứ tung. Anh liền biết rằng chắc chắn Semin lại bị bắt nạt, chạy đi tìm thì bắt gặp vợ mình đang ngồi trong công viên. Anh hứa với cô nhất định sẽ khiến mẹ mình chấp nhận, nhưng điều bọn họ không ngờ tới chính là ngày hôm sau Jimin đem toàn bộ quần áo của Semin gửi chuyển phát nhanh tới văn phòng của cô. Hyomin gọi điện cho mẹ để hỏi xem rốt cuộc là có chuyện gì. Phu nhân trả lời rằng đây đều là ý của chủ tịch. Hyomin dắt theo Semin đi tới trước mặt mẹ mình nói rằng nếu như bà cứ mãi không chấp nhận việc Semin chính là con dâu cả trong nhà, vậy thì anh sẽ cùng với Semin dọn ra khỏi căn nhà này. Phu nhân kiên quyết không đồng ý. Để giữ con trai mình, phu nhân chấp nhận cho Semin 1 tháng để thử. Tuy nhiên trong thời gian đó hai người họ phải ngủ riêng. Đã vậy Semin còn phải đi tới bệnh viện để chăm sóc chủ tịch. Phu nhân cố ý muốn gây khó dễ để cho cô biết khó mà lui, nhưng lại không nghĩ Semin sẽ sử dụng cơ hội này mà dội ngược lại họ. Cô chỉ muốn trả thù nên việc có được ngủ cùng chồng hay không chẳng quan trọng. Ngày hôm sau Semin theo yêu cầu của phu nhân tới bệnh viện chăm sóc cha chồng, nhưng cô lại không tới một mình mà dẫn theo Giang Hy. Chủ tịch vừa thấy Giang Hy thì vô thức giật mình. Giang Hy nói rằng mình đã cho người canh chừng phu nhân. Chủ tịch bên này lo rằng nếu phu nhân biết sẽ gây khó dễ cho cô, nhưng Giang Hy nói rằng cô không sợ. Kế hoạch của Semin lại đi thêm một bước tiến nữa để chia rẽ mối quan hệ giữa phu nhân và chủ tịch. Semin bèn báo cho phu nhân rằng Giang Hy đang ở bệnh viện. Đã vậy chủ tịch còn đuổi cô ra ngoài. Phu nhân tức giận đùng đùng chạy tới bệnh viện. Giang Hy uy hiếp nếu như phu nhân dám đụng vào mình vậy thì cô ấy cũng sẽ không ngồi yên. Hơn nữa cô sẽ nói cho con của mình biết thân phận thật sự của nó. Phu nhân biết được Giang Hy muốn cướp đi đứa nhỏ mà mình nuôi lớn, bèn đi tìm Hyomin bàn cách làm thế nào để đối phó với Giang Hy, mà tất cả đều bị Semin đứng bên ngoài nghe hết. Nhưng lúc này cô vô quyền vô thế, không có cách nào đấu được với phu nhân. Để bảo vệ những người xung quanh khỏi bị tổn thương, cô liên lạc với bạn mình ở Mỹ, giúp cô làm giả một phần tài sản thừa kế. Ngày hôm sau dì giúp việc đưa một tập văn kiện cho Jimin. Jimin nhìn thấy trên văn kiện có ghi là từ Mỹ gửi về cho Jenny thì vô cùng tò mò. Khi Jimin mở ra xem, phát hiện bên trong lại là một bản thừa kế 500 triệu đô la Mỹ. Bọn họ vội vàng đem việc này thông báo cho Hyomin. Hyomin cũng nhanh chóng tìm người xác minh thật giả. Sau khi biết Semin thực sự được thừa kế 500 triệu đô la Mỹ, anh vội vàng kêu em gái hãy để lại văn kiện vào trong phòng cho Semin. Semin vừa về đã phát hiện văn kiện của mình đã bị mở. Cô chắc chắn Hyomin đã biết chuyện mình được thừa kế 500 triệu đô. Hyomin quyết định tặng 5% cổ phần tập đoàn cho Semin để cô trở thành một cổ đông lớn của tập đoàn. Giờ đây Hyomin cùng lúc bị cả tình yêu và tiền bạc cám dỗ, hoàn toàn tin tưởng vào Semin. Jimin và phu nhân biết được Hyomin đã chuyển nhiều cổ phần như thế cho Semin thì đứng ngồi không yên, chạy tới trách mắng Hyomin quá hồ đồ.
Hyo-min trực tiếp cảnh cáo em gái không được bắt nạt Se-min thêm một lần nào nữa. Bởi vì từ giờ phút này trở đi cô ấy chính là chủ nhân của căn nhà này, mọi kế hoạch đều đã được Se-min tính toán kỹ lưỡng, cô muốn cho gia đình bọn họ đến một đồng một cắc cũng không còn. Se-min đề xuất mua lại 51% cổ phần của công ty con ở nước ngoài để chuẩn bị cho dự án đưa tập đoàn tiến vào thị trường Mỹ, còn về phần quỹ thu mua thì Se-min nói cô sẽ tự giải quyết. Hyo-min sau khi nghe xong thì đã chắc chắn rằng lần này mình đã có được một mối lời lớn, chứ không hề biết bản thân đã rơi vào tay của Se-min. Hôm sau, chủ tịch từ miệng của bảo mẫu biết được chuyện Jennie chính là Se-min năm đó. Khi Se-min đang suy tính các bước tiếp theo cho kế hoạch thì đột nhiên nhận được tin nhắn từ bảo mẫu. Bà ấy cầu xin cô hãy tha thứ cho mình và nói rằng bà ấy đã rời khỏi nhà họ Kang rồi. Jennie nhận ra rằng có lẽ bí mật đã bị bại lộ. Cô liền vội vã giấu tài liệu của mình đi, cho đến khi cô chuẩn bị rời đi thì bị chủ tịch bắt gặp. Chủ tịch cố tình thăm dò xem hiện tại cô đã biết được bao nhiêu chuyện rồi. Nhưng đối mặt với diễn xuất của cô, nhìn dáng vẻ bình tĩnh này, ông cũng đoán được rằng chắc chắn cô đã được bảo mẫu báo tin. Vì vậy, ông cố tình hỏi han tìm hiểu sâu hơn về quá khứ của cô, nhưng bất kể ông có cố gắng thăm dò đến mức nào thì cũng không tìm thấy bất kỳ sự liên quan nào của Jennie và Se-min. Để ngăn chủ tịch tiếp tục tra hỏi mình, Se-min giả vờ làm rơi táo xuống đất sau đó rời đi. Lúc này phu nhân và Jimin cũng trở về nhà, Jimin bèn sai cô đi pha cà phê cho mình. Nhưng Jennie cũng không chịu kém cạnh nói Jimin không có tay sao, đồng thời cũng nhắc nhở đối phương đừng quên hiện tại nữ chủ nhân là mình. Jimin ôm hận cố tình dùng chân ngáng Jennie ngã xuống, sau đó còn châm chọc cô có đi đứng cũng không vững. Jennie cũng đáp trả bảo Jimin hãy bảo quản cho tốt cái chân chó của mình, không chừng có ngày sẽ bị người ta phế đi mất. Chủ tịch lúc này đang suy nghĩ gì đó, đồng thời ông ta cũng nhớ lại chuyện mà mình đã làm với mẹ của Se-min 25 năm trước. Lúc này ông ta nhận ra dường như Se-min chính là con gái mình. Thế nên ông ta quyết định không vạch trần thân phận của cô, nhưng bất luận thế nào ông cũng phải để cho cô và Hyo-min ly hôn rồi đuổi cô ra khỏi nhà. Ngày hôm sau, trên bàn ăn Jimin lại cố tình dùng chân cản trở Jennie, nhưng lần này cô ta không may mắn như trước. Jennie đã đề phòng từ lâu và cố tình làm đổ súp lên chân cô ta. Jimin bị sỉ nhục nên không nuốt nổi, cục tức hất một ly rượu vang lên mặt của Jennie. Hyo-min nhìn thấy Jennie bị bắt nạt bèn thẳng tay tát em gái một cái, còn cảnh cáo cô ta nên biết lễ nghĩa với chị dâu. Nói xong định đưa tay lên giáo huấn tiếp thì bị Jae-jung ngăn lại. Một bữa ăn êm đềm cứ như vậy mà bị phá hỏng. Chủ tịch Kang hỏi Jae-jung có biết chuyện Se-min vẫn còn sống hay không. Jae-jung buồn bã nói không phải Se-min đã chết từ 8 năm trước rồi sao, nhưng lúc này chủ tịch lại nói cô ấy còn sống. Jae-jung đi tìm Jennie nói chuyện, kể lại chuyện lúc nãy. Chủ tịch hỏi anh đã gặp Se-min chưa. Jennie hỏi vặn ngược lại tại sao anh lại đem chuyện này nói với cô. Jae-jung không ngần ngại nói cô chính là Se-min, bởi vì bản thân anh ta vẫn còn lưu lại rất nhiều ảnh và video của Se-min. Jae-jung cảnh cáo cô nếu như vẫn tiếp tục muốn làm tổn thương người trong gia đình họ Kang thì anh ta sẽ phơi bày danh tính thật của cô. Ngày hôm sau, Se-min lặng lẽ lẻn vào phòng Jae-jung tìm tư liệu. Khi cô mở máy tính của Jae-jung ra thì lập tức nhìn thấy đoạn video 8 năm trước của mình. Đây là video cô đi chơi cùng Jae-jung lúc đó. Ngay khi cô chuẩn bị xóa bỏ đi bằng chứng thì chủ tịch đột nhiên xông vào. Ông ta trực tiếp chỉ ra cô chính là Se-min. Thấy mọi chuyện đã bại lộ, Jennie cũng thoải mái thừa nhận mình chính là Jeon Se-min mà họ đã từng hãm hại tan cửa nát nhà trước kia. Không phải như vậy đâu, Se-min, ta không hề muốn làm hại cô, ta chỉ... Nếu ông không làm vậy thì mau tránh ra, giờ chỉ cần nhìn thấy gương mặt của ông thôi tôi cũng thấy buồn nôn. Buông tôi ra. Chủ tịch chạy theo muốn nói cho Se-min biết sự thật rằng cô chính là con gái mình, nhưng ngay khi hai người đang lôi kéo nhau ở cầu thang, Se-min quay người không may khiến cho chủ tịch hẫng chân lăn xuống cầu thang. Se-min nhìn chủ tịch nằm im bất động, nhất thời cũng bị dọa cho choáng váng. Cô bỏ lại chủ tịch đang nằm bất tỉnh chạy khỏi biệt thự. Bây giờ cô phải thật bình tĩnh tạo ra bằng chứng ngoại phạm cho mình. Nhưng không may lúc này Jimin về nhà và nhìn thấy Se-min đang lên taxi, gương mặt cô thì đang lơ mơ như người mất hồn. Jimin vào nhà chuẩn bị lên lầu thì nhìn thấy chủ tịch đang nằm ngất ở cầu thang. Một lúc sau, Se-min nhận được điện thoại của Hyo-min, nói cho cô biết tin chủ tịch gặp chuyện rồi dặn cô ở yên trong nhà đừng đi ra ngoài. Các bác sĩ nói với họ rằng chủ tịch đã thoát khỏi cơn nguy hiểm, chờ qua một thời gian nữa là có thể chuyển đến phòng bệnh bình thường. Jimin nói với Baek Seo-won chuyện cô ta đã nhìn thấy Se-min khi trên đường trở về nhà. Sau đó cô suy đoán chuyện chủ tịch bị ngã liệu có phải có liên quan đến Se-min hay không, nhưng phu nhân không tin Se-min là loại người nhìn thấy chủ tịch bất tỉnh mà không cứu. Bà trách mắng con gái đừng vì căm ghét Se-min mà nói chuyện không đâu, nhưng Jimin lại chắc chắn với mẹ mình rằng nhìn thấy Se-min trong trạng thái hoảng loạn rời đi. Nghe xong điều này, phu nhân cũng bắt đầu có chút nghi ngờ. Khi Jae-jun về nhà mở máy tính ra, nhìn thấy đoạn video của mình và Se-min 8 năm trước đang chạy dở, nên anh đoán chắc chuyện chủ tịch gặp nạn là do Se-min gây ra. Jae-jun hỏi Se-min có phải người đã mở máy tính của anh ra xem không, vì người có thể mở được máy tính đó chỉ có anh và cô, mật khẩu được cài đặt là sinh nhật theo âm lịch của họ. Se-min có chết cũng không chịu thừa nhận, còn nói Jae-jun làm vậy là phản bội lại Jimin. Jae-jun nói với cô chuyện lần này anh sẽ coi như chưa biết gì hết, để chuộc lại lỗi lầm năm đó anh đã vứt bỏ mẹ con cô. Se-min vừa vào bệnh viện thì Jimin đã ngay lập tức chạy lên chất vấn cô, lúc đó lái xe ra ngoài là đi đâu. Se-min nói rằng mình đi tới một cửa hàng để học nấu ăn vào buổi chiều. Jimin thì đời nào lại tin lời cô nói. Hyo-min đứng một bên không nghe nổi nữa, liền kêu em gái mau câm miệng lại, đừng đụng tí là vu oan cho Se-min. Phu nhân bảo tất cả mọi người hãy trở về nghỉ ngơi.
rồi cố ý để Semin ở lại chăm sóc chủ tịch, đến khi cả nhà họ Kang đều về hết Semin mới bộc lộ ra những uất ức bao năm của mình. Cô chỉ muốn sống một cuộc sống đơn giản bình dị cùng cha mẹ, tại sao họ lại cứ không tha cho cô? Tại ông mà gia đình tôi mới tan cửa nát nhà. Lúc này Nam Jun đẩy cửa tiến vào, anh muốn đưa cô rời khỏi địa ngục này. Nhưng thù của cha mẹ cô còn chưa báo, nhất định sẽ không rời khỏi nhà họ Kang, mà Hyo Min từ đâu cũng đi vào. Nhìn thấy Nam Jun đang ở trong, Semin tùy cơ ứng biến tát Nam Jun một cái, nói anh ta lấy lý do thăm bệnh rồi tới với ý đồ xấu. Nam Jun cũng nhanh chóng phối hợp diễn xuất cùng cô. Hyo Min cảnh cáo nếu lần sau Nam Jun còn dám đến gần vợ mình thì hắn sẽ nhổ răng của anh. Jimin về nhà vô tình phát hiện trên sàn có một chiếc cúc áo. Cô ta chợt nhận ra hình dáng của nó vô cùng quen thuộc, vì vậy cô chạy tới phòng Semin thử tìm kiếm. Quả nhiên cúc áo kia giống hệt với cái cúc áo của Semin. Cô lập tức gọi điện cho Hyo Min, nói rằng cha không phải vô ý ngã cầu thang mà là bị đẩy ngã có chủ ý. Em đang nói cái quái gì thế? Em tìm thấy bằng chứng rồi, khi cha gặp chuyện, Jenny đã ở nhà đó. Nhưng Hyo Min không hề nghe lời em gái, còn cảnh cáo cô sau này đừng có mà nói bậy. Sau khi nghe cuộc nói chuyện của hai anh em, Semin biết rằng chỉ cần còn con át chủ bài là Hyo Min trong tay, cô tuyệt đối sẽ không có vấn đề gì. Ji Jun đứng ra giúp Semin giải vây, anh giải thích rằng khi làm việc nhà bị rơi một cái nút áo là chuyện bình thường. Jimin tức giận chỉ trích Ji Jun lúc nào cũng đứng ra bênh vực Semin, rốt cuộc có phải do anh vẫn chưa quên được người cũ đúng không? Jae Jun nhìn Jimin chua ngoa trước mặt, hoài nghi rằng trước kia rốt cuộc có phải não bị uống nước hay không mà lại đồng ý lấy người phụ nữ này. Ngày hôm sau Jae Jun tìm gặp Semin, anh nhắc nhở cô Jimin đã bắt đầu nghi ngờ rồi và anh chỉ giúp cô một lần này thôi. Lần sau cô phải tự biết mà cẩn trọng, mà cảnh tượng này đã bị Baek Seo Won chứng kiến hết. Ông ta nhanh chóng đem mọi chuyện báo cáo cho Jimin. Jimin nghe xong thì điên cuồng lao ra khỏi bệnh viện, cô ta không thể chấp nhận được chuyện chồng mình trong lòng có người khác, cô ta trực tiếp tới văn phòng của Jae Jun đập phá. Sau một hồi cô ta phát hiện ra rất nhiều ảnh, thì ra đó là ảnh của Jae Jun với Semin chụp cùng nhau lúc trước. Nhìn từng tấm ảnh trên bàn, trái tim Jimin gần như tan nát. Cô cũng càng kiên định rằng Jenny chính là Semin, giống nhất chính là đôi mắt vô tội của cô. Từ nhỏ đến lớn chỉ cần Semin bị bắt nạt cô đều sẽ giương đôi mắt đó ra nhìn. Jimin ném tập ảnh vào mặt Jae Jun, còn chửi rủa Jae Jun và Jenny không biết xấu hổ. Sau đó trực tiếp vạch trần Jenny chính là Semin đã chết, đến căn nhà này để trả thù. Jae Jun mắng cô rốt cuộc có phải hôm nay cô quên dùng thuốc rồi không? Lúc này phu nhân đi tới khuyên Jimin đừng tiếp tục nói bậy nữa, rồi kéo Jimin rời đi. Đêm đó Semin cố tình nói rằng mình cảm thấy không khỏe, vì thế lén tới phòng của Hyo Min vào đêm đó, hai người cùng nhau uống rượu dưới ánh nến. Đây cũng chính là đêm đầu tiên của hai người từ sau khi kết hôn, mà cũng nằm trong kế hoạch của Semin. Cô muốn dùng chuyện này để tiến đến bước tiếp theo trong kế hoạch. Ngày hôm sau, phu nhân chạy vào gọi Semin dậy nấu đồ ăn sáng, vừa mở cửa đã thấy 2 ly rượu vang đỏ trên bàn. Rồi tiếp theo là cảnh tượng Semin cùng Hyo Min đang cùng nhau nằm trên giường. Phu nhân tức giận đến mức nghiến răng nghiến lợi, trực tiếp đem một chậu nước lạnh đổ lên mặt cô, còn mắng cô không biết liêm sỉ. Thấy Semin vẫn im lặng, phu nhân càng thêm tức giận, kêu Jimin bưng tới thêm một chậu nước lạnh nữa. Lần này Hyo Min không nhìn nổi nữa, liền đuổi mẹ và em gái ra khỏi phòng. Jimin chỉ trích Semin là đồ khốn nạn, cố ý sử dụng thủ đoạn ti tiện để quyến rũ anh trai mình. Semin không chịu thua, hỏi ngược lại đối phương tại sao cô không thể ngủ chung phòng với Hyo Min. Quá tức giận, Jimin định bưng cốc cà phê hất lên mặt Semin. Semin nói nếu em chồng dám làm vậy thì nguyên nồi lẩu này cũng sẽ bay vào mặt cô. Cuối cùng Jimin chỉ đành nuốt cục tức mà thôi. Vào buổi tối, Semin tới bệnh viện chăm sóc chủ tịch theo yêu cầu của phu nhân. Nhìn chủ tịch nằm hôn mê bất tỉnh, Semin cố tình ghé vào tai báo tin tốt cho chủ tịch rằng mình và Hyo Min đã ngủ chung. Cô muốn khiến cho ông phải nếm trải mùi vị giống cô. Lúc này chủ tịch đột nhiên mở mắt rồi đưa tay lên bóp chặt cổ của cô. Semin sợ hãi tới mức tay chân luống cuống. Cuối cùng dùng sức lực của bản thân mới có thể thoát khỏi tay chủ tịch. Ngay khi cô còn chưa hoàn hồn, đột nhiên một bàn tay xuất hiện phía đằng sau. Hóa ra là phu nhân. Bà hỏi cô tại sao phải la hét lớn như thế. Semin quay ra nhìn thấy chủ tịch vẫn nằm im trên giường bệnh. Hiện giờ cô cũng không biết rốt cuộc có chuyện gì vừa xảy ra nữa. Tối đó Suji tới nhà họ Kang nhìn thấy ảnh cưới của Hyo Min và Semin, trái tim của cô đau đớn vô cùng. Tức giận cầm lấy tấm ảnh rồi xé nó ra. Nhìn thấy cảnh này cũng khiến cho Semin khó chịu. Cô muốn đuổi Suji ra khỏi phòng mình, nhưng Suji cảnh cáo Semin đừng vội đắc ý, còn đổ lỗi nếu không phải do cô thì con của mình và Hyo Min sẽ được sinh ra trong căn phòng này. Nghe thấy vậy, phu nhân cũng lập tức chạy tới hưởng ứng, rồi nói Semin mới là người nên rời đi. Semin thật sự quá lười để tranh cãi với loại người này, bởi lẽ cô chẳng ham hố gì vài ba cái vị trí này, mục đích của cô chỉ là để trả thù mà thôi. Để châm ngòi cho mối quan hệ của Sung Min và Hyo Min, Semin tìm gặp Sung Min rồi cố tình kể chuyện Hyo Min từng nói. Sung Min không có một người bạn nào, chủ yếu là vì từ nhỏ hay bị cha đánh đập dẫn đến rối loạn tâm thần, còn nói rằng bản thân cô cũng là một người đáng thương nên rất muốn cùng anh làm bạn. Chắc anh phải mạnh mẽ lắm mới có thể vượt qua được. Biết Hyo Min nói xấu sau lưng mình như vậy, Sung Min cay cú tới mức nghiến răng nghiến lợi. Semin thấy bên này kế hoạch có vẻ thuận lợi, tiếp tục nghĩ kế châm ngòi xích mích giữa Hyo Min và chủ tịch. Cô nói với Hyo Min hình như chủ tịch đã bí mật chuyển một khoản tiền lớn cho bồ nhí Giang Hee, hơn nữa còn chia cổ phần tập đoàn cho cô ta. Hyo Min nghe xong vô cùng khó chịu. Semin an ủi anh đừng quá lo lắng vì chắc chắn mọi người sẽ đứng về phía anh thôi. Khi hai người đang chuẩn bị hôn nhau,
Suji từ đâu xông vào chứng kiến hết tất cả. Cô đưa cho Hyo-min hình ảnh Semin và Sung-min đang nói chuyện riêng với nhau và nói rằng mình đã cho người theo dõi Semin từ lâu mới bắt được. Hyo-min cảnh cáo Suji đừng có làm ra mấy loại chuyện đáng xấu hổ này nữa. Semin cũng quay ra chất vấn Suji làm vậy là có mục đích gì. Bởi vì ngay từ đầu Semin không hề muốn đấu cùng Suji. Suji liền nói rằng cô sẽ hủy hoại Semin. Hyo-min chạy tới tìm em trai rồi dạy dỗ một trận. Sau đó hỏi em mình có việc gì mà phải đi tới công viên nói chuyện cùng Semin. Sung-min vừa nghe xong thì bật cười. Rốt cuộc Hyo-min là loại người gì mà đến vợ mình cũng cho người theo dõi. Sau đó hai người dùng những lời lẽ cay nghiệt nói về nhau. Vậy là tình anh em tốt đẹp của họ đã bị Semin phá vỡ. Ngày hôm sau phu nhân nói với Hyo-min rằng chủ tịch không chỉ mua nhà cho Giang Hee mà còn cho cô ta cả cổ phần trong tập đoàn. Hyo-min lúc này càng lo lắng tài sản của mình có thể bị cướp mất. Phu nhân suy đoán có khi chủ tịch đã sớm lập di chúc rồi. Phu nhân cũng đề xuất một là làm hai là không, nên đưa chủ tịch đang hôn mê trực tiếp tống vào bệnh viện tâm thần. Hyo-min nghe xong thì cũng ngầm đồng ý với ý kiến của mẹ, mà chủ tịch lúc này nghe được chuyện con trai lẫn vợ muốn tống mình đi, thân thể bèn vì tức giận mà co giật không ngừng. Để trả thù tên cặn bã tàn nhẫn này, người phụ nữ từ một giáo viên mầm non vươn lên trở thành giám đốc điều hành của tập đoàn vì muốn tự tay phá hủy người đàn ông vứt bỏ mình. Suji cũng đổ hết mọi lỗi lầm cho Semin. Cô ấy đến nhà họ Kang rồi cố tình gây chuyện với Semin. Semin nhìn thấy đối phương cứ gào thét gây chuyện, chốc lát cảm thấy bất ngờ. Đến khi phu nhân cùng Jimin chạy tới thì Suji lại ngồi bệt trên mặt đất. Suji ngậm máu phun người nói với mọi người rằng Semin đẩy cô, đã vậy còn đe dọa sẽ giết đứa bé trong bụng cô nữa. Semin không thể tin được cô ta lại dám nói như vậy. Sau đó phu nhân đề nghị đưa Suji đến bệnh viện để kiểm tra. Thế nhưng Suji từ chối và nói rằng ở nhà mình đã có bác sĩ riêng. Trước khi đi cô ta còn cố tình cảnh cáo Semin, nếu như đứa bé có bất kỳ mệnh hệ gì thì sẽ xé xác Semin thành từng mảnh. Phu nhân lúc này cũng chêm thêm vào, nếu như cháu bà có mệnh hệ gì thì bà sẽ tuyệt đối không tha cho cô. Semin thật khó có thể phân biệt được bộ mặt đạo đức giả của những con người này. Vì vậy để tránh những chuyện thế này tiếp diễn trong tương lai, cô đã làm giả một giấy khám sức khỏe là mình mang thai, sau đó cố ý để Hyo-min nhìn thấy. Hyo-min sau khi biết Semin có thai thì vội vàng chạy đi báo tin tốt cho mẹ, nhưng phu nhân không những không vui lại còn bắt Semin hãy đi phá bỏ đứa bé, nhưng Semin từ chối. Cô còn chất vấn phu nhân có bà nội nào lại muốn bỏ đi đứa cháu của mình như bà không. Phu nhân lại nói mình chỉ có một mình đứa bé trong bụng Suji. Nghe xong điều này Semin thật sự rất tức giận. Về nhà Suji mách với mẹ mình rằng Semin đã đẩy ngã cô. Nghe thấy con gái bị bắt nạt bà ta nhanh chóng chạy tới nhà họ Kang tìm Semin. Không nói không rằng trực tiếp tát cô một bạt tai, còn nói cô đẩy Suji xuống như vậy nhất định là vì muốn Suji sẩy thai. Semin liền nói cô cũng là một người mẹ, làm sao cô có thể tàn nhẫn như vậy được. Kang phu nhân nghe xong thì bắt đầu thấy không ổn. Lúc này chủ tịch Hyun cũng quay lại chất vấn phu nhân tại sao lại giấu bà. Kang phu nhân liền giải thích người làm Semin có thai cũng đâu phải bà chẳng thể nào ngăn cản được. Sau đó còn khẳng định sẽ không để đứa bé trong bụng Semin được sinh ra. Chủ tịch Hyun không chịu nổi nữa tức giận rời đi. Để có thể đánh bại Semin và nhanh chóng được Hyo-min đưa về làm vợ, ngày hôm sau Suji chạy tới giả vờ lấy lý do thăm mẹ chồng tương lai. Nhưng lý do thật chính là muốn ra tay với Semin. Cô cố tình đổ nước trà xuống đất, sau đó lại thả chiếc ly cho rơi vỡ, muốn làm giả hiện trường cảnh Semin muốn hại chết con mình. Tất cả đều vì mục đích đuổi Semin đi. Thật ra Suji đã mất con cách đây 2 tháng. Bây giờ trong bụng cô chỉ là một đống băng gạc. Phu nhân vừa chạy tới thì Soji liền giả vờ là mình bị Semin hạ thuốc. Đến lúc này Semin mới hiểu ra ý muốn thật sự của Suji. Chủ tịch Hyun biết con gái đã được đưa vào bệnh viện, liền đổ hết mọi trách nhiệm lên người phu nhân. Nếu như con gái bà có bất kỳ mệnh hệ gì, bà sẽ để cả tập đoàn nhà họ Kang chôn theo. Sau đó bà yêu cầu phu nhân nhanh chóng để Suji và Hyo-min kết hôn. Địa điểm tổ chức và chi phí đều là do họ sắp xếp hết. Suji đi đến bệnh viện nghĩ rằng hiện giờ vẫn chưa phải là lúc để lộ ra việc mình đã mất đứa con này. Vì nếu như mất đứa bé rồi cô sẽ không còn cơ hội nào bước vào nhà họ Kang nữa. Cô đứng trước cửa bệnh viện đợi Hyo-min, sau đó khóc lóc kể nể với anh ta, nếu như con cô có bất kỳ mệnh hệ gì, vậy thì cô cũng sẽ đem theo con của Semin chôn theo cùng. Phu nhân vì muốn bám lấy chủ tịch Hyun, liền cố ý muốn trao đổi thương lượng với Hyo-min. Nhưng Hyo-min nói rằng bây giờ gia đình họ không được bỏ lỡ Jenny, nếu như Suji thật sự sảy thai, đối với họ cũng coi như là một chuyện tốt. Phu nhân trách móc Hyo-min đừng có hồ đồ, nếu chủ tịch Hyun ngừng hợp tác thì tập đoàn nhà họ sẽ phá sản. Hyo-min tỏ vẻ chẳng có gì phải sợ, bởi vì Jenny đang có trong tay 500 triệu đô cơ mà. Phu nhân nghe xong thì cũng đồng ý vứt bỏ quân cờ Suji này đi. Cuộc trò chuyện của hai mẹ con họ đều bị Semin ở bên ngoài nghe thấy hết. Ngày hôm sau Suji lén lút đi vào phòng của Semin, lấy những đồ mỹ phẩm mà Semin đã dùng, trên đó có dấu vân tay của cô. Cô ta nghi ngờ Jenny chính là Semin đã chết 8 năm trước, nên đem những thứ đó đi xét nghiệm, còn nhờ bọn họ nhất định phải tìm ra thân phận thật sự của Jenny. Suji nói với mẹ mình cách thức nấu ăn của Jenny cho thấy cô là một người Hàn gốc, chỉ cần có được kết quả thẩm định dấu vân tay thì họ có thể hoàn toàn hạ gục Jenny. Người đàn ông này yêu thương con gái suốt 8 năm trời, nhưng giờ đây lại phát hiện đó không phải con ruột, mà là của anh hàng xóm. Vừa nhìn cũng có thể tưởng tượng ra anh ta đau khổ tới mức nào. Jae-jun tới bệnh viện làm giám định quan hệ cha con. Bác sĩ chắc chắn nói anh và con gái chẳng có tí quan hệ huyết thống nào cả. Jae-jun đi tới trường tiểu học nhìn Jae-ji từ xa.
Nghe con bé khoe khoang gia đình hạnh phúc của mình cho bạn bè, trong lòng anh lại càng đau đớn gục ngã. Anh cứ thế đi bộ trong công viên mà không có đích đến, bây giờ anh không biết nên phải về nhà nói chuyện với Jimin như thế nào. Đang đi thì gặp Semin ngồi trong công viên. Jae-jun lúc này khóc lóc hỏi cô rốt cuộc có phải là Semin thật hay không. Semin cũng đáp lại và nói rằng Semin đó đã chết từ 8 năm trước, đồng thời mang theo luôn cả đứa con của họ. Jae-jun nghe đến đây thì bỗng giật mình. Anh hỏi Semin rốt cuộc năm đó đã có chuyện gì xảy ra. Semin nói rằng một kẻ đã quên đi hẹn ước của hai người. Giữa lúc cô khó khăn đi cưới con gái nhà tài phiệt thì bây giờ có tư cách gì mà hỏi cô chuyện đó. Semin lặng lẽ đứng dậy rồi để lại chiếc nhẫn đính hôn của hai người bọn họ. Cô muốn triệt để cắt đứt quan hệ với người đàn ông này. Jae-jun nhìn chiếc nhẫn một mình quỳ ở đó khóc lớn. Semin sau đó trở về căn phòng bí mật của mình. Đàn ông chỉ làm ảnh hưởng đến tốc độ trả thù của cô ấy. Cô muốn làm tất cả mọi thứ để kết liễu bằng được nhà họ Kang. Ngày hôm sau, Jae-jun đến quán bar tìm Nam Jun, rồi chất vấn Nam Jun rốt cuộc đã giấu con của họ ở đâu. Năm đó Jae-jun từng tới bệnh viện thăm Semin khi cô sinh mổ. Đứa bé là con trai và đứa trẻ đã được đưa ra khỏi bệnh viện ngay sau khi sinh. Hơn nữa, y tá chăm sóc Semin năm đó chính là cô Hwa Jae-ong, cô ruột của Nam Jun. Thế nhưng cô Hwa Jae-ong có chết cũng không chịu thừa nhận, cũng phủ nhận việc trước kia mình từng là y tá chăm sóc cho Semin. Jae-jun cam đoan anh nhất định sẽ tìm ra sự thật năm đó. Khi trở về nhà, Jae-jun đem mọi chuyện nói cho Semin biết, kể cả những gì anh nghe được. Năm đó đứa bé là con trai, hơn nữa cũng không hề bị chết. Semin nghe xong thì vô cùng sốc, bởi vì cô nhớ rõ năm đó Nam Jun nói với cô đứa bé là con gái và đứa trẻ vừa sinh ra đã mất. Semin chắc chắn đây là những gì Nam Jun đã nói với cô từ 8 năm trước. Hơn nữa lúc đó cô Hwa Jae-ong cũng có mặt để tìm hiểu rõ ràng sự việc. Hôm sau, Semin đã đi tới nhà của cô Hwa Jae-ong để hỏi chuyện, nói rằng Jae-jun bảo con mình năm đó là con trai, nhưng cô Hwa Jae-ong vẫn kiên quyết nói đứa bé là con gái. Semin bây giờ rất rối bời, cô thực sự không biết nên tin lời của ai mới được. Sau khi Semin rời đi, cô Hwa Jae-ong liền gọi điện cho Nam Jun, nói về việc Semin đã tới hỏi thăm về đứa trẻ. Nam Jun bên này khuyên cô không nên cố chấp nữa, hãy trả lại đứa bé cho Semin, nhưng cô Hwa Jae-ong có tâm tư riêng, không muốn trả lại đứa trẻ. Tâm trạng vô cùng rối rắm cũng rất đau khổ. Khi trở về nhà, Semin liền hỏi Jae-jun, tại sao anh chắc chắn năm đó đứa bé là con trai. Jae-jun nói mình đã tới bệnh viện điều tra, chắc chắn 100% lời anh nói đều là sự thật, còn nói nhất định bên kia có ý đồ nên mới nói dối đứa bé là con gái, muốn giấu đi sự thật. Bây giờ Semin mới hiểu ra cô Hwa Jae-ong đã nói dối mình, vì vậy cô đến nhà tìm đối phương một lần nữa, chất vấn người kia có phải đang nói dối mình không, bởi vì Jae-jun chắc chắn đứa bé mà cô sinh là con trai, nhưng cô lại cứ một mực nói đứa bé là con gái. Hơn nữa con cô còn sống, tại sao năm đó lại nói dối là bé đã chết. Nói đến đây sắc mặt cô Hwa Jae-ong bắt đầu biến sắc, liên tục tìm kiếm lý do để biện minh. Semin cũng để ý đối phương có điểm không đúng, lôi cô đi tới bệnh viện để xét nghiệm quan hệ huyết thống với Eunho. Cô Hwa Jae-ong biết mình không còn cách nào chối cãi nữa, mặc dù rất không nỡ nhưng cô cũng không có quyền tước đi thiên chức làm mẹ của Semin, và nói cho Semin biết sự thật con trai Eunho hiện tại của mình chính là con trai của Semin. Biết được Eunho chính là con trai mình, cô liền chạy tới ôm lấy con trai òa khóc, còn nói với Eunho cô chính là mẹ của thằng bé. Nhưng con trai cô hiện tại hoàn toàn không chịu chấp nhận, cậu bé thoát ra khỏi vòng tay Semin chạy tới ôm cô Hwa Jae-ong. Cô Hwa Jae-ong cầu xin sự tha thứ của Semin hết lần này đến lần khác, nhưng Semin sẽ không bao giờ chấp nhận tha thứ cho họ, còn nhất định phải mang con trai đi. Hwa Jae-ong khóc lóc cầu xin cô chờ cho tâm trạng Eunho bình tĩnh lại một chút rồi hẵng mang thằng bé đi. Thân phận của Eunho bất ngờ được tiết lộ, quả thực cũng khó có thể chấp nhận được ngay. Jae-jun đợi Semin quay về thì vội vàng hỏi cô có tìm được con trai hay không. Semin bình tĩnh nói với Jae-jun rằng cô chưa hề tìm thấy đứa bé. Jae-jun nghe xong thì thất vọng rời đi. Nhìn bóng lưng của Jae-jun, Semin cảm thấy buồn nôn. Anh có tư cách gì mà đòi biết tung tích của con trai? Năm đó là anh lựa chọn vứt bỏ cô và con. Hiện tại Jae-jun cũng chỉ là một trong những đối tượng trả thù của cô mà thôi. Nam Jun nói với cô Hwa Jae-ong chuyện Suji đang đi giám định dấu vân tay của Semin. Sớm muộn gì cũng có ngày sự thật bị phơi bày, khuyên cô nên trả lại con cho Semin vì cô cũng là một người phụ nữ rất tội nghiệp. Cô Hwa Jae-ong cuối cùng cũng quyết tâm buông tay, nếu Eunho thực sự có thể mang cho Semin tia hy vọng thì hãy để cô ấy mang nó đi. Phía bên kia Sung Min vì để trả thù Jimin, hắn liền bắt Jae-jun tới, rồi chỉ trích anh đến nhà họ Kang làm con rể nhưng rốt cuộc vẫn chỉ là phế vật, bỏ lại bạn gái là người thực vật rồi đi cưới thiên kim tiểu thư. Hiện giờ nghĩ đến chuyện Jae-ji không phải con ruột của mình, nhưng mình vẫn phải ở trong căn nhà đó như một bao tải gánh nặng. Giờ đây nghe được giọng điệu mỉa mai của Sung Min, Jae-jun tức giận nắm lấy cổ áo của đối phương, nhưng cuối cùng vẫn dừng lại. Anh không thể phản bác lại những gì Sung Min nói, bởi vì những gì anh ta nói đều là sự thật. Nhưng hôm đó khi vào viện thăm chủ tịch, điều mà cô không bao giờ ngờ tới chính là mẹ cô năm đó cũng bị chủ tịch cưỡng hiếp. Chủ tịch Kang đem mọi chuyện năm đó nói cho Semin. Ông là cha ruột của cô nhưng Semin không bao giờ tin, mẹ mình sẽ không bao giờ chịu trao thân cho chủ tịch độc ác này. Liền tiến lên bịt miệng chủ tịch lại, mà cảnh tượng này vừa hay bị Jimin bước vào nhìn thấy. Cho rằng Semin định giết cha mình, cô ta nhanh chóng gọi điện cho anh trai rằng cô tận mắt chứng kiến Semin bịt mũi cha. Nhưng Hyo-min cũng đâu hề tin, vì để làm cho ra nhẽ chuyện này, Jimin bảo anh trai hãy mau chóng lắp đặt camera trong phòng bệnh.
Hyumin nhanh chóng gọi Baek Seo-won tới, rồi kêu anh ta hãy đi lắp đặt một chiếc camera trong phòng bệnh của chủ tịch, dùng cái này để chặn miệng của em gái cho nó bớt ngậm máu phun người. Semin nghi vấn chạy tới bệnh viện xét nghiệm ADN, mà kết quả cho thấy cô và chủ tịch thật sự có quan hệ cha con. Cô tức giận chạy đến phòng bệnh chuẩn bị đòi lại công bằng cho cha mẹ, nhưng lại phát hiện trong phòng trống rỗng. Semin nhanh chóng chạy đi tìm kiếm. Phu nhân nghe thấy động tĩnh cũng chạy ra, hai người cuối cùng tìm ra chủ tịch đang ở trong thư phòng. Lúc này ông đang kiểm tra tất cả sổ tiết kiệm của mình, nhưng phát hiện tiền trên đó đều đã bị phu nhân rút sạch. Ông không ngờ có một ngày mình lại bị con sư tử cái này chơi ngược. Phu nhân phát hiện trên điện thoại của chủ tịch có nhật ký cuộc gọi cho Giang Hy. Bà nhìn thấy xong thì vô cùng tức giận trách móc chồng mình, đã chẳng còn tí sức lực nào rồi mà vẫn còn nghĩ đến bồ nhí. Semin không đành lòng nhìn thấy chủ tịch bị sỉ nhục đành phải đẩy ông rời khỏi thư phòng, nhưng phu nhân vẫn không ngừng nhục mạ. Semin đưa chủ tịch quay lại phòng ngủ, sau đó đưa báo cáo giám định quan hệ cha con cho ông ta xem, rồi chất vấn chủ tịch năm đó rốt cuộc đã làm gì mẹ mình. Thì ra năm đó mẹ Semin là người giúp việc trong nhà của chủ tịch, ông ta vì ham mê sắc đẹp của mẹ cô mà nhẫn tâm cưỡng hiếp bà. Ông còn là con người không? Từ giờ trở đi ông nghe cho rõ lời tôi nói đây. Tôi chắc chắn sẽ khiến cho ông phải đau khổ suốt phần đời còn lại. Từ khi Jae-jun biết được chuyện Semin đã sinh con cho mình thì không hề từ bỏ ý định tìm con, vì đó chính là giọt máu duy nhất của anh ta hiện tại. Dù sao cũng phải tìm, vì vậy anh ta lại đến nhà Nam Jun tìm một lần nữa chất vấn cô Hoa Jae-ong đã giấu con trai mình ở đâu. Cô Hoa Jae-ong đuổi Jae-jun mau chóng rời khỏi nhà mình, nói mình chẳng biết tin tức gì của Semin cả. Jae-jun nói rằng anh ta không hề muốn biết về tin tức của Semin, mà anh ta chỉ muốn đi tìm con trai mà thôi. Cô Hoa Jae-ong nghe xong thì càng nổi giận với loại đàn ông vô lương tâm này. Năm đó biết được bạn gái trở thành người thực vật không nói không rằng trực tiếp vứt bỏ cô. Bây giờ biết được bạn gái sinh con còn muốn cướp đứa bé. Hoa Jae-ong liếc mắt một cái cũng không muốn nhìn thấy loại cặn bã này thêm nữa. Ở phía bên kia, Hyumin đang rất căng thẳng vì tình hình hiện tại của công ty. Anh ta đang rất mong muốn có được 500 triệu đô kia để cứu lấy gia nghiệp, nhưng lại không thể cố ý nhắc tới trước mặt Semin. Sung Bin cũng nói với phu nhân, nếu trong tuần này tập đoàn không thể giải quyết nợ nần vậy thì sẽ phải tuyên bố phá sản. Nếu như không muốn chuyện đó xảy ra thì biện pháp duy nhất bây giờ là tìm chủ tịch Hyun giúp đỡ. Chủ tịch Hyun đồng ý giúp đỡ tập đoàn nhà họ, nhưng điều kiện chính là Hyumin phải quỳ xuống xin lỗi Suji. Phu nhân đem chuyện này nói lại với con trai. Hyumin nghĩ tới tình hình hiện tại, miễn cưỡng đồng ý với yêu cầu của mẹ. Ngày hôm sau, Hyumin liền đi tới địa điểm gặp Suji, sau đó quỳ xuống cầu xin cô tha thứ. Suji thừa hiểu nếu không phải vì gia tộc Hyumin sẽ không để cô vào mắt. Hiện tại cho dù anh ta có quỳ gối trước mắt cô cũng chẳng thể thật sự tha thứ cho anh, mà cô không chỉ muốn Hyumin quỳ xuống trước mình, mà còn muốn triệt hạ cả Semin nữa. Vì vậy cô đến tìm Semin, cố ý lấy ra bản ghi âm mà Hyumin nói rằng đã hối hận, đưa cho Semin nghe. Sau khi cho Semin nghe xong còn hỏi bây giờ cô có cảm nhận thế nào. Semin nói rằng những thứ này thực ra chẳng hề có ý nghĩ gì cả. Suji cũng nói bây giờ Hyumin không còn quan trọng với cô nữa. Tất cả những gì cô muốn chính là bắt Semin phải trả lại món nợ cướp chồng, muốn nhìn thấy cô vác bụng bầu mà cút khỏi nhà họ Kang. Semin kiêu ngạo chắc chắn điều đó không bao giờ xảy ra. Để đảm bảo mọi thứ không đi chệch hướng, Semin gọi điện thoại cho chồng. Hyumin nghe thấy tiếng Semin khóc trong điện thoại thì cũng thầm đoán được vợ mình bị Suji ức hiếp. Anh an ủi Semin hãy cố gắng một chút và nói người mình yêu chỉ có mình cô. Semin cố gắng động viên Hyumin hãy cố gắng thêm một thời gian nữa, vì cô và con trong bụng chỉ có anh để dựa vào. Vì Hyumin đã làm đúng theo lời hứa nên hôm sau chủ tịch Hyun sẽ quyết định ký hợp đồng lại với tập đoàn nhà họ. Khi Semin đang chuẩn bị rời khỏi nhà, đột nhiên nhận được một cuộc gọi lạ. Đối phương hẹn cô ra gặp mặt, nói rằng kết quả điều tra dấu vân tay của cô ta đã có. Semin đến quán cà phê theo địa chỉ. Đối phương cho biết Suji nhờ hắn trích xuất dấu vân tay trên đồ trang điểm của cô, sau đó tìm được dấu vân tay của cô từ 8 năm trước, và kết quả cho thấy hoàn toàn khớp nhau. Lúc này Semin cũng thừa nhận danh tính của mình, vui vẻ nói ra mình chính là người đã chết năm đó. Đối phương cũng ra vẻ đã điều tra được một ít, cho nên mới không đưa kết quả cho Suji mà lén hẹn gặp cô. Người đàn ông nói rằng anh ta chỉ làm việc cho người khác bằng tiền, ai cho cũng đều giống nhau. Semin cũng biết rằng tiền là toàn năng và cô ấy sẵn sàng chi ra để có được điều mình muốn. Người đàn ông sau khi lấy được số tiền vừa ý sẽ tự mình tìm ra cách đối phó với Suji. Hôm nay phu nhân gọi chủ tịch Hyun và Suji tới nhà ăn cơm, nhưng không thông báo cho Jae-jun và Semin biết. Nhìn thấy cảnh tượng này, Sung Min cảm thấy như bản thân đã quay về bữa tối của 8 năm trước. Người một nhà vui vẻ hòa thuận họ như vậy mới đúng là một gia đình thực thụ. Khi Semin trở về nhà liền nghe thấy tiếng cười ha hả của mọi người. Cô cố tình bước ra chào hỏi mọi người, nhưng lại bị phu nhân nhắc nhở hãy nhanh chóng gói ghém đồ đạc rời đi. Cô ấy đã bị xóa tên khỏi nhà họ Kang. Jimin cũng muốn y như vậy. Semin hỏi Hyumin có phải thật sự như vậy không. Hyumin định đứng lên giải thích thì bị phu nhân ngăn lại, bởi vì ngày mai chính là ngày chủ tịch Hyun ký hợp đồng. Suji cũng nhắc nhở Hyumin nên biết chừng mực. Semin lại quay ra hỏi chủ tịch rằng thực sự muốn mình ra khỏi nhà sao. Chủ tịch cố gắng dặn ra vài tiếng như vẻ đồng ý. Cuối cùng cô cũng hiểu rồi, tất cả mọi người trong gia đình này đều xa lánh cô cũng chẳng thể làm gì nếu như không được họ chấp nhận. Sau đó Semin nói Hyumin đã đem căn nhà này đổi sang tên chủ là tên của cô, còn nếu như họ muốn ở nhờ như này cô cũng không ngại cho họ thuê bàn ăn và dùng bữa miễn phí.
Cô là một người hào phóng như vậy đấy, bọn họ giờ đây có đầy cả một bàn thức ăn cũng không ăn nổi nữa. Nhìn dáng vẻ chán ghét nhưng không thể làm gì được của họ, Semin vô cùng hài lòng. Tối đó cô phát hiện phu nhân đang nằm trong phòng ngủ, cô ấy lén lút quay lại phòng mình lấy điện thoại di động và bản ghi âm được giấu dưới ngăn kéo. Để nhắc nhở bà ta không quên đi tội lỗi của mình, cô thực hiện theo kế hoạch gọi điện thoại cho phu nhân. Cậu là ai? Tôi là Kim Baek Chun đây, tôi thừa biết cậu không phải là Kim Baek Chun, cậu rốt cuộc là ai? Nếu không tin ngày mai bà xem tin tức ắt sẽ biết. Lúc này Hyo Min đi về cảm thấy có chút kỳ quái, làm thế nào có thể có một giọng nói của một người đàn ông trong phòng của Semin được. May thay trước khi Hyo Min nhìn thấy Semin đã cất điện thoại đi rồi, đồng thời Hyo Min cũng nghe thấy tiếng kêu thất thanh của mẹ. Anh ta vội vàng chạy tới kiểm tra, phu nhân chỉ vào cửa sổ rồi nói Kim Baek Chun tới tìm bà đòi mạng. Hyo Min đi tới kéo cửa sổ ra nhìn thì phát hiện người kia là Jimin. Jimin nói mình vừa về đã nghe thấy mẹ hét lên, vì vậy cô chạy ra đóng cửa sổ lại. Phu nhân nói mình vừa nhận được một cuộc điện thoại của Kim Baek Chun, hắn ta đe dọa bà. Hyo Min gọi cho Sung Min hỏi rằng có phải do Nam Jun giả dạng Kim Baek Chun không, nhưng Sung Min nói rằng không phải bởi vì hiện tại Nam Jun đang ngồi trước mặt mình. Jimin tiến tới hỏi cha có phải Jenny đã đẩy ông xuống cầu thang không. Chủ tịch nói là không, còn nói Semin là con gái ruột của mình. Jimin lúc này bắt đầu tỏ ra khó chịu. Cha ruột đến cả con gái là ai cũng không nhận ra. Semin cũng đứng bên ngoài và nghe được cuộc nói chuyện đó. Sau khi chủ tịch được đưa trở lại phòng, phu nhân lại tìm ông trách móc. Bà trách ông năm đó chính mắt bà đã nhìn thấy ông cùng mẹ của Semin giằng co nhau một trận. Bà cũng biết chuyện Semin chính là con gái ruột của ông, quá căm hận nên bà đã cho người đâm chết mẹ của Semin. Chủ tịch lúc này tức giận đùng đùng nhưng cũng lực bất tòng tâm. Khi Semin bước vào nhìn thấy chủ tịch đang phát bệnh, cô vội vàng kêu phu nhân cùng nhau ấn người ông xuống và đưa ra gợi ý đưa ông tới bệnh viện tâm thần, nhưng lúc này phu nhân không đành lòng. Sau cùng vẫn là từ chối lời đề xuất của Semin. Semin nói với cô Hoa Jeong, điều làm cô cảm thấy khó giải quyết nhất bây giờ chính là làm thế nào để cho chủ tịch im miệng, nhưng vẫn không để ông ta chết vì ông ta vẫn còn giá trị lợi dụng. Khi trở về nhà, cô bước vào phòng của chủ tịch. Cô lấy ra báo cáo giám định quan hệ cha con cho ông ta xem, nói với ông ta rằng cô không phải con gái ông ta. Chủ tịch đọc báo cáo xong thì không thể chấp nhận được sự thật. Ông luôn nghĩ Semin là con gái ông cho nên mới không nói ra thân phận thật của cô. Semin nói rằng mẹ cô nói cô là con gái của ông tất cả đều là vì muốn cứu cô. Mẹ sợ gia đình các người sẽ giết cô cho nên mới lựa chọn như vậy. Sau khi nghe xong, chủ tịch tức giận tới mức nghiến răng nghiến lợi. Semin cũng thuận thế nhào lên túm tay bắt chủ tịch nắm chặt lấy áo cô. Semin lúc này chỉ ước sao ông ta xé toạc áo mình ra thì càng tốt, làm cho cô ấy càng tàn tạ càng tốt. Jenny, có chuyện gì với cô vậy? Mẹ, là cha. Mẹ chồng biết được chồng mình đã làm ra hành động cầm thú như vậy, tức giận dùng nắm đấm không ngừng đấm lên người ông, chỉ trích ông ta mất hết nhân tính, cầm thú đến cầm thú cũng không bằng. Chủ tịch cố gắng hết sức để giải thích nhưng phu nhân không hề tin, còn nói rằng đáng lẽ nên nghe Jenny đưa ông tới bệnh viện tâm thần. Sau khi xong chuyện, Semin gọi điện khóc lóc với Hyo Min, kể cho chồng nghe về hành vi không chính đáng của cha chồng. Hyo Min vừa nghe xong thì liền vô cùng hoảng hốt, lập tức hủy bỏ buổi tiệc với chủ tịch Hyun rồi chạy về nhà, còn nói dối rằng cha mình bệnh trở nặng cần phải tự mình trở về mới được. Suji muốn đuổi theo nhưng bị mẹ ngăn cản. Mẹ cô cho rằng Hyo Min sẽ không độc ác tới mức lấy bệnh tình của cha ra làm lý do đâu, còn nhắc nhở Suji nếu như Hyo Min có thật sự là nói dối thì cũng coi như là cô nên chết tâm với loại cặn bã này đi. Hyo Min sau khi nắm được rõ tình hình gọi cho Baek Seo Won lập tức sắp xếp bệnh viện tâm thần. Hôm nay anh ta sẽ đưa cha mình đi. Baek Seo Won đưa giấy thỏa thuận của bệnh viện cho phu nhân xem. Phu nhân tới nhìn cũng chẳng thèm trực tiếp ký tên. Đồng thời bà từ chối đưa ông ta đến bệnh viện, chỉ cần để nhân viên y tế đến đưa ông đi là được. Semin đã đi đến phòng của chủ tịch nói lời tạm biệt cuối cùng với ông ta. Cô ấy nói với ông người muốn tiễn ông đi không chỉ có một mình cô, còn có thêm sự trợ giúp của con trai và vợ hiền của ông nữa. Cô còn chắc chắn một khi ông rời đi sẽ không còn cơ hội trở lại nữa. Chủ tịch cố hết sức phản kháng nhưng giờ đây lực bất tòng tâm. Rất nhanh nhân viên y tế đem theo cáng đi tới nhà họ Kang. Khi bị bác sĩ đưa đi, chủ tịch thật sự không bằng lòng. Cuối cùng ông rời đi mà không có một thành viên trong gia đình nào đưa tiễn. Đứng nhìn bác sĩ đưa ông ta lên xe, Semin cũng coi như đã trừng phạt được một kẻ không bằng cầm thú. Hãy để ông ta sống quãng đời còn lại trong viện tâm thần đi. Sau khi chủ tịch bị đưa đi, Semin lại tiếp tục thực hiện một kế hoạch mới. Người tiếp theo cô muốn sờ gáy chính là Sung Min. Jimin tới gặp Sung Min rồi nói anh ta đừng tiếp tục uy hiếp mẹ con họ nữa. Sung Min là con nuôi nhà họ nhưng rốt cuộc lại đi gian díu với em. Khi vừa đụng vào Jimin đã giãy nảy lên. Sung Min nhận ra dường như mình đã khiến cho đối phương cảm thấy ghê tởm. Sung Min nói Jimin đừng nói tiếp nữa mà hãy về đi. Nhưng Jimin nhất quyết không chịu nghe. Cuối cùng hắn nhịn không nổi mà tát cô một cái. Jimin cũng không ngờ người kia lại đánh mình. Cô đứng dậy rời đi. Sung Min vội vã quỳ xuống xin lỗi nhưng trừ khi hắn ta chịu nhảy xuống lầu, bằng không cô sẽ không tha thứ. Tuy nhiên Sung Min tiếc mạng đời nào lại chịu nhảy. Bên này Semin đang cùng chồng đi mua sắm. Nếu không có những bất hạnh trước kia xảy ra có lẽ hai người này sẽ là một cặp vợ chồng hạnh phúc. Thời khắc này cô dường như đã quên đi mối thù hận khi trước. Dựa vào vai Hyo Min, không biết có phải do cô đã thật sự yêu Hyo Min hay không, nhưng sau cùng cô cũng tự thức tỉnh bản thân rồi không nghĩ tới nữa.
Suji vì không thể níu kéo Hyumin, không có nơi nào để trút giận, cô đem hết hận thù đổ lên người Semin. Cô chỉ trích tại sao Semin lại cướp đi người đàn ông của mình. Semin lúc này chẳng muốn để ý gì đến người phụ nữ điên khùng bên cạnh. Đột nhiên Suji giả vờ ngã xuống cầu thang. Semin vốn muốn tiến lên giúp đỡ nhưng lại bị đối phương đẩy ra. Jimin sau khi nghe tin Suji đã sảy thai thì nhanh nhảu đi mách lẻo với mẹ. Cô nghi ngờ chắc chắn cả cha và Suji đều bị Semin đẩy ngã. Bên này Semin cảm thấy có chút kỳ lạ. Hiện trường lúc đó đâu có tí dấu vết nào cho thấy là đối phương sảy thai. Sau khi về nhà, Suji gỡ bỏ hết đống băng gạc ra, cứ vậy thoát khỏi thân phận mang thai giả. Một kế mà có thể đạt được hai mục đích, quá hoàn hảo. Chủ tịch Hyun biết con gái đã sảy thai thì liền đe dọa bắt Hyumin mau chóng đuổi Semin đi, nếu không hợp đồng của bà với gia đình anh sẽ chấm dứt. Phu nhân ở nhà cũng đang chờ Semin về để hỏi tội. Khi cô về nhà, phu nhân liền bắt cô mau chóng thu dọn hành lý rồi cút đi, đồng thời lập tức ký vào đơn ly hôn. Semin nhìn khuôn mặt của mẹ chồng cô liền biết rằng bà ta giờ đây chắc chắn sẽ đuổi mình ra khỏi nhà. Sau đó Semin nhờ người dọn dẹp hành lý rời đi. Em trai út muốn giữ chân chị dâu nhưng bị phu nhân ngăn lại. Cậu nhóc bèn mắng mẹ sao có thể tàn nhẫn như vậy, không chỉ đưa cha vào bệnh viện tâm thần, còn muốn đuổi chị dâu ra khỏi nhà. Đến khi Hyumin về tới nhà thì Semin đã rời đi từ lâu. Anh uất ức gào lên hỏi tại sao mẹ đến cuối cùng vẫn không chịu chấp nhận Semin. Đã biết anh không thể sống thiếu cô ấy nhưng vẫn cố tình nhúng tay vào chuyện hôn nhân của con mình. Vì Semin không hề có tình cảm gì với đối phương, nên cho dù không ở nhà họ Kang cũng chẳng có vấn đề gì. Cô sẽ thực hiện một kế hoạch khác để có thể quay lại đó. Đêm đó Semin bí mật đi tới bệnh viện tâm thần. Nhân lúc chủ tịch đang ngủ say, cô dùng thuốc mê khiến ông ta ngất đi, sau đó dùng xe lăn đưa ông ta ra khỏi bệnh viện. Hyumin đến nhà Nam Jun tìm vợ nhưng tìm khắp các phòng đều không tìm thấy bóng dáng của cô. Anh ta điên cuồng bắt Nam Jun mau giao người. Không còn cách nào, mẹ Nam Jun chỉ đành gọi điện cho Semin. Semin nói nếu như muốn cô quay lại thì phu nhân phải đích thân xin lỗi mình, đồng thời cảnh cáo chồng không được làm khó gia đình Nam Jun. Lúc này chủ tịch tỉnh lại nhìn thấy Giang Hy đang ở bên. Giang Hy tự nhận rằng chính mình đã cho người cứu ông ra, còn muốn sau này sẽ chăm sóc cho ông thật tốt, vậy nên mong ông hãy để lại tài sản cho mình. Semin muốn cả nhà họ Kang tan cửa nát nhà nên đã nhờ cô Hoa Jae-ong trước hết chăm sóc con trai của mình thật tốt, vì bây giờ cuộc chiến mới chỉ bắt đầu. Ngày hôm sau, để có được số tài sản trong tay của Semin, phu nhân chạy đến nhà Nam Jun mong Semin hãy về nhà. Semin phản bác mình không phải con chó giữ cửa, không phải thích là đuổi vui là gọi về. Cô cũng nói với phu nhân mình sẽ bán căn biệt thự đó đi, rồi để bọn họ nếm trải cảm giác sống ngoài đường là như thế nào. Phu nhân cứ vậy mang theo cả bụng tức rời đi. Nhưng bà không ngờ rằng người chồng tự tay bà ký giấy cho vào bệnh viện tâm thần lại có thể một mình chạy về. Tất cả đều là do con hồ ly tinh Giang Hy kia làm đúng không? Chủ tịch không hề phủ nhận, còn nói đã gọi điện thoại cho bên công tố viên muốn đi đầu thú. Hyumin một lần nữa tìm gặp Semin xin cô hãy quay về bên mình. Nam Jun bức xúc chỉ trích cả nhà Hyumin đều không coi Semin ra gì, giờ anh ta lại muốn cô quay lại là muốn cô tiếp tục chịu khổ sao? Hyumin hứa hẹn điều như vậy sẽ không bao giờ xảy ra nữa. Chờ tới khi Hyumin đưa Semin về nhà thì chủ tịch đã xuất hiện trong nhà rồi. Hyumin tức giận trách móc tại sao ông lại có thể quay về đây. Chủ tịch định giải thích mình bị Semin gài bẫy, nhưng còn chưa kịp mở miệng Semin đã vội vàng tiến lên giả vờ quan tâm. Chủ tịch tức giận trực tiếp bóp cổ định giết cô, nhưng Hyumin đứng cạnh ngăn cản. Lúc này chủ tịch hỏi con trai anh có còn là đứa con trai mà ông yêu thương nhất nữa hay không. Hyumin nghe xong thì càng thêm nổi giận. Khi còn học trung học anh đã biết cha mình có bồ nhí bên ngoài, đã vậy tới giờ ông lại còn muốn ra tay với con dâu. Jimin vừa về đã chạy tới quan tâm cha. Chủ tịch lúc này cũng cầu xin con gái mau cứu mình. Ông không muốn lại bị đưa trở lại bệnh viện tâm thần nữa. Jimin cũng hỏi anh trai rõ ràng cha vẫn minh mẫn như vậy tại sao phải đưa vào bệnh viện tâm thần. Hyumin nhắc nhở em gái tự lo cho bản thân mình trước, đồng thời không quên nói rõ với cô đây là nhà của ai. Con trai út xông lên giữ cha lại còn không ngừng mong mọi người dừng tay. Nhưng một khi Hyumin đã hạ quyết tâm thì không ai thay đổi được. Jimin vừa khóc vừa xin lỗi cha vì cô cũng đã cố hết sức để cứu ông rồi. Chủ tịch giãy giụa bám lấy con trai muốn Hyumin hãy tha thứ cho mình, nhưng anh ta ngồi trên ghế sofa kiên quyết không dao động. Cuối cùng con út chạy tới quỳ xuống xin mẹ, mong mẹ đừng đưa cha đi. Nhưng phu nhân vẫn bình tĩnh nằm trên giường hai tai coi như không nghe thấy chuyện gì hết. Mặc dù chủ tịch không muốn đi nhưng cuối cùng vẫn bị những người khác cưỡng chế mang đi. Hai mẹ con Hyumin trong lòng vô cùng hận chủ tịch, vì từ đầu đến cuối ông đều hướng về Giang Hy. Phu nhân gọi điện đến cho bác sĩ của bệnh viện tâm thần, muốn họ cho ông ta dùng thuốc mạnh hơn một chút, cho dù ông ta không phải người tâm thần thì cũng biến ông ta thành tâm thần, tránh cho khi thoát ra được lại quay lại ám mình. Bác sĩ đã nhận được tiền từ phu nhân, cuối cùng thêm thuốc liều mạnh cho chủ tịch. Chủ tịch Kang tội nghiệp đến giờ vẫn còn ngây ngô chờ đợi vợ và con trai đến đón, nhưng không biết cả con trai và vợ đều muốn đẩy ông ta vào chỗ chết. Cuối cùng họ vẫn không nhận ra mình đều nằm trong lòng bàn tay của Semin. Cô chính là muốn để cho cả nhà tài phiệt bọn họ tan cửa nát nhà. Trong bữa cơm, Hyumin nói với mọi người rằng sau này Semin chính là người đứng đầu gia đình. Từ nay về sau Jimin phải gọi cô là chị dâu. Jimin ngang bướng thà không ăn cơm cũng không chịu gọi. Ngay lúc cô định rời đi, Hyumin bèn lên tiếng cảnh cáo. Nếu như cô không muốn ngủ ngoài đường thì từ hôm nay nên biết thân biết phận. Jae-jun cũng định đứng dậy rời đi thì Hyumin nói rằng sau khi Jimin gọi xong anh ta cũng phải gọi.
Cuối cùng Jimin cũng chỉ có thể bất đắc dĩ gọi Semin là chị dâu. Semin cũng ậm ừ cho qua ánh mắt chẳng thèm để ý. Ngày hôm sau Suji đến nhà họ Kang thăm phu nhân, lại phát hiện phu nhân đối với Semin rất khách khí. Jimin nói rằng bây giờ bọn họ đều là kẻ ăn bám, nếu như dám xúc phạm Semin thì ai cũng đều bị đuổi ra khỏi nhà. Suji an ủi phu nhân hãy cho cô một chút thời gian, cô nhất định sẽ nghĩ ra cách đem Hyumin trở lại. Suji đến tìm Hyumin mắng trừ anh tại sao lại trở thành con người như vậy. Những lời hứa trước kia anh ta vứt cho chó ăn hết rồi sao? Cô liên tiếp đánh lên người đối phương, không ngừng nhấn mạnh một lần nữa chính Semin đã giết con của họ. Hôm nay khi Jimin vừa quay quảng cáo xong chuẩn bị nghỉ ngơi thì phát hiện ra mọi người đều dùng ánh mắt khác nhìn cô. Cảm thấy có gì đó không ổn, cô vội giật máy tính để xem. Không ngờ hình ảnh vụng trộm của cô và Sungmin đã bị đưa lên mạng. Sungmin cũng vì thế mà bị đuổi khỏi vị trí công tố viên. Khi cha ruột Sungmin biết được chuyện con trai và Jimin vẫn qua lại cùng nhau, ông ta cảm thấy nếu như tiếp tục để lâu thì cuộc đời của Sungmin sẽ hoàn toàn bị hủy hoại. Nhưng con trai hết lần này đến lần khác cứ như bị ma nhập không chịu buông tay. Jimin đọc comment của mọi người trên mạng đâu đâu cũng là lời lẽ ác ý. Jimin muốn níu giữ lại chút hình ảnh của mình nhưng bị đạo diễn trực tiếp cúp máy. Lần này cô mới ý thức được bản thân thực sự toi đời rồi. Ji-jun vừa đọc được tin tức, theo phản xạ thủ phạm đầu tiên anh nghĩ tới chính là Semin, nhưng vì lợi ích riêng anh ta lựa chọn giả vờ như không biết gì. Bên này Hyumin đang không biết là kẻ nào đã tung ảnh Jimin lên mạng. Semin thuận nước đẩy thuyền nói với Hyumin rất có thể là do Sungmin làm, có thể là do hắn ta tự mình đạo diễn từ đầu đến cuối. Tối đó khi Semin chuẩn bị rời khỏi nhà, lại vừa lúc bị Jae-jun xuống lầu nhìn thấy. Jae-jun cứ vậy bám theo Semin nhưng anh ta không hề biết đây là cái bẫy do Semin tạo ra. Cô muốn tất cả mọi người nghĩ tin tức kia là do anh truyền ra. Semin cho người tới bắt chuyện với Jae-jun, cố gắng tỏ ra là bộ dạng quen biết để Baek Seo-won đứng từ xa nghĩ rằng bọn họ lén lút gặp mặt. Sungmin đến nói với Jimin đã tìm được người tung tin về họ, còn đưa cô xem video Jae-jun gặp nhà báo. Sau khi xem xong, Jimin điên cuồng chạy đi tìm chồng, chất vấn đối phương có phải chính anh đã đăng tin về mình hay không. Jae-jun giải thích rằng anh yêu cô hơn bất kỳ điều gì, làm sao anh có thể làm những điều đó. Jimin nói rằng có phải do trước kia cô đã lừa gạt anh nên bây giờ anh mới trả thù cô. Jae-jun cật lực giải thích cho vợ hiểu, thậm chí còn tiến tới ôm cô, nhưng bị Jimin đẩy ra. Bây giờ bất luận anh có giải thích như nào cô cũng không tin. Giờ đây đến Jimin cũng không biết được rốt cuộc mình yêu Sungmin hay Jae-jun nữa. Cô một mình chạy tới quán bar giải sầu. Cô Hoa Jae-ong vội vàng điện thoại báo tin cho Semin. Semin lập tức đem tin báo cho Sungmin. Đến khi Jae-jun vừa về nhà, cô lại nói cho anh biết Jimin và bồ nhí đang ở cùng nhau trong quán bar. Jae-jun tức tốc chạy tới quán bar, nhưng khi chạy tới nơi cô Hoa Jae-ong nói rằng họ đã đi rồi, Sungmin đưa theo Jimin bất tỉnh về nhà. Khi cô tỉnh dậy đã thấy Sungmin đang ở bên cạnh chăm sóc cho mình. Anh nói với cô mối quan hệ của họ không phải nói muốn cắt đứt là cắt đứt. Tức giận Jimin đứng dậy rời đi, nhưng khi cô định đi ra ngoài thì bị đối phương giữ lại. Anh ta không muốn cô rời xa mình, thậm chí còn quỳ xuống cầu xin. Nhưng Jimin đã quyết định rồi, dù thế nào cô cũng sẽ không đi cùng người đàn ông này nữa. Jimin mặt ủ rũ đi xuống tầng hầm, bất ngờ thay đã thấy Jae-jun đang ngồi trong xe đợi mình. Anh bình tĩnh thản nhiên đưa vợ về nhà. Lúc này Sungmin cũng chạy tới xin Jimin đừng rời đi. Jimin nhìn thoáng qua hai người đàn ông, cuối cùng lựa chọn cùng chồng đi về nhà. Jimin điên cuồng hét vào mặt Jae-jun. Biết rõ Jae-ji không phải con ruột, tại sao không rời đi mà chấp nhận như một kẻ ngốc vậy? Jae-jun nói rằng anh thật lòng yêu cô, cho dù xảy ra chuyện gì anh cũng không rời đi. Hôm sau Sungmin tới nhà họ Kang muốn đón Jimin đi cùng mình. Phu nhân chạy tới ngăn cản không được, còn bị hắn đẩy ngã. Nghe thấy tiếng động Semin chạy ra xem sao. Phu nhân nhanh chóng xin cô hãy cứu giúp. Thả tôi ra, mau thả ra. Kang Jimin, đi cùng tôi trước khi tôi điên lên. Cậu làm cái quái gì vậy hả? Nếu bà còn ngăn cản tôi không chắc mình sẽ làm ra chuyện gì đâu. Anh tỉnh táo lại đi Baek Sungmin. Bởi vì người phụ nữ này không còn yêu mình, người đàn ông này bèn định giết cô. Tình yêu của Sungmin đã đến mức biến thái tới mức này rồi. Nếu như thứ gì mà mình đã không có được vậy thì hắn ta thà hủy hoại nó còn hơn. Anh ta khởi động xe không chút do dự lái xe về phía Jimin. Vào thời điểm quan trọng, Semin hét lên nguy hiểm. Jae-jun cũng chạy tới kịp thời kéo vợ qua một bên. Sungmin cũng không dừng xe bèn lái xe rời đi. Jimin bị một cú vừa rồi dọa cho hồn bay phách lạc, trong miệng vẫn lẩm bẩm gì đó bất định. Sau khi rời đi, Sungmin đậu xe bên đường. Anh ta rơi nước mắt tự trách mình là một kẻ điên. Vì sao mình lại không bỏ được một người phụ nữ không yêu mình, đã vậy còn suýt nữa lái xe đâm vào cô ấy. Hyumin biết tin em gái gặp chuyện liền tức giận muốn đi giải quyết Sungmin. Phu nhân sợ rằng con trai sẽ làm điều gì đó ngu ngốc, vội vàng điện thoại báo tin cho bên kia mau chóng trốn đi. Nếu không chạy nhanh Hyumin sẽ giết cậu. Sungmin nhận được tin thì nhanh chóng chạy trốn. Hắn biết Hyumin lúc này đã mất đi lý trí. Quả nhiên Hyumin nổi giận đùng đùng đi tới nhà Sungmin. Nhưng đến nơi phát hiện người đã biến mất, không có chỗ phát tiết, anh ta giống như phát điên đem đồ đạc trong nhà Sungmin đập phá. Cơn thịnh nộ bùng nổ đến cùng cực. Semin ở một bên nhìn anh ta phát tiết. Cách tàn nhẫn nhất để đối xử với lũ người này chính là để họ cắn xé lẫn nhau. Sau khi Hyumin rời đi, Sungmin lén lút về nhà, nhìn thấy căn phòng bị đập vỡ, ngay cả bức ảnh chụp chung duy nhất với Hyumin cũng bị đập vỡ trên mặt đất. Nghĩ đến việc anh em như ruột thịt làm tổn thương lẫn nhau, tại sao chỉ có mình hắn là phải chịu nỗi nhục này?
cùng nhau bắn súng, cùng nhau lớn lên, cuối cùng kết cục vẫn là tương tàn. Hyo Min nói với trợ lý mau chóng đi tìm cho bằng được Sung Min. Tối đó thư ký dẫn người đợi sẵn trong nhà Sung Min chuẩn bị xử lý anh ta. Sung Min vừa đi tới cửa nhà liền nhận thấy có gì đó không đúng. Anh ta nhận thấy có một dấu vân tay trên cửa, biết rằng có người đợi mình trong nhà, vì thế vội vàng trốn đi. Hyo Min biết tin Sung Min lại chạy được, hắn nổi giận muốn thư ký mặc kệ dùng bất kỳ phương pháp nào cũng phải xử được tên kia. Phu nhân chất vấn Hyo Min tại sao lại muốn bắt Sung Min. Hyo Min đứng dậy nói rằng anh muốn giết hắn. Semin nhân cơ hội này muốn giúp Hyo Min một tay, còn nhờ Jae-jun lấy trộm điện thoại của Ji Min giúp mình, nói rằng muốn tìm cách đối phó tên Sung Min kia. Jae-jun nghe vậy thì không từ chối đưa điện thoại của vợ cho Semin, còn nhắc nhở cô phải cẩn thận. Sung Min có nhà mà không thể về, chỉ có thể trốn trong xe qua đêm. Lúc này hắn nhận được tin nhắn của Ji Min nói muốn đến gặp mặt. Sau khi đọc tin nhắn, Sung Min không chút suy nghĩ liền đi đến điểm hẹn. Cùng lúc đó Semin cũng lên đường. Hơn nữa cố ý nói cho Hyo Min rằng Sung Min và em gái anh sắp gặp nhau. Sung Min vui vẻ đi tới điểm hẹn. Qua cánh cửa thủy tinh nghĩ rằng đối phương là Ji Min, nhưng khi anh ta đẩy cửa ra lại phát hiện Semin đang ngồi đó. Không đợi anh ta phản ứng lại, thư ký cho người kéo Sung Min đi. Bọn họ đem Sung Min lột sạch đồ chuẩn bị chôn sống hắn. Người ta nói anh em cũng không qua ải mỹ nhân. Lời này hiện tại xem ra là đúng từng chữ. Sung Min chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, tình bạn, sự nghiệp và tình yêu đều rời bỏ anh ta. Sung Min mang theo bộ dạng thảm hại về nhà, ngâm nước mưa trong một thời gian dài làm cho anh ta run rẩy toàn thân lạnh toát, nhưng Sung Min vẫn chưa nhận thua. Hắn cho rằng mình và Hyo Min trước giờ trí thông minh đều khác nhau, để đối phó với người anh em kia hắn sớm đã có sự chuẩn bị. Sung Min sớm đã giấu đi những bằng chứng phạm tội của Hyo Min cũng như nhà họ Kang, hắn mang tài liệu ra xem xét, tất cả những thứ này đều là đồ hắn đã cất giữ suốt 10 năm. Tóm lại chẳng ai ngờ là Sung Min có nó. Ji Min sau khi xem xong video Sung Min bị chôn sống, nói với anh trai dù sao thì bọn họ cũng đã ở cạnh nhau 15 năm rồi, không nên ác độc như vậy. Hyo Min bày tỏ nếu lần này Sung Min không chết, kẻ chết sẽ là họ. Lần này Hyo Min đã hạ quyết tâm, anh nói em gái nếu như sợ thì hãy đưa cả nhà ra nước ngoài. Ji Min từ chối vì bây giờ cô không còn tin chồng mình nữa. Trở về, Ji Min nói Jae-jun hãy lấy con gái ra thề rằng tim anh hiện tại chỉ có cô và Jae-ji vĩnh viễn không nhớ gì về người cũ nữa. Ji Min thấy chồng lưỡng lự thì bắt đầu tức giận trách mắng, cuối cùng còn ra tay đánh anh một cái. Jae-jun dù uất ức nhưng vẫn phải xin lỗi vợ. Semin nhận được cuộc gọi từ người bí ẩn hôm trước ngay tại trong văn phòng. Cô còn cố ý ở trước mặt thư ký nói ra địa chỉ gặp mặt, sau đó vội vã đến quán cà phê. Lúc này cô cũng không phát hiện ra Suji đang ngồi trên tầng, cũng không nhận thấy có một chiếc máy nghe lén được cài đặt dưới gầm bàn. Hai người cứ trò chuyện như vậy, nội dung cuộc nói chuyện đều bị Suji nghe rõ ràng. Thư ký cũng theo một đường đi tới quán cà phê, người kia thề rằng đây sẽ là lần cuối cùng, sau này sẽ không bao giờ lấy thân phận cũ kia uy hiếp cô nữa, mà Semin cũng muốn mượn tay Hyo Min để trừ khử tên kia. Thế nhưng người kia quả là kẻ bỉ ổi, sau lưng cô đã liên thủ với Suji. Suji lên kế hoạch để hắn ta lắp đặt máy nghe lén dưới bàn, rồi ghi lại được đoạn chính cô đã thừa nhận mình là Semin đã chết. Semin chất vấn Suji tại sao cứ cắn cô mãi không buông, từ đầu tới cuối cô chưa từng muốn làm kẻ thù của Suji. Suji nói rằng nỗi đau mất con cả đời cô cũng không quên, tất cả là do Semin xuất hiện. Từ đó bi kịch của cuộc đời Suji mới bắt đầu. Semin nhắc nhở đối phương tới khi sự thật được phơi bày, hy vọng cô có đủ sự chuẩn bị để chịu đựng nó. Semin về nhà ngắm nhìn kiệt tác của mình, cho dù là con trai của kẻ thù hay kẻ thù cô ấy đều sẽ không tha, nhưng cô không biết nguy hiểm của mình cũng đã đến. Cô gái vì báo thù không tiếc mai danh ẩn tích 8 năm, cô đã phải chịu đựng sự sỉ nhục mà sống, tất cả đều là vì có thể báo thù. Nhưng khi kế hoạch sắp hoàn thành thì Suji từ đâu tìm đến. Suji đưa bản ghi âm cùng giấy thẩm định dấu vấn tay cho đối phương, sau đó lại lấy ra toàn bộ sơ yếu lý lịch của cô ra so sánh. Suji hỏi cô rốt cuộc năm đó tại sao cô thoát được khỏi vụ cháy. Đối với lời của người đối diện, Semin không hề quan tâm, bình tĩnh phủ nhận tất cả mọi thứ. Thấy vậy Suji tức giận nói rằng bây giờ sẽ đem toàn bộ mọi chuyện nói cho Hyo Min biết. Tới khi Suji rời đi, Semin mới lén lau nước mắt, nhưng giờ cô không có thời gian để buồn. Để đánh lạc hướng Hyo Min, cô vội đi đến căn phòng bí mật, sau đó mang theo hồ sơ chuyển phát nhanh gấp gáp chạy về nhà họ Kang. Phu nhân kích động nghĩ rằng Semin đã được thừa kế bất động sản liền nhanh chóng chạy vào hóng hớt. Semin chần chừ một chút, sau đó trước mặt phu nhân mở tập tài liệu, sau đó diễn cảnh kích động tới mức choáng váng. Chưa đợi phu nhân hỏi có chuyện gì, cô đã nhanh chóng ngã nhào ra đất. Phu nhân vội vàng đem việc này nói cho Hyo Min. Hyo Min vội vàng chạy về, vừa hay đụng phải Suji đang chạy tới báo tin tức, nhưng lúc này Hyo Min không hề quan tâm đối phương tới đây làm gì, nhanh chóng chạy về nhà xem vợ. Vừa thức dậy, Semin đã nói với phu nhân bên tòa án gửi văn kiện đến muốn chấm dứt quyền thừa kế của cô. Phu nhân nghe xong thì tâm tình cũng chuyển kích động. Lần này đem Semin về nuôi đúng là tốn cơm rồi. Biết được quyền thừa kế của Semin gặp vấn đề, Hyo Min như sụp đổ, điên cuồng hét lớn. Anh vốn coi Semin là phao cứu sinh của tập đoàn, kết quả lại là giỏ trúc mục đến cái gì cũng không có. Thư ký cũng cho rằng lần này họ thật sự toi rồi. Phu nhân muốn hắn nhanh chóng nghĩ ra biện pháp. Thư ký đề nghị có lẽ đánh cược một phen, tới chỗ xã hội đen vay tiền một thời gian. Lúc này phu nhân liền nghĩ tới Semin vẫn còn một tờ đơn xin vay ngân hàng 13 tỷ nữa, nhưng nếu một khi không trả được thì coi như xong chuyện. Dù cho Semin cố gắng khuyên ngăn thế nào, phu nhân cũng quyết lấy đi bằng được. Cuối cùng Semin lại đạt được thêm một bước tiến nữa trong kế hoạch. Cô muốn phu nhân tự rơi vào vũng lầy do mình tạo ra. Sau đó Semin cố ý nói với Hyo Min mẹ bất chấp sự phản đối của mình lấy giấy thế chấp.
Hyo-min không hiểu nổi sau lưng mình mẹ còn định làm ra chuyện gì, nhưng cuối cùng Se-min khuyên anh cứ tạm gác mọi chuyện hôm nay qua một bên, chỉ cần thư giãn và ngủ ngon thôi. Đợi Hyo-min ngủ xong, Se-min lén lút ra khỏi nhà. Trước đó cô đã tra ra được chuyện Suji đi tìm Sung-min nói chuyện. Cô muốn nói cho đối phương biết thân phận thật sự của Se-min. Bây giờ Sung-min vẫn chưa hoàn toàn xuống địa ngục cho nên tuyệt đối không thể để cho hắn biết. Khi Suji đang đi tới nhà Sung-min thì bị Se-min đứng ra ngăn cản. Suji nhìn đối phương xuất hiện còn mỉa mai Se-min thật sự có tài. Ngay cả cô ấy đi đâu cũng đều biết. Se-min bày tỏ mình sẽ nói toàn bộ sự thật cho cô biết. Sau khi nghe xong thì Suji hãy quyết định xem có đi gặp Sung-min nữa không. Sau đó Se-min kể hết những chuyện trong quá khứ, nhưng Suji lại cho rằng cô làm vậy để cố tình bôi nhọ danh dự gia đình Hyo-min. Dù Se-min có cố gắng giữ bí mật thế nào, cuối cùng vẫn bị Suji vạch trần. Sau khi Sung-min biết được Jennie chính là Se-min, hắn ta nhất thời cũng chưa nuốt được sự thật này, trong miệng không ngừng lẩm bẩm chuyện cô trở lại nhất định là để báo thù. Mặc dù vẫn còn nghi ngờ về danh tính của Se-min, nhưng không nghĩ tới cô ngay cả lửa cũng không thiêu chết được thì đúng là vô cùng may mắn. Anh ta bảo Suji hãy về trước, đồng thời dặn dò cô tạm thời không nên nói cho Hyo-min biết. Se-min ở dưới nhà nhìn thấy Sung-min tiễn Suji ra về. Một lúc sau thì nhận được cuộc gọi của Sung-min, gọi cô hãy tới nhà hắn nói chuyện. Nhìn thấy Jennie này xuất hiện trước mắt mình với thân phận Se-min năm đó, Sung-min nhịn không được hít sâu một hơi. Hắn ta hỏi mục đích lần này cô quay lại là gì. Se-min liền bảo hắn đừng vội vui sướng, nếu như muốn giao dịch thì mau ngồi xuống nói chuyện. Sau đó Sung-min nhận được một cuộc gọi là do nhà báo gọi tới, nói rằng mình đang ngồi trước máy tính đợi chỉ thị của Se-min, chỉ cần chạm nhẹ một đầu ngón tay tất cả những bí mật của hắn ta và Jimin sẽ được công bố cho công chúng. Không còn cách nào, Sung-min chỉ đành đồng ý giao dịch. Se-min đưa ra 3 điều kiện cho anh ta. Thứ nhất, để Suji giữ bí mật. Thứ hai, anh ta phải im lặng. Thứ ba, không được can thiệp vào kế hoạch của cô. Sung-min nói nếu đã là giao dịch thì phải công bằng. Anh ta cũng đưa ra 3 điều kiện. Đầu tiên, yêu cầu phóng viên trả lại các thông tin bí mật của mình. Thứ hai, đem Jimin đến bên cạnh anh ta, hơn nữa còn phải được bên phía tập đoàn yêu ái. Trước mắt Se-min tạm thời đồng ý với 3 điều kiện của Sung-min. Phu nhân đi tới tập đoàn tìm Hyo-min bởi vì trước đó bà đã dùng giấy vay nợ vay 13 tỷ won, nên bây giờ muốn Hyo-min ký vào giấy thỏa thuận. Hyo-min không đồng ý làm vậy bởi vì rủi ro quá lớn. Phu nhân gấp gáp lấy tính mạng ra để dọa nạt, cuối cùng buộc Hyo-min không có cách nào chỉ đành đồng ý. Sau khi biết được mẹ con nhà họ đã ký tên vào tấm bia mộ của chính mình, thì Se-min cũng biết kế hoạch của cô lại một lần nữa thành công. Ngày hôm sau, Se-min cho người đi loan tin để cho các bên đối tác biết Hyo-min đã lừa dối họ ký tên vào giấy thế chấp hạng mục bị cấm của ngân hàng. Thế là mấy người bọn họ nhao nhao đi tới văn phòng muốn bắt Hyo-min. Se-min biết đối phương nhất định sẽ chống cự không chịu khuất phục, vì vậy cô chạy tới văn phòng để chắc chắn lần này anh ta phải bị bắt đi. Hyo-min có chuyện gì vậy? Tại sao bọn họ lại tới đây làm loạn thế này? Jennie, buông tay ra. Nếu vợ tôi mà bị thương, tất cả các người sẽ chết. Bây giờ nghe tôi nói đây. Bây giờ tôi sẽ đi với các người. Mau thả vợ tôi ra. Thư ký, nhớ không được để Jennie bị thương trước khi tôi về. Vâng, tôi hiểu rồi ạ. Đừng lo lắng, về nhà đi. Hyo-min. Phu nhân sau khi biết con bị bắt thì liền muốn báo cảnh sát, nhưng Se-min làm sao để cho anh ta dễ dàng thoát thân như vậy được. Khi bọn họ còn đang nói chuyện, Hyo-min được đưa về nhà với cơ thể đầy vết thương. Nhìn thấy con trai mình bị đánh đập như thế này, phu nhân đau lòng hôn mê bất tỉnh. Se-min đưa chồng về phòng để xử lý vết thương. Hyo-min nói với cô nếu trong vòng 3 ngày không kiếm được 13 tỷ mình sẽ bị chủ nợ xử đẹp, nhưng để cô không phải lo lắng, anh ta vẫn cố gắng dỗ cho cô vui vẻ. Thư ký nói với phu nhân nếu như 3 ngày họ không trả được 13 tỷ thì mạng của Hyo-min sẽ gặp nguy. Phu nhân rất hối hận vì sao mình không nghe khuyên can, phải đi vay khoản vay này, bây giờ còn liên lụy đến con trai. Ngay vào lúc không còn đường xoay sở, bà liền nhớ tới Sung-min. Bây giờ chỉ có Sung-min mới có thể cứu Hyo-min, vì thế bà nói con gái hãy đi tìm Sung-min xin giúp đỡ, nhưng Jimin trực tiếp từ chối. Còn nói mẹ mình vì muốn cứu mạng anh trai lại muốn đem con gái bán cho tên cầm thú đó. Mặc kệ phu nhân có nịnh nọt như thế nào, Jimin vẫn một mực cương quyết, thà nhìn anh trai bị lấy mạng cũng không muốn cùng Sung-min có bất kỳ liên quan nào. Không còn cách nào, phu nhân chỉ đành tự mình đi tới gặp Sung-min. Sung-min vừa nhìn phu nhân liền biết bà ta muốn thứ gì. Sung-min nói rằng mình có cách để cứu Hyo-min, tuy nhiên phải đưa Jimin cho hắn làm điều kiện trao đổi. Hơn nữa hắn cũng không ngại mang theo phu nhân cùng nhau ra nước ngoài sinh sống. Ngày hôm sau, Sung-min tới nhà họ Kang nhìn dáng vẻ thảm hại của người anh em, không những trong lòng vô cùng vui vẻ, mà hiện tại anh cũng xem như mình là ân nhân cứu mạng của Hyo-min, còn nói Hyo-min nên hiểu chuyện một chút. Bên này đang không biết đối phương nói vậy là có ý gì, thì Sung-min liền nói phu nhân vì cứu con trai đã bán con gái mình đi. Hyo-min nghe xong thì tức giận muốn nhào lên đánh đối phương, nhưng bây giờ toàn thân đầy vết thương, có muốn cũng không làm gì được.
Bây giờ vị trí của họ đã thay đổi rồi. Ngày hôm sau, thư ký mang theo những tấm ảnh chụp được trong quá trình theo dõi Semin cho Hyo Min xem. Ông ta nghi ngờ tất cả chuyện này đều do cô làm, nhưng Hyo Min lại không tin vợ sẽ hại mình. Vào lúc anh ta đang tìm con dấu để đóng tài liệu, phát hiện trong tủ đồ của Semin có một chiếc điện thoại khác. Đúng lúc đó Semin đưa thuốc vào, Hyo Min cũng vội vàng đứng dậy như không có chuyện gì. Semin đi đến bàn trang điểm, cảm thấy có gì đó không ổn liền khóa tủ lại rồi đi ra ngoài. Cô tự trách mình tại sao lại có thể phạm một sai lầm như vậy. Semin vừa đi, Hyo Min lại vào lục bàn trang điểm một lần nữa, nhưng phát hiện tủ đã bị khóa lại. Điều này ngược lại càng khơi dậy lòng hiếu kỳ của anh ta. Semin biết chiếc điện thoại đã dấy lên lòng nghi ngờ của Hyo Min. Bây giờ giấu đi chắc chắn là không được, vì vậy cô chỉ đơn giản là xóa tất cả các bí mật bên trong, thoải mái đặt ở tủ bàn cho Hyo Min kiểm tra. Mà Hyo Min từ khi phát hiện Semin có giữ một chiếc điện thoại khác, anh ta bắt đầu nghi ngờ, nghĩ hết mọi cách để mở ngăn kéo tủ ra. Nhưng sau khi kiểm tra lại thấy bên trong chẳng có gì cả, hóa ra là chính mình đã hiểu lầm Semin. Nhìn vào những bức ảnh theo dõi vợ rồi lại nghĩ tới những hành động của mình, Hyo Min không nhịn được mà cười nhạo chính mình lòng dạ quá hẹp hòi, ngay cả vợ mình cũng nghi ngờ. Hôm nay phu nhân lại đi tới nhà Sung Min một lần nữa, tức giận nói hắn ta mau chóng chuyển tiền cho mình, đồng thời hứa hẹn sẽ để cho hắn và Ji Min cùng nhau rời đi. Nhưng Sung Min lại muốn sau khi có được Ji Min mới đáp ứng thỉnh cầu của bà. Mà tất cả chuyện này đều bị máy nghe lén của Semin ghi lại hết. Cô tuyệt đối sẽ không cho phép ai giúp đỡ Hyo Min, bởi vì anh ta mà cô mất đi gia đình và con trai. Ai muốn giúp đỡ anh ta chính là đối địch với cô. Semin mang theo chứng cứ đến gặp nhà báo, sau đó đưa cả chỗ băng ghi âm bí mật mà mình có được, đồng thời yêu cầu Sung Min không được phép giúp đỡ Hyo Min. Sung Min khó hiểu rốt cuộc chuyện này là sao đây. Semin nói rằng cô không còn lựa chọn nào khác. Nếu Hyo Min không chết thì người chết sẽ là cô. Sung Min nghĩ thế nào cũng không thể hiểu nổi cặp đôi này. Tại sao từ yêu thành ghét lại khiến cho Semin độc ác tới mức này? Nhưng vì cái mạng nhỏ của mình, Sung Min cũng sẵn sàng đồng ý. Phu nhân vừa về đến nhà liền nhận được điện thoại của Sung Min. Hắn ta tự nhiên tỏ vẻ mình cũng đang gặp khó khăn nên không thể thực hiện lời hứa của mình với bà. Phu nhân biết được sự giúp đỡ vô vọng cuối cùng cũng mất đi thì giống như phát điên. Con trai bà phải làm sao bây giờ? Nam Jun gọi điện thông báo cho Semin rằng bên phía chủ tịch Hyun muốn giúp đỡ Hyo Min vượt qua khó khăn, bởi vì trong tương lai bà ấy muốn thu mua lại tập đoàn nhà họ Kang. Vì vậy anh gọi điện khuyên cô không nên nhúng quá sâu vào chuyện này nữa. Tuy rằng Semin muốn triệt hạ Hyo Min đến cùng nhưng tới bước này cô cũng lực bất tòng tâm. Vì vậy cô đồng ý với lời khuyên của Nam Jun. Semin nói với cô Hoa Jae-ong mình muốn đưa Eun-ho ra ngoài đi chơi, bởi vì cô dự định cho Jae-jun gặp con trai ruột một lần. Cô muốn dùng Eun-ho để phá vỡ mối quan hệ của vợ chồng Jae-jun. Thế nhưng chuyện này bị Ji-min không may nghe thấy. Ji-min vừa về phòng đã chất vấn Jae-jun ngày mai anh định đi đâu, nhưng Jae-jun nói rằng ngày mai mình có công việc quan trọng. Biết Jae-jun nói dối nhưng Ji-min không hề vạch trần. Ngày hôm sau Hoa Jae-ong mang theo Eun-ho đi tới công viên. Lúc này Jae-jun cũng chậm rãi đi tới, cuối cùng anh cũng được gặp đứa con trai ruột thịt của mình. Semin bảo Eun-ho mau ôm chú. Eun-ho cũng tiến tới sát vào lòng Jae-jun. Mặc dù Semin không hề nói cho Eun-ho biết Jae-jun là cha cậu, nhưng Jae-jun cũng đã rất cảm kích vì cô cho mình gặp con trai, mà cảnh tượng này đều bị Ji-min núp từ xa chứng kiến hết. Ji-min biết Eun-ho là con trai của Jae-jun và Semin, nhưng cô lại không hiểu tại sao Jennie lại xuất hiện ở đây. Semin phát hiện ra Ji-min đứng nhìn trộm. Cô vội vàng để Hoa Jae-ong đưa con trai rời đi, sau đó bảo Jae-jun cũng nhanh quay về công ty, nếu Ji-min có hỏi thì có chết cũng không được thừa nhận. Ji-min vội vàng chạy về nhà nói cho mẹ chuyện Jae-jun gặp mặt con trai. Phu nhân không hiểu con gái đang nói cái gì. Ji-min liền giải thích nhưng phu nhân vẫn nghe không hiểu, vì thế lập tức gọi điện cho Jae-jun để hỏi. Nhưng Jae-jun bên này một mực phủ nhận, còn nói có lẽ là do Ji-min nghĩ nhiều quá thôi, còn nhờ phu nhân trông chừng vợ mình giúp nữa. Ji-min đến tìm em út bởi vì Nam Hy bạn gái của cậu ấy rất thân thiết với Eun-ho, chắc chắn biết được chuyện gì đó. Sau đó Ji-min đem chuyện Eun-ho là con trai của Jae-jun nói cho cậu biết. Em út nhịn không nổi mà cười trừ nói rằng chắc chắn Eun-ho là con của cô Hoa Jae-ong, làm sao có thể là con của anh rể. Nhưng Ji-min lại nói rằng chính miệng Jae-jun đã thừa nhận rồi. Điều mà cô ta không hiểu nhất chính là tại sao Jennie lại có mặt ở đó. Em út nghe xong thì gọi điện cho bạn gái xác nhận hôm nay Eun-ho có ra ngoài gặp Jennie. Lúc này em út cũng cảm thấy khó hiểu, không biết chuyện gì xảy ra, mà Ji-min cũng chẳng buồn giải thích nữa, chỉ muốn tìm hiểu xem Jennie rốt cuộc liên quan gì. Ji-min đem chuyện nói với Sung-min rằng rõ ràng mình đã thấy Jae-jun và Jennie ở cùng nhau, nhưng tất cả mọi người đều không tin, còn nghĩ cô có vấn đề về tâm thần nữa chứ. Sung-min cũng không cố giải thích gì nhiều, chỉ khuyên giải qua loa cho xong. Ji-min thấy vậy cũng không thèm cùng hắn ta nói chuyện nữa. Kể từ khi Suji biết Jennie là Semin, cô sợ rằng Hyo-min sẽ bị Semin trả thù, nên đã quyết định đem mọi chuyện nói với Hyo-min. Cô nói rằng Jennie chính là Semin đã chết khi xưa, khi đó chưa chết rồi lấy thân phận Jennie quay lại kết hôn với anh để trả thù. Hyo-min nghe chưa xong đã kích động bảo Suji im miệng. Suji lấy báo cáo giám định vân tay đưa cho Hyo-min, báo cáo xác nhận rằng Jennie và Semin là cùng một người. Lúc này Hyo-min vẫn chưa tin, nhưng sau đó Suji cũng nói rằng Semin đã tự mình thừa nhận trước mặt cô. Hơn nữa Suji cũng kể lại sự việc ở biệt thự 8 năm trước. Mặc dù cô không biết đó là thật hay giả, nhưng cô vẫn muốn nghe chính miệng Hyo-min nói ra có chuyện quái gì đã xảy ra 8 năm trước. Sau khi nghe xong, Hyo-min không trả lời, thay vào đó lái xe trở lại tìm Jennie để hỏi, nhớ lại cảnh lần đầu tiên gặp Jennie ở trang trại ngựa.
nhớ tới khi hai người ở bên bờ biển thâm tình trìu mến nói rằng không thể không có nhau, nhớ tới sau khi tan tầm hai người nắm tay nhau đi dạo dưới những cây anh đào để vui vẻ. Hyo-min không có cách nào tin được rằng Jennie chính là Se-min, anh không có cách nào chấp nhận được thực tế này, chạy về nhà anh tức giận tới chất vấn Jennie. Em rốt cuộc là ai? Vợ anh, không phải cái này, Jennie, cũng không phải cái này, Jeon Se-min. Điều anh muốn nghe là cái này đúng chứ? Sau khi nghe Jennie thừa nhận mình là Jeon Se-min, Hyo-min mới nhận ra mình đã bị lừa dối, mối tình đẹp đẽ như mơ của hai người. Làm thế nào bây giờ lại thành ra một kế hoạch trả thù đã được tính toán kỹ càng. Se-min nói rằng cô chưa bao giờ yêu anh cho dù là 1 phút 1 giây, đứa bé cũng là một sai lầm. Sau khi nghe xong, Hyo-min không biết làm thế nào để chấp nhận, đầu óc lúc này cũng đã quay cuồng còn phủ nhận đây không phải sự thật. Cảm xúc của Hyo-min đã sụp đổ đến cực điểm, anh ta từng bước đẩy Se-min xuống giường nhưng cuối cùng anh lại chẳng thể làm gì cô, thay vào đó anh chỉ im lặng nhìn cô. Cuối cùng ra sức khống chế cảm xúc bộc phát của mình, quỳ xuống đất sụp đổ và khóc. Em trai đi vào phòng gọi hai người ra ngoài ăn cơm, lại phát hiện bầu không khí của anh trai cùng chị dâu có gì đó không đúng, thấy hai người đều không nói lời nào, cậu ấy cũng biết điều rời đi. Hyo-min sau khi bình tĩnh lại nhìn sang Se-min ngồi đó, vội vã đứng dậy cầm đồ rời đi, anh ta sợ rằng anh ta sẽ không thể kiểm soát được cơn tức rồi giết cô ấy. Hyo-min cũng không tiết lộ chuyện của Se-min cho mẹ, thất thần hồn bay phách lạc rời khỏi nhà. Phu nhân nhận thấy hai người đã xảy ra cãi vã liền xông vào mắng Se-min không hiểu chuyện, cho dù là cãi nhau cũng không nên để cho chồng của mình rời khỏi nhà. Sau khi phu nhân rời đi, Se-min đứng dậy tháo dây quấn bụng ra. Cũng đã đến lúc thư giãn dạ dày rồi. Sau khi Hyo-min bỏ đi buồn rầu lang thang trên đường phố, nhớ lại tất cả sự việc xảy ra 8 năm trước đây, anh vô cùng hối hận, nhưng hối hận thì làm cái gì, bây giờ mọi thứ đều không thể trở về được nữa. Cứ vậy anh đi bộ tới bên bờ sông trước đây từng cầu hôn Se-min, nhìn chiếc nhẫn trên tay Hyo-min vô cùng đau lòng, rồi đau đớn ném chiếc nhẫn xuống biển. Giờ đây cảm xúc của anh đã hoàn toàn mục rữa, nếu tình yêu dành cho Se-min cũng có thể cuốn trôi theo dòng sông này, vậy anh ta cũng không đến mức thống khổ như vậy. Tiếng khóc của Hyo-min vang lên đầy bi thương. Se-min nói với Nam Jun rằng mình vẫn còn chuyện chưa làm xong, cho nên tuyệt đối chưa thể rời khỏi nhà này. Hơn nữa cô cũng đã sớm chuẩn bị tốt cho kết cục cá chết rách lưới. Sung-min đem chuyện thân phận của Se-min cũng như kế hoạch ngăn cản đường sống của Hyo-min nói hết cho phu nhân nghe. Biết chuyện, phu nhân vô cùng đau đớn, kêu Sung-min hãy âm thầm xử lý Se-min và hứa sẽ sử dụng Ji-min để đổi lại. Khi rời đi, Sung-min nhiều lần dặn dò bà tuyệt đối không được để lộ việc bà đã biết chuyện, cũng tuyệt đối không thể nói cho Ji-min biết. Phu nhân nhớ lại những gì Se-min đã lừa dối mình, cộng với sự oán hận với người mẹ quá cố của cô, đôi mắt của bà bất giác giống như một thanh kiếm sắc nhọn. Từ hôm đó trở đi, phu nhân lộ rõ thái độ với Se-min. Ngay cả tách cà phê mà Se-min pha cho phu nhân cũng không uống một ngụm nào, vì bà ta sợ sẽ bị cô hạ độc. Se-min cũng bắt đầu nhận thấy sự phòng bị của phu nhân đối với mình. Lúc vừa ra khỏi phòng thì liền gặp Hyo-min đang lê bước mệt mỏi về nhà. Anh ta thấy Se-min vẫn còn ở nhà liền hỏi tại sao cô còn chưa chịu rời đi. Số phận của cô gái này khổ sở đến mức nào, chỉ vì giành được giải nhất trong buổi casting liền bị thiên kim nhà tài phiệt bắt nạt. Mà cô thiên kim tài phiệt kia chẳng những làm giả chứng cứ để anh trai thoát tội, còn tâm cơ cướp vị hôn phu của cô. Ji-min lúc này nín thở cầu xin Se-min đừng trả thù nữa, bởi vì tất cả bọn họ đều đã bị trừng phạt rồi. Se-min liền nói rằng nếu không phải do hôm đó Ji-min tổ chức bữa tiệc kia, thì cô cũng không phải chịu cảnh tan cửa nát nhà. Ji-min khẩn thiết cầu xin tha thứ, còn nói rằng mình đã bị trừng phạt rồi. Se-min bày tỏ tất nhiên cô có thể dễ dàng tha thứ cho Ji-min, nhưng cô buộc phải làm theo kế hoạch của mình, hẹn Sung-min ra gặp mặt, vì Sung-min chính là kẻ đã đẩy cha cô xuống cầu thang. Ji-min hứa sẽ giúp Se-min chỉ cần cô chịu tha cho gia đình mình. Sau đó Ji-min gọi điện cho Sung-min nói rằng mình đã chấp nhận buông bỏ mọi thứ, đồng ý cùng Sung-min rời đi. Sau khi nhìn thấy người yêu, Sung-min vui vẻ đến không nói lên lời. Se-min yêu cầu anh ta nói sự thật đã diễn ra tại biệt thự 8 năm trước và tất cả các tội ác của Hyo-min. Nếu có thể làm được thì cô sẽ trả Ji-min cho hắn. Sung-min sợ Se-min sẽ làm hại Ji-min nên chỉ đành chấp nhận đứng trước máy quay nói ra toàn bộ mọi việc 8 năm trước. Cũng nhấn mạnh đều là do một tay Hyo-min gây ra, bao gồm cả việc đẩy cha cô xuống cầu thang. Se-min nói cho Sung-min biết nơi Ji-min đang đứng hiện tại, nhưng trong lòng cô thật sự không can tâm để như vậy. Một kẻ vô vọng như hắn ta căn bản không xứng có được Ji-min. Thế là cô gọi điện cho Jae-jun, nói Sung-min và Ji-min đang ở dưới chân cầu gần sông Hàn. Sung-min lúc này gấp rút tới mức không đợi nổi, vừa gặp mặt đã liền thúc giục Ji-min nhanh chóng cùng mình rời đi, nhưng Ji-min lại nói bản thân chỉ làm theo những gì Se-min nói, chứ chưa bao giờ nghĩ đến việc sẽ rời đi cùng hắn ta. Sung-min không tin nổi nhìn Ji-min. Đúng lúc này Jae-jun chạy tới một đấm hạ gục đối phương, cảnh cáo Sung-min đừng đến gần vợ mình nữa, sau đó mang theo Ji-min rời đi. Mà Sung-min sau 15 năm yêu đơn phương đến giờ khắc này cũng hoàn toàn tỉnh ngộ. Jae-jun vừa trở về liền chất vấn Se-min vì sao lại lợi dụng Ji-min. Se-min liền nói rằng đó cũng là một cơ hội tốt để cô ta trả giá cho lỗi lầm của mình. Hơn nữa cô cũng quyết định sẽ tha cho Ji-min. Jae-jun lại hỏi có phải cả đời này cô cũng sẽ không tha thứ cho mình đúng không? Se-min bày tỏ hiện tại cô không muốn làm thêm bất kỳ điều gì nữa. Cuộc sống của anh bây giờ chính là hình phạt tốt nhất dành cho anh rồi. Sung-min biết được tin tức bên phía Se-min, biết rằng mình kiểu gì cũng không tránh khỏi liên lụy, liền vội vàng về nhà thu dọn hành lý rời đi. Mặc dù hắn ta vẫn còn rất nuối tiếc Ji-min, nhưng trước mắt mạng nhỏ của mình quan trọng hơn. Khi hắn ta đến sân bay để chuẩn bị lên máy bay, nhưng phát hiện hộ chiếu của mình đã bị tráo đổi.
Hắn liền gọi điện cho Semin để hỏi rõ mọi chuyện. Semin nói rằng một kẻ phạm lỗi lầm lớn như hắn làm sao cô có thể dễ dàng buông tha như vậy. Về đến nhà, Jimin chất vấn mẹ mình tại sao lại đem con gái mình bán đi như vậy. Phu nhân lại nói rằng bà bây giờ đã đổi sẵn tiền mặt, sẵn sàng dẫn anh trai cùng bỏ trốn. Jimin chỉ trích mẹ thiên vị, trong lòng chỉ có anh trai, cô chưa bao giờ được sống như những gì bản thân mong muốn. Nếu như Semin lấy lại biệt thự thì cả nhà họ chỉ có thể ngủ ngoài đường. Hyumin đến gặp chủ tịch Hyun, nói rằng mình sẵn sàng giao ra tất cả cổ phần, chỉ cần bà trừ lại cho mình một chi nhánh nhỏ thôi là được. Nhưng Nam Jun lập tức từ chối, nói rằng tập đoàn Cang Thị hiện tại trước kia là do cha anh lập ra, sau đó bị cha Hyumin dùng mưu hành kế bẩn cướp đi mất. Chủ tịch Hyun cũng nói rằng bà sẽ nghe theo những gì Nam Jun nói. Hyumin oán hận hỏi tại sao chủ tịch Hyun lại đối xử với mình như vậy. Chủ tịch bèn trả lời cậu đối xử với Suji thế nào thì bây giờ tôi trả lại như thế. Hyumin biết mình tội nặng đã không còn đường lui nữa, hy vọng duy nhất của anh ta bây giờ chính là đứa trẻ. Phu nhân biết được chuyện chủ tịch Hyun không chịu thu mua cổ phần, liền nhận ra mọi thứ đã thật sự kết thúc, nếu không có tài chính thì họ sẽ phải ngủ trên đường. Hyumin cũng biết rõ đây đều là lỗi của mình, anh liên tục xin lỗi mẹ mình. Không có những ngày vinh quang và giàu có, con định để cho mẹ sống như thế nào? Tất cả đều là do Semin, con hồ ly tinh đó. Đừng nói nữa mẹ à. Tất cả những điều này đều là do con vẫn còn bảo vệ cho nó, nếu không phải do nó nhà ta cũng không lâm vào bước đường này. Con xin lỗi. Sau đó Hyumin đi đến phòng của Semin, quỳ xuống và cầu xin cô tha thứ. Xin em hãy tha thứ cho sự ngu dốt của anh. Anh biết là do anh đã làm tổn thương em. Jeon Semin, anh thực sự muốn đối xử tốt với em. Thực sự muốn trở thành một người cha tốt và một người chồng tốt. Em biết anh yêu em nhiều thế nào mà. Anh đã yêu em ngay từ lần đầu tiên gặp mặt 8 năm trước rồi. Anh xin lỗi. Người đàn ông từ từ quỳ gối trước mặt vợ mình không ngừng cầu xin sự tha thứ, chỉ vì 8 năm trước hắn đã làm chuyện cầm thú với vợ. Nhìn Hyumin đau lòng như vậy, Semin cũng không nhịn được muốn đưa tay ra an ủi, nhưng cô lại nghĩ đến chuyện đã xảy ra 8 năm trước, cuối cùng vẫn nhịn nó xuống. Mình làm sao có thể động lòng với kẻ thù giết cha mẹ được, cũng chính là vì anh ta mà mình mới tan cửa nát nhà. Chính họ đã phá hủy cả thế giới của cô, buộc cô từ một người trên trần thế rơi xuống địa ngục. Phu nhân hỏi Semin thật sự muốn đưa con trai bà vào tù sao? Dù sao nó cũng là cha đứa bé trong bụng cô. Semin cảnh báo phu nhân đừng có nhắc đến đứa bé bởi vì cô sẽ không sinh đứa trẻ ra. Phu nhân sợ rằng Semin sẽ đến bệnh viện phá bỏ cháu mình, lập tức trở nên kích động. Bà khuyên Semin phải giữ bình tĩnh, muốn trả thù thì trả mình bà là được. Semin đẩy bà ta ngã xuống đất và nói rằng bây giờ cô sẽ bỏ đứa bé đi ngay. Thấy Semin quyết định rời đi, phu nhân vội vàng đuổi theo ngăn cản. Đã vậy còn quỳ xuống tại chỗ cầu xin cô ấy đừng bỏ đi đứa con của Hyumin. Semin nói phu nhân đừng có rơi ra những giọt nước mắt rẻ tiền kia nữa. Nói xong liền quay đầu rời đi. Phu nhân vội vàng nói với Hyumin việc Semin đem chuyện xảy ra trong biệt thự năm đó đổ hết lên người anh. Hơn nữa cô còn kiện anh ra tòa, cũng đem chuyện Unho là con ruột của Semin nói ra luôn. Biết Unho là con ruột của Semin, Hyumin thế nào cũng không tin được, nổi giận đùng đùng đi tới nhà Nam Jun. Cô Hoa Jeong đi ra ngăn cản thì bị Hyumin đẩy ngã xuống đất. Anh ta lúc này đã mất đi lý trí, ai muốn ngăn cản anh ta đều xử hết. Hyumin thô lỗ kéo Unho ra khiến cho thằng bé sợ hãi khóc thét. Cô Hoa Jeong đau lòng nhất quyết không cho Hyumin đem con đi. Cuối cùng dưới sự uy hiếp của Hyumin, mẹ Nam Jun chỉ đành thừa nhận chuyện Unho đúng là con của Semin. Hơn nữa là lúc cô là người thực vật sinh ra, em út chạy tới đánh ngã anh trai xuống đất, buộc tội anh tại sao luôn làm tổn thương những người vô tội. Nếu anh ta yêu chị dâu thì cũng phải đối xử tốt với huyết mạch của cô ấy. Nghe xong Hyumin mới chịu dừng tay lại. Bây giờ anh chỉ có thể một là đi tự thú, hai là mau chạy trốn trước khi cảnh sát tới. Semin quyết tâm đòi lại công bằng cho cha mẹ cô mang theo tất cả các bằng chứng đến gặp thanh tra. Công tố viên này từng là bạn thân của cha Nam Jun, anh ấy thông cảm với những bất hạnh đã xảy ra với Semin. Semin kiện Sung Min và Hyumin tội danh giết người, cùng với các công tố viên xin lệnh bắt giữ bọn họ. Cuối cùng cô cũng đợi được tới ngày này. Bên kia Jimin cũng bị mẹ làm tổn thương, anh trai lợi dụng sự thiên vị của mẹ. Những ngày tiếp theo của cô cũng sẽ càng thêm đau khổ, vì vậy cô quyết định giải thoát bản thân bằng cái chết. Khi Jae-jun về nhà phát hiện vợ mình đã ngừng thở,
Jimin cho rằng giờ đây chỉ có cái chết mới có thể giúp cô thoải mái, vừa có thể thoát khỏi Sung Min biến thái và cả gia đình ích kỷ này. Nhưng cô không hề biết vẫn có một Jae-jun toàn tâm toàn ý yêu cô, thế nhưng Jimin vẫn luôn hiểu lầm Jae-jun chịu cưới cô chỉ để trả thù cho Semin. Khi Semin trở về nhà, phu nhân liền tiến tới thông báo chuyện Jimin đã uống thuốc ngủ tự tử. Bà ta đổ lỗi mọi chuyện lên đầu cô, cứ cho rằng Semin sẽ vì thế mà thương xót. Ai ngờ chuyện này đối với cô cũng là một chuyện vui. Semin nói rằng người tiếp theo mà phu nhân mất đi chính là Hyo-min. Vì cô đã giao hết chứng cứ cho bên viện kiểm sát rồi, sẽ không có ai cứu các người nữa đâu. Đứa con gái duy nhất của bà cũng là do chính bà ép chết. Sau khi nghe xong, phu nhân nổi trận lôi đình. Bà nói sẽ không đứng yên để Semin làm vậy. Semin chán nản khi phải cãi vã với loại người này. Cô tiến lên đẩy phu nhân ngã xuống. Bây giờ bằng chứng đã có, cho dù bọn họ có thần thông quảng đại đến mức nào cũng không thoát được. Hyo-min nhất quyết không tin chuyện Semin không có tình cảm gì với mình, mà từ đầu đến cuối đều muốn dồn mình vào chỗ chết. Để tìm câu trả lời, anh ta lẻn về nhà bất chấp lệnh truy nã của cảnh sát. Phu nhân thấy Hyo-min trở về thì vô cùng kinh ngạc, chất vấn anh không phải nên nhanh chóng rời khỏi nơi này sao? Bà đã sắp xếp hết tất cả mọi thứ cho anh rồi. Nhưng Hyo-min lại nói mình muốn gặp vợ con, bởi vì đó là những người mà anh ta quan tâm nhất. Khi tới phòng thì thấy Semin đang thu dọn hành lý. Em thu dọn hành lý là muốn đi đâu? Mọi chuyện kết thúc hết rồi, tôi còn ở lại đây làm gì nữa? Không, không phải như vậy. Đây là kết thúc của một bộ phim buồn, chúng ta phải có một kết thúc có hậu. Làm thế nào để có một kết thúc có hậu đây hả? Cuộc gặp gỡ của chúng ta là một bi kịch, tất cả đều không đúng, mặc dù đó là sai lầm của anh, nhưng quá trình vẫn rất tốt đẹp. Ký ức vẫn còn đó. Anh thực sự rất yêu em, chúng ta còn có cả kết tinh của tình yêu. Tôi không thể yêu một người đã giết cha mẹ tôi, đẩy tôi vào đường cùng. Vậy con của chúng ta là cái gì? Sao em có thể nói như vậy chứ? Nếu như không có tình yêu thì sao em còn giữ đứa bé? Hay để tôi đánh thức anh khỏi những ảo tưởng vô nghĩa đó nhé. Có phải Jenny đã mang thai con của anh không? Để tôi cho anh xem con anh trông như thế nào. Kang Hyo-min, bây giờ anh đã rõ ràng chưa? Còn muốn biết thêm gì không? Người vợ đã kết hôn được 2 năm chưa bao giờ muốn sống cùng mình, đứa con của cả hai cũng chỉ là mấy cái đai bụng mà vợ giả vờ đeo lên. Hyo-min hỏi cô tại sao lại có thể lòng dạ sắt đá như vậy, làm thế nào cô có thể làm điều tàn nhẫn như vậy. Semin nói một người như Hyo-min không xứng để có con cháu. Nếu như không phải vì báo thù cô cũng sẽ không bao giờ kết hôn cùng anh, càng không phải giả vờ mang thai. Mỗi một câu nói của Semin đều như đâm vào trái tim Hyo-min. Anh tiến lên bóp cổ Semin, anh ta có thể chấp nhận rằng cô không yêu mình, cũng có thể hiểu được sự trả thù của cô đối với mình, nhưng không thể chấp nhận cô lại lừa dối anh chuyện về đứa bé. Lúc này Semin cũng không kìm được nước mắt, nhưng một chút giãy dụ cô cũng không. Nhìn Semin chỉ rơi nước mắt cũng không phản kháng, anh ta cuối cùng vẫn buông tay mình ra. Thực tế anh đã thay đổi rất nhiều sau khi gặp Semin. Anh chỉ muốn mang lại cho cô một ngôi nhà hạnh phúc có đầy đủ con cái, đời giống như một giấc mộng, cuộc sống tốt đẹp như vậy sao anh xứng đáng có cơ chứ? Thấy Semin không có bất kỳ phản ứng nào, Hyo-min thất vọng rời đi. Tuổi trẻ dốt nát năm đó khiến cho Semin để lại vô cùng nhiều đau đớn. Cô không phải không yêu Hyo-min mà là không bỏ được hận thù trong lòng. Lúc này thân thể Hyo-min giống như bị rút sạch tinh khí, sụp đổ khóc lóc. Không có nơi nào để đi, Hyo-min đến nhà Suji. Suji chất vấn anh vì sao anh luôn nhớ đến cô khi không còn đường đi. Anh cũng biết giờ mình chẳng còn mặt mũi nào để gặp cô nữa, nhưng không có xu nào cũng không có chỗ để đi, cho nên chỉ có thể ở nhờ Suji mấy bữa. Suji cho rằng Hyo-min cuối cùng cũng chịu chấp nhận mình nên trong lòng rất mừng, thậm chí còn tính toán kế hoạch đưa Hyo-min cùng rời khỏi đây. Phu nhân ném tờ báo truy nã Hyo-min trước mặt Semin, chất vấn cô tại sao lại phải làm nhà họ tan nát đến mức này, biến người đàn ông yêu cô ấy nhất thành tù nhân. Cô có thực sự hạnh phúc không? Semi hỏi lại bà ta, năm đó bà hãm hại người nhà cô có cảm thấy day dứt chút nào không? Lương tâm của các người chưa bao giờ cắn rứt. Phu nhân từ đầu đến cuối đều cho rằng mình không sai. Semin nói rằng thật may mắn vì cô không mang thai, nếu không đứa trẻ được sinh ra nó cũng là một con quỷ. Phu nhân nhìn vào bụng của Semin, bà không tin được Semin vậy mà lại mang thai giả. Semin yêu cầu phu nhân nhanh chóng thu dọn đồ đạc rời khỏi đây. Con út thấy mẹ thu dọn đồ đạc liền muốn tới giúp đỡ, lại bị phu nhân chỉ trích là cùng một ruột với Semin, bây giờ còn ở đây giả mèo khóc chuột. Cuối cùng cậu đành nói mẹ hãy bảo trọng rồi rời khỏi căn phòng. Phu nhân cứng đầu đến cùng cực, từ đầu đến cuối đều không chịu nhận lỗi. Ngày hôm sau Semin đưa bà đến nơi cha mẹ cô từng sống. Phu nhân vừa xuống xe liền không muốn ở, định xoay người rời đi.
Semin hỏi bà sợ phải đối mặt với cha mẹ mình hay sao? Sau đó cô bắt phu nhân ở lại đây chờ bởi vì cô ấy đã thông báo cho Hyomin một lát nữa anh ta cũng sẽ tới đây. Jejun và Jeji vẫn luôn canh giữ ở giường bệnh của Jimin. Mặc dù Jimin đã được cấp cứu nhưng vẫn bất tỉnh. Sau khi nhìn thấy Jimin tỉnh lại, hai người rất vui mừng muốn ôm cô. Nhìn thấy hai cha con họ luôn bên cạnh mình đến bây giờ, Jimin mới hiểu ra Jejun đối với cô thật lòng. Cô cũng từ bỏ định kiến trong lòng về anh, chuẩn bị sống tốt cùng anh và con. Có lẽ bộ phim này cuối cùng cũng có được một cặp vợ chồng thực sự hạnh phúc. Hyomin sau khi nhận được tin nhắn thì khăng khăng muốn đi gặp Semin. Soji hỏi anh không thể từ bỏ người phụ nữ đó được sao? Cô thật lòng như vậy chẳng lẽ anh vẫn không nhìn thấy? Hyomin lúc này đứng im không lên tiếng liền bị chủ tịch Hyun đi vào cho một cái bạt tai, chỉ trích anh ta chỉ coi Suji là vật thay thế của Semin. Suji ngăn cản mẹ nói tiếp, cô đem thẻ và tiền mặt trên người đưa cho Hyomin, đây là điều cuối cùng cô có thể làm cho anh, giờ khắc này cô cũng hoàn toàn buông tay rồi. Sungmin biết được phu nhân và Semin sẽ tới biệt thự liền bám theo, mà không biết tất cả đều nằm trong kế hoạch của Semin. Rất nhanh Sungmin đã chạy tới biệt thự, một bên len lén quan sát hướng đi của biệt thự, một bên tìm tung tích của Semin, nhưng anh ta không biết đó cũng là kế hoạch của Semin. Bởi vì cô cũng hẹn Hyomin tới nơi này, cô ấy sẽ kết thúc tất cả ở đây. Hyomin biết được mẹ và Semin đang ở căn biệt thự kia thì liền rơi vào trầm lặng. Đó là nơi bắt đầu mọi thứ cũng như bắt đầu tội lỗi của anh, bây giờ nghĩ tới nó đều là một sự hối hận sâu sắc. Ngay sau khi Semin tới nơi, cô cũng phát hiện ra xe của Sungmin, nhưng để không đánh rắn động cỏ, cô gọi điện nhờ phía cảnh sát. Hãy cho mình một chút thời gian để cô giải quyết nốt vài vấn đề riêng tư, cô muốn chính tay mình kết tội những kẻ này. Quả nhiên Sungmin không mời mà vẫn mò đến rất nhanh. Semin vừa nhìn thấy đối phương cô bắt đầu châm biếm, dư vị của tình cảnh cha thì vào tù, người yêu xa cách ngay cả bản thân cũng sắp không thoát được, có mùi bị thế nào. Sungmin tỏ vẻ nhờ phúc của cô hắn mới có cơ hội để nếm trải, nếu như Jeon Semin đã là thân phận của một người chết, vậy thì lúc này đây hắn sẽ khiến cho cô hoàn toàn biến mất. Semin nhìn thấy đối phương áp sát mình, dưới tình thế cấp bách cô dùng túi xách trong tay đập vào đầu hắn ta, sau đó lập tức chạy ra ngoài. Ngay sau đó Hyomin nhận được cuộc gọi cầu cứu của Semin, sau khi nghe điện thoại anh liền nghe thấy tiếng cô khóc. Hyomin nhất thời hoảng hốt không thôi, vội vàng chạy tới biệt thự. Ngay tại thời khắc mấu chốt, Hyomin lập tức xuất hiện. Đồ ngốc! Baek Sungmin. Hyomin. Anh phải hứa với tôi một điều. Giúp tôi chăm sóc tốt cho Jimin. Đừng nói chuyện, tôi sẽ đưa cậu đến bệnh viện ngay lập tức. Tôi thực sự rất muốn gặp cô ấy lần cuối. Tôi sẽ đưa cậu đi tìm con bé. Cậu có nhớ chúng ta đã từng nói sẽ cùng sinh cùng chết không? Mối thù của cha Semin cuối cùng cũng đã được báo, nhưng việc không thể ở cạnh Jimin cũng là một nuối tiếc trong cuộc đời Sungmin. Anh ta từ nhỏ đã luôn yêu Jimin, nhưng đến khi chết vẫn không thể được ở bên người mình yêu. Hyomin vuốt hai mắt xuống cho Sungmin, sau khi sửa sang lại dung mạo cho Sungmin, nhẹ nhàng đặt anh sang một bên. Những người quan trọng nhất trong cuộc sống của anh đều đã rời đi. Anh nắm chặt tay của Sungmin, cảm nhận chút nhiệt độ cuối cùng. Hyomin gương mặt bình tĩnh, anh ta chậm rãi đi tới trước mặt Semin, không có bất kỳ biểu hiện bất thường nào. Sau đó anh đưa bức thư trong tay cho Semin, sau đó chậm rãi đi về phía ban công. Anh ta sẽ bù đắp cho sự đau đớn của Semin bằng cái chết. Không, không. Thật may mắn khi có thể giao nó trực tiếp cho em. Anh rất muốn gặp mẹ mình, nhưng bà ấy lại không có ở đây. Đây không phải những gì tôi muốn. Semin, đừng làm thế. Tôi biết tôi đã phá hủy toàn bộ cuộc sống của em, làm những điều con người không nên làm. Tôi thực sự rất hối hận. Tôi luôn luôn tỏ ra là một kẻ cặn bã. Tôi không phải là con người. Thậm chí ngay cả súc sinh cũng không bằng.
Tôi tha thứ cho anh. Nếu không có chuyện 8 năm trước, chúng ta liệu có thể sống một cuộc sống bình thường không? Đủ rồi. Chỉ cần kết thúc ở đây, tất cả đã kết thúc rồi. Tôi sẽ tha thứ cho anh. Nếu như anh đi tự thú rồi cải tạo thật tốt, nhất định sẽ được giảm án. Tôi có thể đợi anh mà. Semin, anh yêu em. Em biết. Em cũng yêu anh. Vậy là được rồi. Semin, anh yêu em. Hyomin cuối cùng dùng phương thức mạng đền mạng, nếm trả lại tội lỗi của riêng mình. Mặc dù Semin đã tha thứ cho anh ta, nhưng Hyomin vẫn không chút do dự nhảy xuống. Phu nhân cũng không kịp ngăn cản mọi chuyện. Đến trễ rồi người đầu bạc vậy mà lại tiễn kẻ đầu xanh. Cuối cùng đúng như những gì mà Semin đã lên kế hoạch ban đầu. Thật ra Hyomin ban đầu là định đi tự thú, nhưng khi anh bước vào biệt thự đầy rẫy những kỷ niệm này, cuối cùng đã quyết định từ bỏ mạng sống. Anh ta biết rõ tội của mình độc ác không xứng làm người. Nếu như Semin biết cái giá Hyomin phải trả là tính mạng, liệu cô ấy có lựa chọn từ bỏ việc trả thù hay không? Tình yêu và thù hận thực sự làm cho Semin đánh mất chính mình. Cô chỉ muốn đòi lại công bằng cho bản thân và cha mẹ, không hề muốn làm tổn thương bất cứ ai vô tội. Sungmin và Hyomin cũng bởi vì bọn họ tuổi trẻ khinh cuồng mà phải trả một cái giá quá đắt. Sau khi Hyomin chết, phu nhân vẫn ở lại đây, bà sẽ phải sống ở đâu suốt phần đời còn lại để chuộc lỗi. Suji đến nhà tang lễ thăm Hyomin. Semin cũng không chọn tiếp tục một mối tình nữa với Nam Jun, thay vào đó đưa Unho ra nước ngoài để bắt đầu một cuộc sống mới.